Hello anh em. Hello em Milo. Onto the site because Envy, the way he played on Icebox last week, he's ready for even maybe a 1v5 at certain points. So many multi-kills from Envy. I was just beyond, beyond thrilled with the way he played because he was constantly winning trades that like this one right here, winning 1v2s that he has no business winning. So yeah, if his mechanics can stay in this form, absolutely this is going to be promising for Team Secret. The other thing I want to talk about that I think is always a factor with HyperX on the other side of this. Thằng Envy để bắn vãi lồn. Đấy là lý do vì sao Lenny không bao giờ được bắn mà. Thằng ấy bắn vãi lồn. Thề luôn. Rao Echo đi vào lòng đất của Detonation Focus Me. Isolated duels, and Envy is more of a, hey, I can snap onto heads. Hello bạn. Ngày xưa nó gánh cái team gì đấy nhở? Oasis à hay cái gì ấy. Thằng bắn vãi lồn luôn. Ngô Công Anh. Em vừa mua con Saturn nhưng chợt nhận ra là mình không nên dùng màu đỏ. Cảm ơn Khánh Toàn nghe. Anh cái gì em thích dùng màu đen à? Anh không thích dùng mấy cái màu mè kiểu xanh đỏ tím vàng, không thích lắm. Low key boy. Black only. Từ quần áo đến đồ dùng. Hello Bitalo. Hôm nay anh không phải trên em ạ, hôm nay bọn anh được nghỉ, tại hôm nay chủ nhật mà. Nên là anh cũng cần thời gian nghỉ ngơi cho tay của mình nó ấy, tay anh đau quá rồi. Màu đỏ xoáy đâu nó có bị trắng pad không anh? Anh đã dùng bao giờ đâu, anh đâu có biết đâu. Anh chỉ dùng màu đen à? Nhưng màu đen thì có bị trắng pad. Như cả phần bên dưới của anh di nhiều quá, phần bên dưới pad của anh di nhiều quá, bây giờ nó cũng thành màu, nó có một chút màu trắng thôi. Kiểu nó lệch tông màu với cả những chỗ khác đấy. Hello, hạ cái tôi xuống. Nay chỉ xem giải thôi. 2 trận bo 3 mà em, xem giải hết 2 trận này nó phải rơi vào tầm 6-7 tiếng ấy, không ít đâu. Màu trắng là do bụi à mọi người không bạn? Không em, nó do em ra ma sát nhiều quá ấy. Em di chuột ấy, cái này của em ấy, nó cọ vào nhiều ấy. Nó ma sát. Hello Cristero. Hình như pad anh đang xài to hơn pad bình thường đúng không anh? Pad này hình vuông em ạ. Chiều dài 500 chiều dài 500 mm và chiều cao 500 mm. Nhiều mà, cái đấy đều bình thường mà. Nói chung là anh em có dùng, mình nói thật là khi mà anh em đã mua cái gì ấy, như kiểu đồ điện tử ấy, như kiểu là anh em xài đồ wireless ấy, phải sạc nhiều thì nó sợ bị chai pin ấy. Mình nói thật luôn là mấy cái đồ điện tử này có cố giữ lắm cũng có cố giữ lắm cũng chẳng bao giờ giữ được bền đâu mà. Đừng quan tâm, đừng mà nghĩ nhiều quá. Hello Danh, chiều dài chiều rộng. Cảm ơn Lân Tống. Hello Husky. Anh cũng không biết là hôm nay HyperX sẽ ra sân với đội hình nào. Not sure. Tại vì có nhiều thông tin lắm. Có thông tin thì bảo là HyperX sẽ BenQ something bắn DyAC làm in-game leader. Nhưng có những thông tin thì lại bảo bench cả DyAC, cả BenQ để cho something với cả Secret bắn. Xong rồi MyFreak sẽ làm in-game leader. Chả biết nữa. Cảm ơn anh Công Anh hôm trước đã chọn trong tip. Cân bằng mà. Hôm qua game cân vãi lồn. Hôm qua anh xem hết cả 3 map Sentinel với cả chọn 100 tip mà. Cân vãi lồn. Secret Lab tài trợ cho VALORANT mà. Tài trợ cho VCT mà. VALORANT Trung Quốc á, ra rồi mà em. Hôm qua anh tưởng map 3 ấy, cái map 3 nhìn trông bọn 100 tip bắn lấn lướt vãi lồn, anh tưởng là thắng rồi cơ. Xong lúc quay đi quay lại một lúc thấy OT xong thua luôn.
Không tin bọn T1 ăn được Talon hay không luôn. Talon trông yếu mà. Talon hết phép rồi. Stacy có quả map split làm 4 đấy. Cũng tưởng là Sentinel thắng map đấy luôn rồi cơ. Xong cuối cùng lại OT. Ngô Công Anh. Vậy là mình dùng chung sai pad rồi thiếu mỗi chữ ký của anh trên pad. Cảm ơn Khánh Toàn nghe. Cái đấy phải có dịp em ạ. But I would love to see him, because the biggest question everyone has is if he does play, whose spot is he taking? Because it's so hard to pick. Nói chung là nó cũng chỉ là những trận đầu tiên của giải đấu á. Nên là anh em đừng kiểu đánh giá nhiều quá làm gì. Tại vì mình nói rồi, tất cả những cái trận đầu tiên của giải đấu ấy thường là phong độ sẽ chưa được cao này, chưa gọi là sao chưa quen được với không khí thi đấu này các thứ. Nói chung là cũng bình thường à. Trận đầu tiên lúc nào cũng là trận khó nhất. Nhớ gì hui. Trận đầu tiên và trận chung kết bao giờ là những trận khó nhất. Mình đánh giá trận đầu tiên của mẹ giải đấu ấy, khi bắt đầu một giải đấu ấy, nó khó hơn trận chung kết, mình nói thật luôn. Tại vì anh em phải hiểu là tự dưng mình đến, mình đang hàng ngày mình tập luyện, chả có tí áp lực đéo cả, chả có một cái đéo gì cả. Nó chỉ là bán tập luyện, chết thì thôi. Tập sang map sau tập tiếp, tập lại, hôm sau lại tập lại. Nhưng mà sang giải đấu nó khác, sang giải đấu thua một round, và mất thêm round nữa rồi, nó cứ như thế. Nên là kiểu cái không khí và nhịp độ nó chưa quen nữa. Nên là nó cũng chỉ là điều bình thường thôi à. Không bao giờ đánh giá một team nào đấy qua trận đầu tiên à. Week and I'm expecting awesome plays coming from you guys. Hôm nay không hôm nay chủ nhật mà em. Some good Team phải tập team phải được nghỉ một ngày chứ. dino Your little dino arms. I know this stage the teams are getting ready to go live. I'm very excited to see. I know we got Quack and Achilles up there, and Quack is probably like sweating with excitement Hello, right mid. now. So let's go. Anh nghĩ HyperX có 2-0 được không anh? Anh nghĩ là được. Nếu mà anh phải chọn, anh phải chọn xuống tiền ở trận này thì anh nghĩ là HyperX 2-0. Xứng đáng để thử. Cái clip set 6 kill post một ngày được 16.000 view rồi. Hello Atiwen top 3 đi master luôn ấy mặt cười. Hello em Hiếu. T1 trông cũng không mạnh lắm nhưng mà cũng không yếu, kiểu vậy. Cảm ơn Lê Minh Đăng với 10k qua MoMo nghe, nhớ Công Anh tóc vàng quá đi. Chúc vào mình mà nhuộm thì mình chỉ nhuộm tóc một là tóc nâu, hai là mình nhuộm màu khói thôi. Màu vàng là màu nó phai ra thì nó chỉ là thường ra màu nâu á, nó không phải hẳn màu vàng. Chắc phải có dịp chứ không tự dưng đi nhuộm tóc trông mệt lắm. Tại vì nhuộm tóc lâu lắm. Hello em Quân. Hello Gen.G. Ladies and gentlemen, the journey continues for the two heavyweight VCT Pacific teams, HyperX
and Team Secret. The teams are getting ready for Game 1, and it's the first time they're facing off this season. Cảm ơn bạn đã 10 các con MoMo nghe. Nạp vào player duo để donate quên mất nay chủ nhật. Ôi em bạn này. Waved awkwardly at the camera. I think they were feeling the nerves a little bit as well, the pressure, right? I mean, we talked about it. Envy, can he keep up with the likes of Forsaken and Jing? This is such a huge test for a player like Envy to face off against these two youngsters who have been legends at such a young age for PaperX and APAC as a whole. And then, of course, two of the veterans on the team. Of course, Jesse Vash, more of a veteran than almost anybody here at VCT Pacific. What was that look? Yeah, Jesse staring him down. What? Yeah, you see that? I mean, just we didn't hear anything, but you could definitely tell he was like. Anh xem trận đấy mà anh xem hết 3 map mà. Xem rồi tự cút rồi lại comeback OT. Sometimes you get a little bit, but Dubstep and Mind Freak, you know, this is going to be interesting. Dubstep there, we got to see at least one kind of throwback to his days of being a Jet main, and he played pretty darn well. But Borkum! I mean, Borkum had a phenomenal fracture for the side. And What was that? only. Mấy thằng này nó đi mẹ mày tự nhiên nói lộn đấy. Thế luôn, thằng Boku mày hài vãi luôn, thằng Boku mày suốt ngày diễn trò luôn, hài vãi luôn. I can still keep up with the likes of Forsaken and Jing, right? I can keep up for Duelist. But today, I think he actually kind of just has to give a little bit more room for the second line over on Team Secret. Here we have our coaches, Warbirds and Alex. Of course, Alex has been with PaperX the whole time, so he's been leading this squad to many different victories and also some other. Boku trông lọt các mẹ thọm luôn. Coach đi vào sân sau, chuẩn bị bắn thôi. Something trước bắn cho team nào thế anh em? Sengoku. Không phải Son Goku mà là Sengoku thì phải. Hello, good boy. PaperX. Team Secret. Ban Per. PaperX ban Icebox. Chính xác. PaperX Big Fracture. Secret Big Haven à? PaperX Big Fracture. Team Secret Ben Ascent. Không, chắc là 3 Ascent đâu. Đúng rồi, 3 Ascent luôn. PaperX ban cái lô gì ta? Lotus. Còn gì ta? Chuẩn. Split. Chính xác luôn.
Đoán chuẩn thế á? Thì tập team với bọn này chán rồi bạn. Mấy cái team franchise này tập team với chúng nó chán mẹ rồi. PaperX Fracture mạnh lắm. Icebox bọn mình nắc PaperX xong rồi sang Fracture bị chúng nó nắc lại mà. Fracture chúng nó mạnh lắm. Hai duelist race với cả lồn niông khó chịu vãi lồn. Secret này thành bại tại Bocum. Bắt đầu là Forsaken bây giờ bắn Yoru full time mà anh em. Lúc lồn là cũng Yoru với cả Niông. Lúc lồn nó cũng thế luôn. Không có Cypher, Jing bay thì VL. Hả? Không có Cypher thì để làm gì đâu bạn? Killjoy mới là counter race mà. Còn Cypher là để counter jet chứ. Hello em Hoàng, dạo này em hay ngày ngủ đêm bay và hôm qua 5-6 giờ sáng anh mới ngủ hay sao ấy. 500 anh em đang xem cho xin một like vậy ạ. Cho nó lên đề xuất vậy ạ. Lâu lắm mới quay trở lại đi mẹ mày làm nghề thầy bói. Thầy phán. Chắc thức 5 giờ nói chuyện với con nào. Nói chuyện với con Picach với cả em Huy Bện đấy. Hai em múp rụp luôn đấy. Em Gen.G. Thêm cả em Slow Z nữa. Rotting. Not 30 years of brain rot. But yeah, ready to dive into this one. This has been an exciting one and also a very polarizing matchup as far as who people expect to be able to take this. Obviously, fairly long-standing rivalry. These guys have em bắn màn 360Hz nhưng mà khi chuyển về 4/3 nó chỉ được 144Z thôi là sao ạ? Anh không rõ mấy cái đấy mà máy móc anh không biết lắm. Có thể là do cắm dây sai, có thể setting ở trong gì đấy sai chẳng hạn. Mình đang ở bên Sinh và mình đang ở bootcamp bên Sinh. Đợi mày dạo này em Khoa đang đi tập gym với cả đi tập boxing ấy. Nghe chiến nữa. Hello Tấn Hùng. Anh đi bắn giải online anh có đeo thêm tai nghe in-ear không anh? Nếu mà giải nào mà phải đeo cách âm thì bắt buộc phải đeo in-ear mà em. Bắt buộc chứ không phải là được hay là được lựa chọn. PaperX has some tricks up their sleeves, of course, with the Euro pick already. It's going to be a little bit of that sense of fixing mistakes once again. You know, all those maps that we've seen before, like in the previous. Đó là PaperX được đánh giá cao hơn rồi em. Maybe even champions. Chắc chắn rồi. We do see PaperX getting a little em tưởng cái cách âm giờ là tai nghe luôn rồi. Tùy em này, không phải giải nào nó cũng thế đâu, không phải giải nào nó cũng xịn thế đâu. Chủ nhật đừng hỉ anh, chính xác. See how Warbirds builds this team up, how he's gonna control them and fix their some slight tiny mistakes. Sure. I mean, so far what we've seen from Warbirds and his effect on the squad, it's been looking very good. Let's see if that's going to continue to be the case. Dart going to get a very nice ping. 4 players going to be revealed outside of the lobby. Cùng quét 4 hàng luôn. The info here in the pistol round for Jesse Fashion. Also see Dubstep getting himself into a forward position, tucked away over at C, right in the cubby at long. Still, okay. It's going to be the fake out straight into garage, getting a little bit of control. A dink onto Borkum. Thanks, he's the real deal. Shots coming across. They're trying to spray him out. Dubstep here, looking in this position. Going to be good for 2. Picks up BenQ and divide. Borkum though, 1 HP on the backside of sight. Swings out. Still Borkum vẫn giết được Jing kìa. Clipping him in the head. Forsaken here on the site. Just going to bang through the box. Borkum takes him down somehow. Still alive and he is going to survive. Nice. Dubstep làm 2 kỳ quá. Dubstep làm 2 đẹp như trong tranh luôn. The first round. Oh man, like that's a great start for Team Secret. PaperX, clearly they had some intentions of heading towards A, but that was instantly blocked off and they decided to head back towards C, where I think this... Something có được bắn giải này không anh? Anh nghĩ Something đó ở bên Hàn rồi mà, nhưng mà anh nghĩ là cần thời gian tập luyện thêm á. Thầy ơi cho em hỏi cái này với Mong Anh trả lời ạ. Em đang bắn cổ tay mà em thấy bắn giải toàn cánh tay thì em có phải chuyển các cánh tay cải thiện kỹ năng không anh? Không em. Wow.
Still seeming like their remaining series are not going to get overzealous quite just yet. They know it's just the pistol. And for now, going into the eco, seems like we're just going to have PaperX at their sights over Dubstep bật đồ hơi chậm nhá. Ever so common. Dubstep again, getting tucked away. Jump out of the smoke, and they just get mowed down one after the other. Seth, this is Không flash nhỉ, không gì hết, chạy ngang qua luôn mà. I do think Map này không có bridge, hơi mệt. walk straight through past Nếu mà map này bắn 2 duelist thì tốt nhất là không nên bắn Sentinel. Chứ còn map này bắn 2 duelist mà không có kiểu con bridge, như kiểu là bắn Kinei Yoru mà không có bridge thì kiểu hơi ít đồ để support ấy. The anti-eco, so going to be carrying forward all of their weapons, so Spectres across the board, aside from just a single Marshall. We'll see how that gets put to use here in a moment, but yeah, I mean, Dubstep coming up huge already, which is a fantastic start. Crucially, you know, we do see from PaperX, they've opted to go for the Cypher. I do like that when they get over to the defending side, to really just make sights unassailable, catch people who are trying to lurk in behind you. But on the attack, you need to kind of deliver a bit more. Obviously, it's going to be Jesse Faster with the Marshall in hand. As drone does get a reveal. They managed to find two. Jeremy goes for the aggressive push. Still though, manages to find one. That's going to be a rifle on the floor. Look at this, 3 players. Bắn cung hơi chậm nha. Want to claim that rifle at the same time. Aggression on the other side. Dubstep very forward position to see, trying to hold them off thôi. and gain information. Blinded, the paranoia going to expire. There's the swing. Ai chà. Right now going to be dropped. Đúng là đang bay làm gì cũng được. The Jing as well as mine. Phải liều vãi ồn. Softening him up as the paint shells. Ôi đen thế. Push out of the smoke through garage. Ends up getting taken down. Ủa. Swing around the back of sight. Đấy là khi cái tay lên ngôi. Two weapons dropped. Not terrible. Đây là khi cái tay lên ngôi. Má mày nó êm chết hết luôn. Grateful that they managed to get through this bonus. We saw a lot of conversions yesterday. So they managed to get. Chứ là tùy. Map này mà mua giáp 1 thì tùy map. Những map rộng thì mua giáp 1 được, chứ như map này bé tí à, toàn bắn Phantom mà mua giáp 1 thì chỉ có thiệt thôi. From Team Secret, but of course, PaperX instantly knew how to react to that, and this time a little bit more careful about their approach to it. Nói chung là thằng Jing này tay nó to mà sen nó còn nhanh nữa, nên là kiểu mấy quả flash phủng các thứ nó flick các thứ nhanh á. We're quite a ways away from a Hunter's Fury here from DyAC. Maybe a paint shell so he can line it up. Pushing through, Jeremy makes his exit with the blast packs. He will be safe. But this is the same sort of pressure that we've seen in so many rounds now from PaperX, just constantly into where it's A, trying to push them back, trying to temper Team Secret and prevent them from getting more information easily. Backed away quite a bit. Chạy. Find one, Jesse Fash just stops to remove it. Meantime, BenQ has inched his way forward just outside of big. Nếu mà bắn kiểu mà không có bridge ấy thì thoải mái đồ luôn. Mày vào side A mày thoải mái đồ luôn, thoải mái chỗ đứng luôn. Stray rotations, perhaps. The rest of them are hovering around the A side, but there's the thing. Team Secret isn't really moving. Maybe the only one is Jesse Bash just to suss out more information, but here comes the hit. Yep. Jeremy gonna find one. Né flash trước luôn, nhìn DyAC không? Né flash trước luôn. Bị cung quét nhìn thấy cử động, né flash trước luôn cho nó chắc. Tries to get in, break this down, and it nearly has the lineup. Thought for sure he was going to get the collapse there, but he does not. Bó cung. Finds BenQ. Thành bại tại bó cung có khác. The dimensional drift goes forsaken, scouting out, doesn't see anybody in heaven. Gets the ping on the Porkum. Here's that. Bó cung quan trọng trong cái team này đó. Should be prepared, and now they spot him. Do or die. They need to defend this. Push coming in, they get hay luôn. Will get the other. And as Dubstep is the last one standing, Spike not planted, doesn't have to defuse the damn thing. And that is going to be them taking a round away. But significant damage dealt, only a singular weapon carried forward as we go into round 5. Giải được chơi rồi, giải cái cô được chơi rồi. I mean, you were absolutely right, Seth. That lockdown was the key factor in this hello anh Toàn. Team Secret, they had that extra ace up their sleeve. And of course, PaperX. Sao không bom đi ra đầy đấu, what the fuck? Mình đố bạn đặt bom này luôn đấy. Bạn đặt bom xong bạn đi đâu? Bạn đặt bom xong bạn chạy đi đâu? Killjoy là có anti kìa, đặt bom xong cũng thua à? Cửa thắng là gì? Cửa thắng là như thế đấy. Cửa thắng là đi đẩy ra đấy. Em đói anh Toàn ạ. Bên này đắt đỏ quá, em đói. Forward hold out in A, but as they continue to creep along, seems like this is inevitably going to end up being the hit. Phát đấy còn mấy giây à? Còn 10 giây. Đặt bom xong cũng không chạy kịp, chắc chắn luôn. Maybe not. Be able to use it now. Forsaken able to find one. Jesse Bash is holding on the corner, manages to stabilize. A great readjust to catch Jing.
Giải này là giải ở trên, còn bọn anh là giải ở dưới. Giải này là dành cho những team, giải này là dành cho những team kiểu là partner ấy, những team đối tác của Riot. Còn bọn anh thì không phải. Bao giờ mày thử giả vờ khao anh cái gì ngon ngon đi Công Anh. Để em thử, để đợi lúc mà có gì về em thử anh Toàn ạ. You can't out-aim yourself out of every single situation, especially when it comes down to that lockdown from the previous round. You're just pressured to push forward for. Cả Lê Minh đăng với 10k qua MoMo nghe, tặng anh 3 gói mì hảo à. Bên này không mua được hảo các em ạ. Ví dụ về sự đắt đỏ bên này á. Một chai nước lọc Dasani ở nhà mình là 10.000 à? Một chai nước lọc to ở nhà là 10.000, 12.000 à? Một chai nước lọc ở bên này là rơi vào tầm hơn đô. Nó rơi vào rơi vào tầm 20.000, trên dưới 20.000 xấp xỉ đấy. I mean, again, with how familiar these two orgs, these two rosters are with one another, Team Secret look so far very well prepared. So that's why we see the breaks getting pumped here by Coach Alex come in and step in and saying, okay, let's maybe integrate some more strategy. Let's use some utility to get ourselves into these sites. Hai đi la bên này đắt gấp 3 lần Việt Nam. Với cả nó cũng nhiều món hơn thôi, nước chấm không ngon. Đang ý định tự tử vì mất người yêu thấy stream của anh vui luôn. Vẫn lồn thôi bro. Don't do it. Đời còn dài, con gái còn nhiều mà. Công an đinh tài phân chưa? Công anh chưa? Ra này mà Secret thắng là BenQ hơi mệt. Một. Ở đây rồi, bên cái cứu rồi. Bên cái cứu rồi. Nhưng Bo Cung lại cứu lại rồi. Bo Cung lại gỡ lại rồi. Bo Cung. Ôi nhảy kìa. Ô kìa. Nào. And he will once again be the last man standing. And that was just tough. I mean, the win conditions it was simple. You really just had to shoot and duel your way out of that one. But when it comes down to it, I think Dubstep had the sense to actually push up a little bit more forward. So Jing wasn't expecting him to be on the far right. I think he was thinking that he might be closer towards window, which is where the paint shells was. But then again, this is what happens off the timeout. Chung là chơi game với cả HyperX cũng dễ đoán mà. Chung là chơi game PaperX nhá, lúc nào cũng sẽ là gì? 5 người đi với nhau, hoặc là 4 người đi với nhau cộng một thằng BenQ đi lấc. Lúc nào cũng thế à? Nếu mà bạn không nhìn thấy con Cypher ở đâu thì bạn cứ kê một đường ngược lại xa vãi lồn. Ví dụ kiểu bạn đang ở side A, chúng có đánh A, PaperX đánh A. Các bạn có cắm một thằng ở B lại, tự dưng thấy con Cypher nó đi tới vào tâm bạn. Lúc nào cũng thế à? Always. In the future, as well as for HyperX for the rest of this half. King now, hello, get out of the way. Getting body blocked, rocket goes in. Borkum gets tagged up. Chữa. Invi. Rồi, chữa nốt luôn. Xong. 50, brother. Cảm ơn Rico Lê nghe. I think they win. Cảm ơn Lê Minh Đăng với 20k qua MoMo nghe. How about Indomie? Indomie bên này anh ăn suốt ngày à? Hết tiền thì phải ăn thôi. Hello Jared. Let's go, Jing. Let's go. Đã phải. Chúc là lý thuyết thì vậy thôi. Các bạn hiểu không? Các bạn phải hiểu là ấy, lý thuyết nó đây là manager, team manager. Nói chung là các bạn phải hiểu ấy, lý thuyết thì đơn giản vậy thôi. Các bạn biết đấy. Nhưng mà các bạn biết được round nào nó đi 4-1, round nào đi 5-0 đúng không? Biết được đâu đúng không? Vậy cả trong trường hợp ấy là nhiều khi ấy, team bạn chết trước một người. Bây giờ nhá, bạn có 4 với 5, bạn không thể nào mà để một người ở lại kê cái side còn lại nữa, mà bạn phải rotate về. Đúng không? Ví dụ như kiểu bạn hack map đi, bạn biết được là round này không đi lớt, ok, bạn rotate về bạn bắn 4 với 5. Nhưng mà làm sao mà trong game bạn biết được là có ai đi lớt hay không? Làm sao mà biết được đúng không? My girlfriend said hello Pikachu. Hey, hello.
regardless. But yeah, Dart comes in before Borkum can make his way into the smoke. BenQ now going to be tagged up by the Hunter's Fury. Jing watching over towards the defending side. Somehow also snaps on the dubstep, dodges out of the Hunter's Fury. The Divide with one of his own takes down Jeremy. Okay, now Team Secret equal 5-4 already. The first half will be 6-6. From the side of PaperX, nope. set up Borkum just a little bit too slow to get himself into that smoke. Gets detected, and it's an easy spray down, and that's a sight broken open from there. Smart adjustments, I have to say. I mean, it's that coordinated set play that we wanted to see, and of course to see. I want to see him play also. Chắc là hai duelist mà các bạn. Hai duelist không có bridge thì các bạn làm sao có chuyện chiếm map đúng không? Khi mà bắn hai duelist thì các bạn phải làm gì? Chỉ có phi đi cùng nhau. Xong rồi tạo khoảng trống cho Cypher đi lướt. Bây giờ này, Cypher vừa đi cùng đồng đội này. Tầm này các bạn nhìn vừa rồi là round vừa rồi là PaperX đi 5 người đúng không? Bây giờ mình đoán nhá, trong 1-2 round tiếp theo ấy thì PaperX sẽ đi đến 4 người và BenQ thì mình đi lướt tiếp. Để xem. Khi mà các bạn có như kiểu là có Sova, có Bridge, có Sky các thứ thì các bạn có thể kiểu có hai initiator ấy, thì các bạn có thể ok, anh em mình đi chiếm đây, đi chiếm C xong về đánh A, đi chiếm A về đánh B, đi chiếm A xong rồi về fake B xong đánh lại A các thứ. Nhưng mà khi các bạn có hai duelist thì các bạn lấy cái gì ra mà fake đúng không? Các bạn chỉ có thịt. Địt mà chỉ có cầm thịt, chỉ có lấy thịt với cả lấy tay mà đi vào sai thôi. Cái bác Haven này bắn như thế cũng được mà. Ngày xưa có mấy bọn nó như kiểu là Vision Striker này hay là kiểu DFM này, chúng nó chơi game theo kiểu là không có Sentinel ở map này ấy. Chúng nó đi cùng nhau luôn. Chúng nó phi cùng nhau luôn. What's up? You know the song Ice No Sleeps by Taeyang? Hmm? You want to hear a better version? Nope. Swing the corner, Flash leads the way, and instantly Borkum going to be taken down. Dubstep as well spotted. The entry through, Jing clears the site, the ping as well, revealing Dubstep on the way out. And C site absolutely in the hands of PaperX. And again, it's just that fast play. That kind of push into the cubby of C only works if you have PaperX headed towards A. But now the cover fire, simple. It seemed like Jeremy was going to be able to get that one onto BenQ. Perfect timing on the arrival there from Mind Freak. And Divide, you know, we're talking about him how he's usually a bit of a quieter player, but in their last. Tức là các bạn hiểu ấy, chơi game này nó như kiểu các bạn gọi là sao ta? Nói nó phí giống cái gì nhỉ? Nói giống đánh cờ thì cũng không hẳn lắm. Tức là các bạn phải đọc được suy nghĩ ấy. Kiểu vậy. Các bạn phải đọc được suy nghĩ của team địch ấy. Như kiểu là nhá, khi các bạn đi lướt nhiều quá rồi thì sẽ có chuyện gì xảy ra? Sẽ có một thằng đi kê lướt. Đến lúc đấy các bạn phải làm gì? Các bạn đéo lướt nữa. Thế là chúng nó sẽ mất đi một người. Khi các bạn vào sai ấy, bình thường nếu các bạn bình thường là sẽ kiểu 3,5 đi, thì bây giờ chúng nó sẽ mất một thằng 2,5, một thằng kia còn lại sẽ đi kê lướt, kiểu thế. Bây ví dụ như kiểu là nó đánh A, BenQ đi lướt B liên tục, xong rồi đến một round chúng nó đi đánh A tiếp, BenQ đéo lướt nữa, thế là một thằng lúc nào phải đứng nhìn B đúng không? Nó chỉ đơn giản như thế thôi. And jumps out right here in the smoke. Jeremy is there for the punish, however, but it's still damn flashy from Forsaken. BenQ finding another Jing as well, shutting down Dubstep and Garage. And that leaves Jeremy on this side of the map. Jesse Bash still an eternity away. Finally starting to rotate back through across the spawn. They have a showstopper. I'm curious if they feel like they could play for this, but looks like the answer is going to be yes, and the rocket goes in. He finds the elimination, but Divide and Mind Freak. Chung là kiểu bắn với cái lối chơi này thì chỉ có chạy ra bắn nhau lại thôi. Tức là nó chơi game đúng nghĩa là nó ép các bạn phải bắn nhau luôn đấy. Nó chơi game như kiểu bọn PaperX này, nó ép các bạn phải bắn nhau luôn đấy. Thấy không? Nó đi lướt đi lướt cắt một thằng ở B, xong bây giờ nó đéo đi lướt nữa. Rồi sau nó đéo lướt nữa. Bây giờ chúng nó làm cho Secret phải sợ rồi. Giờ chúng nó đéo lướt nữa. Chúng nó đi mẹ với 5 thằng với nhau là xong. We're seeing this on the side of Team Secret as well. You know, they're trying to make some adjustments, but you know, you kind of need to respect PaperX a little bit. Flash in the mid, and the challenge failed there by Dubstep. Tries to push up from Jeremy. He'll be able to find one. Goes out.
Rơi game với PayPal phải chơi nhài này. Nhìn thằng Open kìa. Giờ đổi. Đi tại Cypher đéo lướt nữa, Open lướt. On the cam, wasn't ready for BenQ, but still finds the kill, just given the weapon advantage. Spike dropped in V. I don't know if he swung out. Chung là kiểu khi mà các bạn gặp một đấy, hôm qua có ông hỏi ấy, khi mà team bạn mày bắn chỉ rớt ấy thì mình phải làm gì ấy? Thì đây là một trường hợp ví dụ như thế này. Những cái trường hợp này ấy, khi mà địch đánh đâu ấy thì mình nghĩ là ấy, vứt con mẹ cái sai đấy đi. Nói thật. Những cái trường hợp mà như này ấy, vứt con mẹ cái sai đấy đi cho nhanh. Xong rồi làm gì? Mình đi móc ngược lại chúng nó. To line it up. Nice try. Just a hair off there. HyperX will go ahead and string together 4 consecutive rounds. Really close. I like what Team Secret are trying to cook up, though. I am actually fully incorrect. I think it's 5. Yes, it's 5. It's now in front of my face. I forgot to write one down. But this is great. I mean, yes, it gets a little bit brawly at times, the way they're pushing into each other, with the way that Ben is lurking off in his own spawn of all places. It's Team Secret trying to throw a wrench in PayPal's plans, and at times, this is the result. This is the damage that they get. If PayPal didn't quite have the economy this round, that would have been a good play, but here we go back into it. Last round, first half. Looks like we might be ending things similar to the manner in which they started. Those early rounds all entirely focused on the A site. Như này đẹp này. Đéo canh một sai nữa, bỏ sai xong làm gì? Đi móc ngược lại, như này đẹp này. Như ra ngoài là đẹp này. Phải luôn line up. Line up ném flash. Bro. Find much of anything. Couple cyber cages now going to get set up by BenQ. Spike gets brought forward. Already dubstep right in position. Might as well have rolled out the red carpet for this one. PayPal, they will commit to the spike plant, but the Aftershock. Breach ném Aftershock ở bên phải. DyAC chết. DyAC chết chắc. Địt mẹ DyAC chết chắc. Rồi nó clear xong. Xong sao? Rồi bây giờ làm sao? Dỡ bom. Gỡ bom kế 6 đều. Ôi gỡ đi. Đấy. Thế thôi. Đi mẹ tốt nhất không nên bắn nhau với chúng nó vì cho mệt. Bây giờ bên tấn công mới mệt cho PayPal, bên thủ mới bây giờ bên thủ mới là mệt cho bên PayPal rồi. Tại bây giờ thủ nhá, thủ là phải đẩy, mà không đẩy được là thua. Nói chung là mình không biết đâu, nhưng mà nếu mà dựa trên góc nhìn ấy, nhìn ở bên ngoài bao giờ cũng dễ hơn nhìn trong game mà. Tại vì khi kiểu bọn mình tập team với chúng nó nhiều rồi ấy, VCT này á, Pacific thì bắn ở Hàn, châu Âu thì bắn ở EMEA thì bắn ở Đức, còn Mỹ thì bắn ở Los Angeles thì phải. Nói chung là bọn mình tập team với chúng nó nhiều rồi ấy. Bọn mình biết những cái tín hiệu khi mà chúng nó bắt đầu làm cái gì đấy rồi ấy. Thì bây giờ mình ngồi xem này, nó đoán nó cũng dễ lắm. Còn mà mình trong game thì mình đéo bao giờ đọc được như thế đâu à. Mãi là mình mà đọc được như thế này chẳng trong game thì thôi. Blitz số 1 con mẹ rồi. Góc nhìn của người xem bao giờ cũng là dễ. Tại sao phải đẩy 10 thắng dành cho PayPal vậy anh? Tại vì khi em phải hiểu ấy là khi mà team mà càng nhiều duelist, thì bên công của em càng dễ đánh. Tại vì sao? Vì em sẽ có nhiều đồ clear góc, nhiều đồ gây đam, nhiều các thứ. Nhưng mà bên thủ ấy thì em sẽ bị động nhiều hơn. Bên thủ ấy, cái khi mà bắn bên thủ ấy
cái timing không phải do mình quyết định mà là do bên địch quyết định, hiểu không? Thì mình không là người chủ động được thì cái duelist nó không thể phát huy được hết cái tiềm năng của nó. Thì bây giờ phải làm gì? Thì mình phải ép cho bọn đấy, phải ép cho bên công vào cái thế mà mình muốn, hiểu không? Mình chẳng biết phải giải thích nhà, nhưng mà ý là kiểu phải làm cho game nó thành theo kiểu timing của mình ấy. Anh không chơi, em không vào xem luôn mà em Hoàng. We have now onto the attack, go Team Secret, and it seems like they're gonna go for this A site already. Stun comes out across on the divide. Thấy không? Lấy cái gì cho thủ, đúng không? Đéo có một cái gì thủ được, chết luôn. Thấy không? Đéo có một cái gì thủ được cả. Bình thường là các bạn sẽ có gì? Các bạn sẽ có một con bridge nó stun A main nếu như địch rớt A. Nhưng mà đây các bạn chẳng có cái gì cả. Các bạn chỉ có gì? Các bạn chỉ có khẩu súng trên tay. Hết. Đéo thể nào mà Sova chặn rớt A được. Phát đấy DyAC hơi lỗi, DyAC phải té cực nhanh. Bây giờ thấy không? Bị động không? Bị động vãi lồn luôn, chả làm được cái đéo gì cả. Trông bế tắc vãi lồn luôn mà. Cái kia là của giải em ạ, không phải của anh. They were pushing back around sewer. They heard him cutting through B. It looks like MindFreak gonna try to find some value. Gets the Gen.G even. No hope. Mình nghĩ là map này cho team Secret rồi. Trừ khi là PaperX tí làm gì đấy đột biến. Mình ví dụ cho các bạn nhá, là khi mà các bạn có hai duelist đi. Bây giờ ví dụ các bạn có Reyna đi cho dễ, đơn giản dễ hiểu nhá. Khi các bạn bên công, các bạn có hai quả flash. Các bạn khi đánh vào sai, các bạn có thể ném bất kỳ chỗ nào các bạn muốn. Các bạn biết timing, các bạn biết timing lúc nào các bạn vào sai, lúc nào các bạn cần phải ném để các bạn vào. Ok, ném flash ra thì là địch phải làm gì? Địch phải phá, địch bị mù. Nhưng mà khi các bạn bên thủ, các bạn đéo có một thông tin gì cả. Các bạn cầm hai quả flash trên tay, các bạn làm gì? Địch vào sai các bạn ném ra, chả mang lại tác dụng đéo gì cả. Vì các bạn cũng đéo bắn được. Nó chỉ đơn giản như thế thôi. Round. Now they have guns, they have that range to play with, but here comes another drop. Ben, he's just going in for it. That he is. Time. Backflank not watched. Mình cầm fast đi đẩy lúc đầu game được không anh? Thì thế anh mới đang nói là PaperX này khi mà bắn hai duelist này thì phải làm gì? Thì phải đẩy. Anh đang nói như thế mà. Phải đẩy, không đẩy thì làm sao? Thì thua. Các bạn nhìn nhá. Team bên kia bắn retake có một con Killjoy anti, có một con Resinate, có một con Omen mù, có một con Richard Tan, Aftershock, có Sova review. Bên này PaperX có gì ạ? PaperX đéo có cái con gì cả. Có được mấy cái trap thì không detect được. Có Omen mù, có Sova review, có Forsaken Flash hết. Net của Ray nữa đấy. Nó lỗ đồ rồi đúng không? Là nó lỗ rồi. Ví dụ mà khi kiểu ấy, hai team có cùng một con bridge ấy. Như kiểu là bridge bên này stun thì bên mình stun lại. Bridge bên bạn Aftershock thì mình Aftershock lại. Kiểu nó flash là mình flash lại. Nhưng mà khi các bạn lỗ mất một con rồi ấy thì các bạn thua đồ thì các bạn phải là gì? Phải timing, phải là đột biến, kiểu thế. Map này có chỗ nào quan trọng không anh á? Gọi là chop point hay gì nhỉ? Đúng rồi, chop point có. Long. Bây giờ chỉ có make play thôi. Bây giờ phải make play đấy, như kiểu là không làm được gì nữa cả, khó lắm. Bây giờ bị smoke nhảy xong làm gì? Jing ném net, Forsaken ném flash đẩy qua. Đấy, bắn nhau. Eurocron chết. Jing. Cần những con người như này thì mới thắng được. Phải cần những con người như này mới thắng được. Thế lý do PaperX pick thế chịp anh. Tại vì đấy là lối chơi của người ta em. Mỗi team có một lối chơi khác nhau. Khi mà team em có hai thằng tay to như Forsaken với cả Jing ấy, thì hai duelist nó cũng không phải là một sự lựa chọn tồi mà. Một súng nữa là đẹp. Đắp xem giết một nữa là đẹp luôn. Phải ném bên trái chứ. Nếu mà phát nào trong trường hợp đấy ấy, mà Killjoy mà tỉnh táo ấy,
Killjoy ném lửa bên ngoài ấy là đốt được thằng sát trái. Đốt thằng sát trái thằng bắn nhau với nó là xong. Nhưng mà phát vừa rồi đắp set bắn hay. Giết hai để vãi lộ luôn, chỉ cần giết một giết con mẹ cả hai luôn, tuyệt luôn. Lộ là team bạn mà có một thằng như Forsaken này, một thằng như Jing này mà bắt chúng nó bắn như kiểu là bắn smoker thì ăn chửi đấy. Ăn chửi vãi lộn luôn đấy. Crossfire setup, impressive plays. But of course, PaperX with the numbers will be able to prevail. 8-7 now. Still basically neck and neck. It's just nasty there from Dubstep. Essentially faking with the nano, drawing attention. And he even checked high before he had to readjust to take down Mind. Mất B, retake. Again though, Wait. rush here on to B. Paranoid connects on the Envy, but he still manages to find Jing. BenQ trades it back. Bye bye. Evening up the numbers. He finds him and he finds another. Losing, bro. Freak taking it down. Borkum gets the spot there on the divide. Everybody knows who the last man standing is. Try to disperse them though. Love to do anything here. Jeremy, as low as he was, it seemed like maybe he was going to be able to get that kill, but just barely eludes him. And again, Team Secret find themselves up by 2. This is impressive. Thật ra thì mình cũng không biết nhá. Mình không biết là tại sao ấy. Với con Killjoy đang mạnh ở map này nhảy ấy. Mà PaperX lại chọn Cypher. Tại vì anh em nhìn đấy, Cypher đúng không? Cypher ấy, nó có mỗi cái trap để chống ấy. Nhưng mà bây giờ ấy, anh em nhìn nó trap xong, địch phá xong. Hết. Chả còn gì nữa cả. Nên mình cũng không biết nữa. Chứ mà mình không đánh giá cái pick này của PaperX lắm. Nhưng mà PaperX mà. PaperX là PaperX mà. Lúc nào cũng pick những cái đội hình mà hơi khó lường. Nó rớt lại trả luôn này, 10 giây vào sai này. DFM Secret nó rớt lại trả đủ luôn. Đó, trả đủ luôn. Mày chơi game này bắt nạt, mày chúng nó nhào giờ chúng nó bắt nạt lại y như thế luôn. Angel buys more space. Shock darts look to fish for a little bit of additional damage. It seems like Borkum does get tagged. But how do you retake in this position effectively? The best thing you have to do is A, hope they push into you and give you a gun after you kill him with a shorty. B, die to the spike. That's it. Envy might be falling into play number 1, but he backs away. Cảm ơn em Red Hand. I mean, that's kind of what we were seeing in all the Meet the Teams videos, right? Yeah, some of these younger players, they get a little bit eager. You can't bang that wall. Yeah. That one you cannot shoot through. I'm sorry. But you can just push up and kill somebody. Jesse. Oh, Jing. Oh. Yeah, no hope of getting away from that. And in the end, no one's gonna die to the spike. Instead, they'll... Uầy, 1.200 anh em đang xem cho xin một like với được không ạ? Cho nó lên đề xuất cái. 3 duelist ạ. Chơi game mà dễ thế thì địt mẹ pick 5 thằng tay to về bắn 5 duelist cho xong. Địt mẹ. To watch, you bought up that many shorties. Pick 3 duelist vào xong phi gặp con Bridge stun cái ngọng luôn. Kind of it ends up being a whiff just because of how slippery some of these Team Secret players are being. Đúng mà, bây giờ lối chơi của PaperX bị bắt bài hết rồi. Lối chơi của PaperX bị bắt bài hết rồi. Bây giờ ai cũng biết là gì. Khi mà bắn với PaperX ấy, ai cũng biết là PaperX sẽ đẩy. Ai cũng biết là PaperX sẽ làm cái gì đấy đi kiểu gọi nhanh. Bây giờ mọi người chỉ cần hold thôi mà. Nếu mà có something để... Nếu mà theo mình nha. Nếu mà có something Spoker, MyFreak, Sentinel, DyAC, Initiator, Forsaken, Duelist, Jing, Flex là something. Ôi mình bảo này, mọi người đừng hỏi mình đánh giá ai là player hay nhất thế giới, ai là player hay nhất khu vực, hay là player gì, mình không đánh giá về cái đấy đâu. Đối với mình không có khái niệm player hay nhất thế giới bạn ơi. Chỉ có team hay nhất thế giới thôi. At least for PaperX, if we are to see a win, but then again, you know, it's kind of like what Will said. This isn't really one of their. Something main jet mà sao flex được nhỉ? Thế thì mình hỏi bạn nhá. Bạn sẽ chọn something hơn là Jing ấy hả? Nếu mà mình cho bạn pick một duelist, bạn sẽ chọn something hơn là Jing ấy hả? Thế thì cái team của bạn sẽ không bao giờ đi đến đâu luôn.
I should say. Let me express it that way. That being said, there are still nearly 5 ults available for the side of PaperX, and they're going for the push. They're good for Ok nha, Gen.G nha. back into spawn, immediately rotates over to A, suspecting that this is going to end up being the hit. It's a pretty correct guess. We have for now 1 minute to work with. Team Secret could easily just throw out a few ultimates, sell a fake. They're not committing. In fact, they're kind of assessing their options, knowing that the rotation probably went through the A site off that initial hit. Not much sounds on C. So now, they think... Không phải đâu, mọi người đang bị hype thằng something quá ấy. Các bạn phải hiểu là gì? Something nó bắn giải hay, đúng, nó bắn giải hay thật. Nhưng mà hay là ở đâu? Hay ở giải Nhật. Giải Nhật là giải gì ạ? Là giải yếu con mẹ nhất trên thế giới này luôn. Không, thật ra giải Nhật mạnh khỏe hơn giải Việt Nam, khỏe hơn giải Hồng Kông, Taiwan. Nhưng các bạn phải hiểu là Nhật là khu vực gì? Là khu vực địt mà mày gọi là yếu con mẹ mày gần như nhất luôn. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là gì? Nó bắn hay ở đâu nữa ạ? Nó bắn hay ở rank. Các bạn đừng quên là Jing và Second lúc lồn nó giữ top 1 với top 2 rank ở C. Các bạn chưa bao giờ nhìn thấy Second với cả Jing top 1 bảng xếp hạng à? Hay bây giờ các bạn mới nhìn thấy một người đầu tiên top bảng xếp hạng? Để mình nhắc cho các bạn biết là Jing với Second thì lúc đồn đã ở top 10 bảng xếp hạng. From this was that information on A, setting up that site smoke that actually blocked things off and split the side in half, allowed for a little bit more space, a little bit of a. Cigarette là content creator cho team. Nói chung là kiểu PaperX muốn mở rộng fan sang khu vực Thái Lan ấy, nên là lấy Cigarette. Into the back, does force him away. Showstopper now out, and it's going to be a trade. Jing taken down in exchange for Jeremy, but Mind Freak trades it back up. Envy eliminated the Hunter Sphere from Divide, finds Jesse Bash getting revenge for the kill in the previous round. Borkum tries to make his exit, but Forsaken swings đánh nhanh mà không đánh được thì nó phản tác dụng nhiều lắm. Secret ơi, đừng cố quá. Secret này đừng cố quá, đi mày đánh nhanh, đừng có cố đánh nhanh với cả PaperX, tại vì 1-2 thằng ở chúng nó có thể lockdown được cả cái sai mà, đừng cố quá. Chung là đang thắng ấy, thứ nhất là đang thắng, thứ hai là mình đang có lợi thế, tốt nhất là không nên đánh nhanh như này, nó hơi hên xui. Đánh nhanh thắng có vẻ nhìn hoa mắt đấy, nhưng mà thua thì nó cũng nhanh lắm. Bây giờ anh nghĩ bây giờ team Secret cần phải làm gì để win anh á? Bây giờ team Secret cần phải đi bết đồ, phá trap Cypher, tìm chỗ nào chúng nó stack, xong rồi đi ngược lại. Làm gì cũng được nhưng mà nên chậm lại một tí. Vì sao? Vì team Secret có 2 initiator, không nên đánh nhanh. Nên đi trừng phạt những sai lầm của PaperX nhiều hơn là đi đánh nhanh. Ôi, ok Pokum. Brother, Jing anti này, rồi retake nhanh. Fast retake rồi xong, hai thằng chết. Strikes him down. The showstopper finding 2. The reveal goes out from the neural depth, and Dubstep again is left to his own devices. Nhìn thấy chưa? Mày nhìn thấy Dulich chưa? Mày. The aftermath. A nuclear explosion, and now that radiation creeping and crawling up your skin. TP đấy không nhà quê, nhưng mà timing đấy là hơi chậm. Mình không nghĩ là nên cái timing đấy mà nên TP như vậy. Tại vì các bạn nó bị mất một nhịp chạy đi xa lắm rồi. Nên là nó không nên TP lúc đấy nữa. Nếu ví dụ như kiểu ấy nó đi lurk, nó giết xong nó TP lên luôn ấy thì đẹp. Nhưng mà pha đấy TP hơi chậm. Spots them both, there's no escape. At that point, I mean, you have to kill him. It's the only way to survive, and you have to kill him before that rocket leaves the. Vội rồi. Bây giờ team Secret cần cái gì ạ? Bây giờ team Secret cần một cái timeout để làm gì ạ? Để chúng ta giảm nhịp độ trận đấu lại. Em biết sai clear luôn rồi. TP thế là cút rồi. First contact. Secret. Good protocol, smoking everything off before actually hitting it. Rồi xong, đắp xếp của anti, lấy đi thắng rồi. Rồi xong.
Dimensional Drift goes out. The drop down, however, from Jing finds Borkum. Envy going to be spotted. Stuck in the cyber cage, but he manages to swing. Finds Forsaken, finds Divide dropping out of heaven. Tucked away on the corners. BenQ now he's aware of it. Oh! Cannot get the kill. No one detained. BenQ. The IGL brings them now back into the lead. The 4th consecutive round victory. HyperX as they look to steal away this map. 4 in a row, and I don't think me on Team Secret is good at all. They've been trying. Có quên mất, anh quên mất là chúng nó có một thứ mà lúc lồn là chúng nó cũng có gì ạ? Có tay. Quên mẹ mất đấy. For this. Hỏi phát đấy Yoru TP hơi sớm. Phát đấy Yoru TP cũng được nhưng mà mình nghĩ là TP hơi sớm. Tại vì lúc đấy là vừa bị vừa bị cái cung quét ấy, TP nó vẫn bị lộ người ấy, lộ bóng ấy. Lại phát đấy thua cút rồi. Cút rồi. Secret cút rồi. Lúc nào bọn Secret, bọn HyperX cũng thế mà. Khi mà một round game đấu nào đấy nó cân bằng ấy, xong tự dưng chúng nó thắng ấy, sang map 2 chúng nó địt mẹ chúng nó nắc cho tốc độ luôn. Look great. Not fantastic. We're seeing a Stinger, a Spectre. They're going for 2 of them. Nhìn đâu mà Secret đã nhiều sai lầm như này rồi thì còn gì nữa đâu mà để thắng nữa. Nó đã làm map cho Secret đây, nhưng mà Secret tự dưng chiến thắng cho HyperX chứ. So you kind of just, I guess they're going for overtime. So decided to switch their minds. Forsaken with the operator still though. Oh my goodness. Xong. And yeah, punched it. Just seize the head. Xong. There's your explosive entry. Dead. Bắt đầu lú rồi. Bắt đầu mất não rồi. Bắt đầu chơi game mất não rồi. Tan vỡ rồi anh em ạ. Tan vỡ rồi. Bây giờ có gì ạ? HyperX không có anti, bên kia có anti gì không? Bên kia có Borkum anti ạ. Inv 7/8. Mình nghĩ là 13-10. Mình nghĩ là 13-10. One a little bit closer, both shooting into that same corner, and this is how you're able to overwhelm someone with numbers, because you see that first player swing out wide first, and when it is now, of course, match points, Team Secret are feeling that extra pressure just to find these 2 rounds for overtime. Well, right now, getting an orb for Envy is absolutely paramount. Aided in the corner, Forsaken continues to scope in. Jing, in the meantime, is actually going to find a kill with his own paint shells. Takes him down. Jeremy knocked to 8 HP. Shock dart keeps him at bay for a little bit longer. Boombot going in, but they push the corner. The ult is still there. But as Forsaken TP's out, Dubstep is there to catch him. 2v2. Không anti. Bom rồi. In this map, Spike still on the floor. MyFreak lộ rồi. Chúng nó biết MyFreak ở đâu rồi. They kind of know that Team Secret might be able to rotate to another site for the spike plant, but they're just waiting for that initial bit of information. Ben is hearing all of this. But what I'm more curious about is how Team Secret are going to hold this. Bây giờ Secret mới khó này, Team Secret đéo biết địch ở đâu luôn. Chúng nó biết một thằng móc nhưng mà đéo biết là còn móc nữa hay không. Bây giờ Secret mới khó này. Mình nghĩ là 13-10. Mù đẹp vãi lồn luôn này. Ôi. About behind, but as Vash covers that, Dubstep. Tại sao lại mù heo nhỉ? A triple for him. Secret go ahead, push back. Take this now 11-12. Yeah, that was really well played by Team Secret. I mean, the sense to know that you don't really know where HyperX are going to come from. It could have rotated back around as well. So the protocols are in place to kind of leapfrog off of each other. I'm going to watch an angle. If the utility does come out, which is the paranoia, I'm going to play off your contact. We're going to be able to peek safely. And of course, being nearsighted, he's not fully blind. He could shoot that one angle. They're just going to continue to run it. They're going for They've A. got the Showstoppers out. Oh, man. The stun. Jing tries to exit. He's spotted. Hitting the lineup. No. Forsaken from heaven. Strikes him down, nullifying the ult completely.
A Rolling Thunder still in their hands. TP into hell, the push comes in. Ching finds the kill. He tries to steady the end, but he cannot. Dubstep swings around the opposite side. Manages to find the kill. Gate crash goes out the fake. Not quite jumping out the window. Drops down, but the covering fire comes through. Forsaken. 4v3, 4v3, đéo thích. 3v3 mới thích, chứ 4v3 bố mày đéo thích. Rồi thắng rồi. Thắng rồi. Clutch. 6 bullets. 4v3 thắng dễ quá đéo thích. 3v3 thắng thôi mới thích. The way, a PaperX. A great attempt from Envy. There's 9 in Envy. Anh em 2-0 thì sôi động chưa ạ? Fracture thì thôi. Thôi. Tí anh em vào nhìn một con Nia, một con Ray Sophie này, tí anh em nhìn này. $1.400 anh em xem luôn mà. Nhưng mà 480 like anh em ạ. Hình như số like, cái like với cả số view ấy nó thiếu đúng một số 1 thôi à. Mệt vãi lồn luôn. Tí đã nhìn là cho chạy mệt vãi lồn luôn, mình thề luôn. À quên, đợi tí mình phải đi lấy thuốc dán tay đã. Jimmy join Sentinel hả? À thì Sentinel cần thành viên thứ 6 mà. Bất kỳ team nào trong franchise cũng cần 6 người mà bạn. Nên là Jimmy join Sentinel thì cũng chỉ là để thay cho Six bị ấy thôi mà. Ai. Sao mình đau tay mãi không dứt điểm được á? À thì người ta bị bệnh người ta phải nghỉ bạn, chứ mình còn mình thì mình có nghỉ đâu. Em tưởng đeo cái lỗ hở vào con gáy nhỉ? À, có lỗ hở mà nhưng mình không muốn hở á. Tại mình muốn cố định lại để mình đỡ phải di chuyển nhiều á.
Mình thích nhất dao nào á? Cái con tên gì nhỉ? Nếu mà để nói mà thích nhất, Rudecker. Bệnh cổ tay anh chính xác là bị gì á? Lần đầu em thấy. Anh cũng đéo biết nữa. Anh cũng đéo biết luôn. Anh nói thật luôn. Là anh khám ở Việt Nam, anh khám ở bên này. Anh khám Đông y, anh khám Tây y, anh khám con mẹ hết rồi. Anh đéo biết là tay bị sao luôn. Và bác sĩ cũng đéo biết tay bị sao luôn. Anh đi xét nghiệm máu, không có gì hết, nồng độ sinh học trong cơ thể bình thường. Anh đi kiểm tra xương xem có bị đau gì không? Không. Đi kiểm tra xem có bị sưng gì trong bên trong không, cơ không? Không, không bị gì hết luôn. Không bị gì hết luôn. Nhưng mà cứ mỗi lần anh chơi game là cái đoạn này này, là cái đoạn này này. Nó như kiểu nó bị cái gì nó bó lại. Cảm ơn Tiên Duy Đạo với 10k qua Momo nghe. Bắc Cường Phong, Nam Mộ Dinh, Lăng Ba Vi Bộ trong Fracture. Dây chằng anh không có vấn đề gì hết luôn. Anh bảo rồi cho anh đi khám, anh khi khám anh xét nghiệm hết rồi. Anh tốn rất là nhiều tiền để đi xét nghiệm rồi, anh không bị gì hết luôn. Không bị một cái gì hết luôn. Tức là như kiểu ấy, có một lần có một bác sĩ, có anh đi khám bác sĩ đông ở Tây bên này ấy, thì người ta bảo là ấy, người ta nghĩ là do anh hoạt động nhiều quá. Do anh hoạt động nhiều quá nên là cái cơ ở đây này, cơ hay cái dây chằng gì đấy nó bị căng, kiểu nó bị nó kiểu sao ta, nó kiểu bị sưng á, xong rồi lúc cử động ấy nó bị gọi là lệch cả, chả biết nữa, đại loại như kiểu là làm việc quá nhiều. Kiểm tra acid uric chưa, có khi gút, mình kiểm tra rồi cũng không gì luôn, không có luôn. Nói cho mình đấy, mình thấy mình bảo là mình kiểm tra máu một cái thứ rồi mà không bị gì hết luôn. Cái mà bị gút ấy, cái gút ấy, cái mà liên quan đến gút ấy, mình cũng đã từng nghĩ tới. Tại vì lúc mình đi khám ở bệnh viện 108 ngoài Hà Nội ấy, người ta cũng có bảo là có khả năng, thế là mình mới xét nghiệm, nhưng mà thật ra thì mình cũng không bị gì hết. Giống kiểu đi tập gym ấy, tập không đều bị lệch nhóm cơ thì sao? Lệch nhóm cơ là sao ta? Tại vì mình chơi đều mà. Đi tập gym có thể không đều, nhưng mình chơi thì mình chơi đều mà, mình chơi đều hết rồi luôn. Ngày lộn nó 10 tiếng, 12 tiếng, 14 tiếng. Bây giờ cái gì mà sớt nó trả ra ung thư? Kiểu anh cử động không đều cổ tay khiến một bên phát triển, có bên kia không ấy anh. Này anh mới thấy lạ, anh không biết nữa. Nói thật chứ
chung là ấy, mình nghĩ là với phong độ của mình ấy, với cái phong độ với cả những cái gọi là thể hiện của mình ấy, thì mình nghĩ là nếu mà drop mình thì good luck. Giờ bệnh gì cái gì chả ra ung thư các bạn. Valorant ăn cái này cũng ra ung thư, uống cái này ra ung thư, cái gì ra ung thư hết mà. Có bệnh thì đi bệnh viện, chứ đừng có bệnh thì đi search ở trên cảm giác cơ thể của mình có vấn đề thì đi bệnh viện, chứ đừng có search trên Google ra ung thư hết à. Cái Secret Lab này á, ở mua bên này thì tầm mua bên này rơi vào tầm 11-12 triệu thôi, nhưng mà mua ở Việt Nam thì đắt hơn. Nhưng mà Việt Nam mình không có mấy cái phiên bản edited limited edition này đâu. Việt Nam mình chỉ có mấy cái bản kiểu dạng màu màu thôi. Thế nên là hôm nay ấy, tranh thủ ngày nghỉ ấy, mình không chơi mà mình ngồi xem Watch Party luôn. Hay là kiểu anh em lên TikTok anh em có xem mấy cái clip mà kiểu bị mỏi khớp các thứ ấy, xong rồi có mấy bác sĩ nắn khớp không? Phiên bản Việt Nam không? Nắn khớp cho các chị cứ vãi cả lồn. Đéo hiểu. Đức Khám bệnh trên TikTok 10.000 đồng. Bị mấy cái liên quan đến tay chân thì đi bệnh viện thể thao hoặc đi y học cổ truyền ok hơn anh ạ. Anh thử đi nắn cổ tay xong rồi mới bó xem sao. Cảm ơn Đức nghe. Anh cũng định đi y học cổ truyền mà nhưng anh chưa có thời gian. Bao giờ phải có thời gian, anh chắc lúc mà nghỉ thì anh cũng sẽ nghỉ và anh đi khám. Buồn cười luôn, anh em đéo là xem TikTok thấy à? Buồn cười vãi luôn. Có mấy clip ấy địt con mẹ mày. Địt là mình nghĩ là liệu đây có phải là một trong những khung cảnh của địt phim 18 cộng không? Sẽ buồn cười vãi luôn, TikTok rồi ung thư vãi luôn. TikTok rồi ung thư vãi luôn luôn. Giờ TikTok đéo hiểu kiểu gì lên nhá. Sao rồi có cái trend gì nhở? Con mẹ mày. Sao rồi TikTok có những cái trend gì nhở? Cái gì nhỉ? Em tự tin vú to hơn bất kỳ con nào tán anh ạ. What the fuck? Vãi lồn, thế hệ bây giờ kiểu gì ý? Đéo hiểu giờ đi con mẹ mày, xã hội đầu óc giờ nó bị làm sao ấy. Thế luôn, về TikTok bật lên ấy, lướt địt mà mày toàn thấy mông với vú ạ, xong rồi toàn up ảnh địt mà mày mặt thì không thấy đâu, chỉ thấy khoe mông với khoe vú ạ, nhìn mấy cái điều chán vãi luôn, next con mẹ mày luôn. Không có đâu anh em, giờ TikTok chỉ có thế thôi à? Theo Lộc Đinh. Xem TikTok nhiều cái vui mà, nhưng mà bây giờ nó kiểu nó bị kiểu thành lên chỗ quay thân đấy, nên mình đéo thích. Bây giờ mình cũng đéo thích xem TikTok nữa. Như ngày xưa TikTok vui mà, có mấy cái hài hài vui vãi lộn. Anh em biết mấy cái biết mấy cái clip TikTok mà kiểu mẹ cái gì nhỉ? Đại loại như kiểu là giám đốc nghèo giả vờ cái kiểu giám đốc giả vờ nghèo để thử làm cho các thứ không? Hỏi Hồng Anh xem, mình suốt ngày xem về cái đấy luôn, buồn cười vãi lộn. Biết là diễn, biết là cái thứ nhưng mà trông diễn trông buồn cười vãi lộn, trông kiểu đau vãi lộn. Thật ra mình thích gì nó hiện cái toàn cái đấy đó Công Anh. Thế thì bạn lại hơi nhầm. Mình luôn, mình đéo là mình xem mấy cái đấy luôn. Nói thật.
Mình là một trong những thuộc dạng nhá, là mình đéo thích xem. Vì sao? Xem xong để làm gì đâu, xem chỉ nhìn mắt thôi mà. Mình là thuộc dạng thích hiện thực hơn. Mình thích mẹ cái gì mà mình chạm vào được. Chứ mình đéo thích xem. Tất nhiên là con trai thích con gái là điều hiển nhiên rồi, nhưng mà mình đéo thích nhìn mấy cái đấy. Cái gì nhá, đối với mình ấy, cái gì càng hở, càng dễ nhìn thấy ấy, mình càng đéo thích. Vì trông nó rẻ lắm. Xem cái mẹ Hương dạy con đấy, cái này lại thích. Trông kiểu nấu cơm các thứ trông ngon nữa còn. Mình nói thật với các bạn luôn chứ mình đấy là với đấy gọi sao ta? Gọi là như nào nhỉ? Gọi là gì nhỉ? Tiêu chí của mình á. Cái gì mà cái gì mà kiểu dễ nhìn thấy quá hay các thứ ấy, trông kiểu ai cũng nhìn thấy được ấy, nó rẻ lắm nên mình đéo thích. Hoặc là mẹ mày nhìn ai ấy, mẹ mày nhìn ai ấy xong quả giữa khe vú này thôi. Thua, thua. Đéo hiểu người xong đấy là con trai hay con gái, thua. Ây da. 2023 rồi, hiện đại lên đây anh em. Đừng nhìn mấy cái mà nó rẻ quá. To see here. Chứ giờ mà cứ lên mạng này. Chứ còn bây giờ mà mẹ mày lên mạng mà cứ thấy áp ảnh khoe vú với khoe mông xong rồi sim, uầy các thứ thì không được. Không thể như thế được. Cái nó thích thợ xăm cũng kiếm kế sinh nhai thôi mà, giờ chả nhẽ không xăm. Mấy anh bảo là không được xăm hay cái gì đâu. Nhưng ý anh bảo là đấy không phải là gu của anh thôi. Vậy thôi. Mỗi người có một cái gu mà. Có những cái, có những chỗ, có những việc, có những chỗ hoặc là có những cái gọi là nhạy cảm, nó chỉ nên là đặc biệt chứ nó không phải nên là public. Bệnh cổ tay anh nghe na ná giống em bị hội chứng ống cổ tay, kiểu cảm giác nó bị căng xong bị chèn ép khó chịu cực. Chắc là với mình thì bình thường á. Kiểu nhiều khi với cảm giác là thôi chứ không phải lúc nào mình cảm giác. Pad của anh đang xài nó hơi control một tí. Một pad speed với một pad control á. Artisan control thì Artisan này. Con mình đang dùng này. Speed thì dùng cái con ZOWIE GSR màu đỏ ấy. This map, they've been able to take down Optic at international events. Did lose. Let's go! Đây rồi. Still, fantastic results from them. But in the most recent times that we saw them play it, they were doing some experimentation. Over at the India Invitational, we saw them beat Boomer. Nhìn cái hai máy chạy đây rồi. And then they lost to Heretics 6 and 13 while trying to run double controller with the Viper Harbor. Said they're going back to kind of their bread and butter. This is pretty much the same composition that they've always run. But this is the second time ever, aside from the first time they ever played Fracture, that they're not having Chamber in this lineup. So we'll see how it looks. I mean, you mentioned as well, right? That's that little role swap between BenQ and DyAC for this, so it's going to be a little bit of an adjustment period, if anything. Ai chà, Dispanish, Ray support, nếu mà Ray thấy thì Bridge stun, xong ném net, xong rồi phết sắc. Hay đấy chứ nhỉ?
Ôi kìa. flashed in, so Ném lỗi rồi. it's What? up for some of these players on Team Secret to step up and now force the hand of Ủa, PaperX. combo kiểu gì vậy? They're actually contesting for dish control. Good chip damage on Jesse Bash. I will clarify my earlier statement. First time not using chamber in a VCT event. Innovis, yeah, So, okay. let me just go ahead and put Mất that net, out mất there before I have stun, some people mất hết rồi. Chả làm được gì cả. Excuse me, Well, actually, Achilles, what is happening? 1-0 cho PaperX. In We'll see tower, their here we are. faces. Here we go. Jing, maybe look at the challenge. Forsaken checking back behind, trying to see if there's going to be any deep rotates on that north side of the map, but Dubstep gets the swing timing perfectly. Just taking too much damage and finds an elimination for himself. In the meantime, everybody Chui cho con đi ông à. We do Ôi, have Jeremy mồm luôn. getting ready to strike. Still setting up towards A main though. Jeremy making a lot of noise. Taps the door. They know he's here. He tries to get situated, but yep, push comes Oh! out. Oh, they look away. They did not read that. Mind Freak. Gonna be the last 1-0 one cho to fall, Team finds Secret. a single kill on Jeremy. And Team Secret will again win the pistol round, now 3 for 3. And this is the confidence that I love to see from Team Secret. A lot of times, teams will kind of just respect PaperX, let them go in, and that's Hãy what lồn they là wanna check. do, especially on a Check map góc. like Fracture. You got these 4 different sides of the map, and Team Secret has contested for almost every one of them. B dish, A dish, and B tree as well, and then back towards A main. This is where they set down their foot, and PaperX are forced to turn away. Pretty much everybody other than Divine heading over towards arcade side. Start creeping forward. We'll see if this is just a mission. Could just Jing be hơi đen, gathering. chết quả hơi Obviously, suy. a very big thing that we see a lot of teams doing on Fracture, just trying to funnel those charges in towards your breach. Stun out, Divide tagged up, Fork up against the wall. We'll be fine for now as BenQ gets spotted and Mind Freak Phát gonna be mồm. the first one that falls. Chó chui gầm chạm rồi. The underpass. Oh, good timing there from Jesse Bash, who now spots them. They know Flawless. More than contained, dude. I'm feeling claustrophobic. I mean, if Jeremy was here, that pain shell would be devastating. Instead, they have a high-low setup. Both players taking quite a bit of damage. Oh! Pinchman in me! What a flick! A 4K Cho nó cái ace. Sheriff! Cho nó cái ace. And Jing with just a shorty. He's got a gun to the side of him. He will go ahead and pick that up. Quite the wise decision, and actually gets the headshot onto Envy, denying the ace. There's More the shots like that. Jing could potentially recover this round, but now tagged down. Paint shells. They have to swing ahead of it. We'll get some extra damage through. Force it, armor by if they had any, but otherwise, Team Secret will go ahead and be able to close out that second round. But again, fairly costly. Envy rồi. Envy đi mày cảm nhận được trận đấu rồi. Was kind of saving up in that frenzy, and beyond it, nothing but a sheriff still. But I mean, just gotta watch the way he flicks back and forth on this. So quick, so sharp. What on earth was that? It's just gorgeous. I mean, the desk was just talking about Envy. We didn't see as much from him in the first map. We need to see him level up, and that's one way to start off the map to keep yourself in this series. Just able to buy back up as well, so they will be going in for this A main control, pushing PaperX all the way onto the other side. PaperX getting some information off of this, but look at the defensive positions from Team Secret here. Not exposing themselves. Oh, Prowler doesn't scout either of them, but as the smoke dissipates, Mind Freak will look to trade it back, pushes on the corner, can't quite get that third and final kill. BenQ and Divide now the last two standing, but the spike is in the hands of Jesse Bash. They have to know that he would take a more Đẩy tiếp à? position. Sao phát cục thế? See if they're prepared for it. Oh, không check they're luôn. Absolutely not. Oh, Suddenly we find ourselves in a 1v1, BenQ versus Dubstep. on a map like Fracture, kìa. you've got so many different places to look out for that I think BenQ kind of has the advantage here, and that's why, yeah, he's going to be able to turn around. He shifts back over. And I mean, really, Dubstep can do nothing other than wait in this position. React, yeah. And he doesn't quite have the gun as well. If I were Dubstep, I might just go off on a journey to find a little bit more firepower. I think he's going to have to, once the spike does get planted, he's going to have to rotate through the attack spawn, knowing that he can get one of those. Cảm ơn Trần Trường Sinh nghe. He's only going to have to hear it after the spike goes down, though. So at this point, you got about 40 seconds. Does he do it? No. Okay, he's just going to cut straight through. Secret và PaperX là cũng như kiểu Quang Hải sang đá bóng ở Pháp ấy. Hay ở đâu ấy, kiểu đấy. Nó là gì? Nó là hợp đồng thương mại anh em ạ. BenQ, in fact, has a full
kit of utility, Seth. I mean, you can throw anything, an aftershock, fault line, flash, just to peek off of it. Fault line, he can swing out wide on it! And he got the gun, and he got the shot. Dubstep. Last man standing will drag them across the finish line, converting into 3-round wins. Vẫn còn nhiều tham mà. Absolutely impressive. The fault line and instinctive sets Hơi just vội. peek out wide along with it because of course Còn nhiều thứ để trả. BenQ after throwing out that piece of utility. Không phải, anh em phải hiểu là nó như kiểu là bây giờ nhá. Bên mình chỉ đơn giản như này, PACIFIC là một tổ chức không phải là lớn. Thứ nhất là như thế, nó chỉ có mỗi team VALORANT thôi. Thứ hai là gì? Nó có sự ủng hộ từ Indo là Forsaken, MyFreak. Nó có ủng hộ từ Sing và Jing là BenQ. Nó có ủng hộ từ Malai là DyAC. Thế là nó chỉ đơn giản là nó muốn mở ra cái kiểu nó có thêm fan từ những nước khác ấy. Thì ai ạ? Thì Secret thôi. Secret là một streamer nổi tiếng ở Thái Lan mà. Nó chỉ đơn giản như vậy thôi mà. Team Secret, everybody getting corralled around this A site. As it's now occupied, but BenQ going to be struck down. Gets the spot out onto the Neon, puts some damage in. Instead, it's going to be Jing, the first duelist to fall. MyFreak will find an opening kill, gets himself a second. His steps up, and Jesse Bosch going to be taken down since 2 of the veterans gone. BenQ the last man standing. In that regard. Got a little bit of time with the ultimate, but it doesn't really quite hit anyone. In fact, MyFreak's going to be able to set up this Viper's Pit. Ôi trời. Jeremy going to be taken down. Forsaken makes his exit. The push Ai comes, da. he finds Envy on the hunt. Now it's all on BenQ. Thua half bài luôn. Pushes through, so close to finding them. Catches one, backs out of the smoke, finds the other. But now he's got to contend with the Viper on her home turf. The swing around the side, the tap on the spike. Has to drop back the health just to hang a bit too low. He builds it back up. He pushes through once again. Does he get it? Yes, he does! What a play. Thắng luôn. BenQ gets on Vãi the lồn spike BenQ. and not the time for the defuse. Vãi lồn A BenQ. clutch. As Secret will move up 4-0. What an attempt from PACIFIC still, but Vãi lồn BenQ. in this 1v1, BenQ stares down their face and he does all the work necessary to take his team to the next level. Just Hello đã, bao nhiêu anh em nghĩ là nó làm được round này, bao nhiêu anh em nghĩ luôn. Ôi, một máu. Just movement kind of throws the crosshair off. Placement just wasn't there for the head because you have the Bulldog, your damage just isn't that good. So now, 4-0. Can PACIFIC actually turn this around? We'll wait and see, but here comes the rush play and Jeremy landing finds MyFreak. Anh em biết vì sao mình bảo là thành bại tại BenQ chưa? First kill for the player that has been a first kill god. Anh em biết vì sao mình bảo là Team Secret thành bại tại BenQ chưa? Nó như thế ấy, thai clutch điêu vãi lều luôn, thề. Thai kiểu bị điêu ấy. Rồi xong. Rồi xong, 5-0. Jeremy gets another second kill in the round as the spike is now stuck and with rifles in hand. DyAC and BenQ, it might be time to tuck tail and just go ahead and hide as best as you possibly can. It seems like that is going to be the case. DyAC. Yeah. Hello, em Lorenz. Find BenQ, gets a kill. Now they're aware of his position. Trying to do more damage. Looks like the answer is going to be yes. Pushes in. Tags up Jeremy just a bit. Nano Swarm not going to go deep enough, I don't think, to actually disrupt Jesse Bosch, but he actually clears it instead. Minor tags here and there. This is crucial for PACIFIC to find some additional Vào cả người map 2 à? one-on-ones first. Want the spike. Hơi mệt rồi em Phi, hơi mệt đấy. Anh thấy là cũng đánh giá là hơi mệt. Anti! Narrowly misses, but as he tries to turn his sights over to Envy rather than the retreating member, Envy bắn vãi get lồ. the kill. They missed the Fuck. opportunity to take away another gun, and Envy continues to just look excellent. I mean, look at that score. 10-3-1. BenQ này ngày trước là top 1 elo Faceit châu Á đấy. Top 1 luôn đấy. Of assists on that, and this is the set play from Team Secret. The way that they were. Nhưng mà mình thích cái sự anti vừa rồi của Jeremy. Tại vì ấy, nói chung là 4v2 hay 5v3 đều có thể thua được ấy. Phát đấy bật anti là một sự lựa chọn. Mình thích là cái pha bật anti đấy. Mình thích vãi luôn. Nếu như đổi lại là team mình ấy mà là Juicy, nó sẽ đéo bật anti đâu. And it's just so much value gained out of all of that utility. And it's a very impactful frag as well because the person that they did get, like you mentioned, was the one who's been getting the first kills, MyFreak. And he's also the controller. You no longer have smokes. It just makes things so much more difficult
for PaperX to actually work off. So 0-5, I think, yeah, we know this timeout was coming. Yeah, it's incredibly necessary, as it turns out. So first timeout on Fracture, called. But what gets called for the playbook? Theo em hiểu. Haven't quite seen before. I mean, honestly, I mean, in the past, Seth, I think PaperX tend to go for that A split sort of push. Nhưng mà bù lại, nhưng mà nói gì thì nói, bù lại mẹ mày thật sự luôn là đéo ai êm tín bằng Ducky đâu mà. Ducky êm vãi lồn, Ducky êm deep vãi lồn luôn. On the side itself, but this time, look at how Team Secret actually play on this map. They're not just hiding, they're not just defending. This is what's good when you want to play on a map like Fracture. Push out, and that's what they're about to do on towards A main. Okay, well, they scrape together another buy. The overdrive is available for Forsaken. Aftershock clearing. Aftershock cái gì vậy? I suppose. Just trying to push Forsaken. You know, Jeremy off that angle. Should he have been there? Jeremy, in the meantime, forced out of A main. No way. And Forsaken got himself all the way across through arcades. Double trap setup though if he tries to get himself into the spawn. Oh no. Clears one. He's gonna run out. Yeah, his ult not gonna be there anymore. This is making me nervous, Seth. I mean, he's gotten a lot of space on the B side. À, Forsaken đi anti, bật anti clear hết, xong rồi đồng đội về anti ở cống à? Okay, I think the aftershock. Không, bây giờ Killjoy về bật anti, bây giờ Killjoy về đặt anti ở cống à? Không, có đặt anti không? Chắc là phải đặt chứ, ngoài đặt này. Thế là bây giờ PaperX sẽ có cả side này. Rồi này. Và thế là bom chưa đặt đâu nhá. Bom chưa đặt đâu nhá. Now you don't want to get too greedy in a situation like this. You have to set up those post-plant positions, and you got to do it quick. Good fault line. BenQ utilizes that, expecting that everybody was going to be come pouring out Gen's side. Jing swings around at arcade, finds one, it's instantly back in tower. Refresh the paint shells too. Jing còn nết. Thoải mái. Thoải mái cho Jing nè. Thoải mái cho Jing nè. 5-1. And they managed to bring it back. Kaboom! And that's how you want to do it from Jing. A way to claw yourself back into the game. Hello Kuma. By Team Secret, though, we got to say, I mean, this started off really, really chaotic, kind of confusing when you're watching it from an analytical point of view. Something được bảo đó. Cậu Anh cũng biết đó. Theo tin đồn cậu Anh nhận được thì là thay BenQ. Trying to sell off a bit of a fake. PaperX going in towards A, but knowing that the site wasn't exactly clear, Team Secret rotating back and forth. They finally managed to plant, but Dubstep had such a great play. Here they go again. Prowler finding Forsaken. Gen as well firing off some shots, so they'll know that there's at least two players there in A main. DyAC again on an island, creeping his way across up towards Dish a little bit, but it seems like... Anh nghĩ nếu mà thay BenQ thì anh nói rồi đấy. Quỷ dữ quá luôn. You have to think, do I still want to commit into this? We were setting up for the A split push, but so many of these players from Team Secret are ready now. Boombot cleared, Jing swings out, gets the headshot, Jeremy taken down. Jing not even eating any damage for that. Paint shells over towards the spawn, the Hawk going to be destroyed. DyAC now arriving from Dish. Có con Jing để vui nhỉ? Có con Jing để thích nhỉ? Địt mẹ nó bắn mọi thứ xuất hiện trên bản đồ, thích vãi luôn. Kiểu xe nó nhanh ấy, cái gì xuất hiện trên bản đồ nó bắn hết. Vừa vô tua lại xem và đập vào tai quả Cong Anh Gen. Đâu, Cong Anh đang diễn tả lại mấy cái content TikTok thôi. Ôi em hiểu rồi. Anh chờ nhá, anh chờ debut của em nhá. Hết tiền rồi, bỏ đi anh em. Nhà mình còn nghèo, đừng đi tặng súng như thế. Nãy mình nói rồi mà, nãy mình nói từ nãy rồi mà. 7 năm first half á.
We're hearing it from the Korean casters as well, calling them out. But I do want to point out that Team Secret have been finding bits of success, finding bits of damage with how they're controlling the site, controlling the map, and throwing out pieces here. Left. Losing a little bit of that momentum. Well, now going to be a timeout called here from the side of Team Secret. Anh nghĩ từ đây đổ đi là sẽ hơi khó cho Secret để ăn round nào. Nên anh nghĩ là 6 đều là một sự lựa chọn đẹp. Em Hùng hôm nọ phá tích 33 có theo trừ 4,5 không đấy? Thôi em Hùng ơi. Thế là anh hiểu ở đâu rồi? Nãy nói chưa hết Forsaken bị đụng vào đầu mà thầy. À không, mình nói từ nãy rồi mà. Ý là mình nói từ map 1 rồi mà. Their economy doesn't look too great this time. Okay. Well, Envy sold. Disrespect there. It's still a fairly low buy. Dubstep obviously getting away, holds onto his gun, but get a bonus. I'm not seeing anything. Sees Will grab one. Smash playing that very narrow POV, trying to find an insta-kill with the Sheriff. Not going to make it happen. Jing goes for the entry, takes quite a bit of his own damage, but he gets Dubstep, and that's the rifle now. Jing, go ahead. The equation. Sight widely, there's Borkum as well, dead. The push out of the smoke, Mind Freak in a perfect spot. Just pick them apart one after the other. Incredible. And that's the entire site defense. Em Jing, go ahead. Yeah. Certainly unideal. Damage on the divide, but not finding the kill. Thế vào mồm, đâu hiểu. HyperX looking like they're decently set up to find a flawless. Put a third round on the board. Jeremy gonna try to turn the tides of that. Will manage to get one. Cannot get a second, however. So one gun lost. HyperX not gonna be too concerned about it. A little bit. Just even one frag, though, I would take it. You know, it's a little bit of a morale boost for Team Secret, I would say. On to the next round. I mean, this is, again, how HyperX goes in and they go in fast. Hình như là từ châu Âu cho đến tại châu Á, cứ tin là Pick Gecko là cút. You were Team Secret in that instance. You know you don't have the guns, you're just trying to play it safe. It didn't really work out, but now they're going to be able to cook up something of their own. Get a play. Đó mà, Forsaken bắn Sen nhanh hơn Jing mà. Jing có 800 0.4 à? Forsaken. Oh man, he does not knock. He just busts down the door. Wow. But Jesse Nash answers back and says we are close. What a headshot from him. Showstopper lost 2 kills. The duelist is now gone. Device stuck, burned down. Borkum puts him out of his misery. BenQ and Mind Freak now stranded inside of A main. Not much they can do. Waiting for the smoke to dissipate and potentially finding then Smoke's down. a little bit of a name duel off of that, but Borkum instantly just blocking them off again. The door shut in their faces. Oh, they flash and push through. There's the push in. Borkum swings the corner, and he'll close out another 3 kills. Borkum time. Great shutdown here from the side of Team Secret. Borkum and Jesse Bash coming up huge to push HyperX back once more. The seasoned veterans, of course. I mean, just watch how they thread the needle onto this, and even with the little push coming up, he instantly reacts. Just so happened that the flight path was in his crosshair, so easy way to take things off, and hearing the flash peeking off of it. This is the experience showing. Stay down, sit humble, you're younger. Listen to me. It is looking like it's Borkum time. Tỉnh em Hùng ơi, tỉnh đi cho anh nè, tỉnh cho anh nè. 6-3. I mean, we saw a 6-6 half on the first map. The economy still quite strong here from the side of HyperX. Could likely just go ahead and scrape together another buy should they lose this round. We'll have to just wait and see, though. It's the site widely unoccupied. The pinch getting ready to come through as we see the approach of Divide and Mind Freak coming out to be main.
Secret, they've got the Rolling Thunder, they've got the Orbital Strike, they're just waiting for this plant. Mạnh mà. Nhưng mà có nhiều cái nó còn đột biến trong game này em. Let's go. This time they say, oh yeah, we're checking that corner. Jeremy takes him down, spots Mind Freak, puts some damage in, but cannot get it. Forsaken, ignored widely. Still does manage to find Envy and suddenly DyAC in a position where he can absolutely clutch from. Borkum has to be the one to really lead this. His dubstep, he's so low. Ôi, rồi. Back some damage. Barely has an advantage now. Trời ơi, DyAC. Time again here in Pacific. You put him in a clutch spot, and he's gonna get it done. Did it last week, he's doing it again. This time, just playing it safe, not overheating. And of course, when it's dubstep and he's that low, you have that chance. A little sliver, and it's all it takes. Smart adaptation from Team Secret, but then, how do you take down such magnificent plays from control players such as DyAC? One step closer to yet another even half. Xem mấy trận đó mình xem hết mà, mình bảo mình xem hết mà. Vi is there, Jeremy, showstopper at the ready. Otherwise has a Spectre, but Rồi, bắt đầu 6 đều chưa? 6 đều chưa? 6 đều rõ luôn. Rồi, nó bài hết tiền, nó sao hết tiền. Đi con mẹ mày vừa nói xong. Prowler to check close, spots nothing. Here, like they surmise that rotate back might be coming through, but as we can see, that is not the case. How far did they decide to stray from the site? So far, it's their smoke, it's their breach. Đi con mẹ mày vừa mới mở mồm nó xong. Ôi. Không làm được. Myfrick có anti, từ từ nhá. Myfrick có anti. Đây rồi. Long thang đã rescan 10.000 đồng. Đát tuyết mặt cười. Cảm ơn đồ lông thẳng nghe. Off your feet. Đây chứ đâu à. 6 năm là đây chứ đâu à. Flash in, Envy entries, finds a Mind Freak spotted, and Borkum again will be Con the mẹ one thằng to bên drop cày. the hit. But if Fuse comes in, it will not be an even half. Secret at least guaranteed himself 7. I was just gonna say, it's starting to happen, but then... Không em Quân ạ, chắc anh không. With the numbers advantage, just have that coordinated play. Grand plus player early on, but this smoke, this spray through, we have Phantom, might as well use it. And all of a sudden, two players instantly... Bật 1080 lên anh ơi, đây là gì hả em? Láo lộn à? Đi mẹ mày vui biết điểm dừng thôi, Hiếu Dương nhá. Cút! Cảm ơn Lê Minh Đăng với 15k qua Momo nghe. Là điều giữ chưa ạ? Úi ôi. Không 6 đều được thôi, tí mình 7 đều cũng được mà. Jing tries to get the kill, can't make it happen. Overdrive now popped, Forsaken. Cọc thì đâu bạn? For a target, relay use dubstep, gets the buy, Jesse. It's Mind Freak. Forsaken trades one back with a footstep. Very audible, and dubstep snaps onto his head, throws down the hat. Gets the reveal on the BenQ right as he grabs the spike. 84 luôn mà. Xem game nói chuyện vui vẻ, mọi người trêu nhau thoải mái mà, nhưng mà cái gì phải có điểm dừng đó nhá, cái gì có giới hạn đó nhá, phải biết định mẹ giới hạn ở đâu chứ. BenQ clutch 1v4. Có lẽ aura của tôi không cứu được ra ngoài đâu, nên là tôi nghĩ là no hope. Any place that you push into, a player from Team Secret could be just around the corner. Right now, you do have Borkum looking up towards drop it. Okay, seems like the call finally came in. They're suspecting the dish approach. Nó bắn cẩn thận đến mức nó bắn retake. Nó bắn retake B luôn mà. 4v1 nó bắn retake B luôn thì phải hiểu đấy. We'll end the half with a nice advantage, 8-4. Switching sides. You might have called it Achilles. This Không, map là PaperX mạnh lắm.
Mai bắp thủ mà, sang thủ comeback. Trời ơi, có cái gì đâu. Anh đi ăn cơm ạ, mới 5 rưỡi mà ăn cơm sớm em. Tôi có nên tin cái ông này, ông thầy này Payback comeback không nhỉ? Comeback được. Móc tủ mà, trời ơi. Payback đã có thời 100% win rate ở map này mà. Trời ơi. Tối nay có stream không thầy á? Mình nghĩ là mình xem hết giải xong thì nó phải đến 9-10 giờ nên mình nghĩ là tối nay mình không stream đâu. Jing. Chọn thông minh này. Chọn thông minh này, vừa bắn hay, nhà lại giàu. Mặt lại sáng sủa. Chọn hay này. Cái lồn này Uy. Bình tĩnh em Uy. We'll wait and see if I get this one. On flat chat, yes, I saw it. But here we go. This is where I get a little bit nervous too, because Achilles, PaperX are known for pushing out. When you have their composition set up like this, yes, they played it many times. I think it was more Nhà Jing giàu vãi lồn luôn. surprised. On defense, when you have a Viper and you have a Killjoy, those are your best bets at anchoring down sight. What happens if you lose those players? That could be it. You got those two duelists, and they really need to show us what they're made of right now. The biggest things that I'm looking for right here from the side of PaperX is a pistol round win. Because so far, none. They haven't been able to find any. Divide narrowly avoids getting clipped on the fault line. Good. Great damage on Jeremy. Making that raise entry power pretty much non-existent. It's just a walking paint shell thrower. Silent rope drop. Never mind. Cái lồn này chơi bị bắn chết phát secret luôn mà. Layers of defense. PaperX are moving over, thinking it just might be a B hit, but look at how safe Team Secret are expecting this push. Comes out frenzy. Beats goes to that What range. the fuck? Walking away, only 4 health remaining. But 2 men up now in the battle. Rồi sao? Step is Cút. such 9-4. a spot. The sheriff Ôi mà shot. xe kìa. A couple of them connecting there, but Step wins out the fight. Cam destroyed. Identifies where BenQ is at. Now the only unaccounted for player is Mind Freak. Spike planted. They'll start watching behind from now. Jesse Bash will give his life to go ahead and... À không, còn My Freak, còn My Freak, còn My Freak. Two low players, however, this is very possible for PaperX. They have to work Ơ, together though. But look at trông giống là làm được này. post plants. A bit of a tap. They're actually halfway. Holding it. Trông giống là làm được này. They push out. Còn My Freak mà. Còn My Freak mà. Mình nhìn thấy quả tường xong rồi quả độc đấy là mình đã thấy nghi nghi rồi. Vãi lồn, còn quả tường xong còn quả độc đấy là mình đã thấy nghi nghi rồi. Y rằng mà. Nghe gỡ thì làm gì hả bạn? Nghe gỡ thì làm gì? Mẹ mày nghe gỡ có quả độc ở trước trời chân kìa. Không nhìn thấy nó bắn ra còn 1 máu à? But the wall set up to block off tower. The bite goes in. It stops the swing out. Thì các bạn phải từ từ chứ, mình phải ý kiến của mình nó phải thay đổi theo diễn biến của trận đấu, bạn hiểu không? Có những cái mà nhìn thấy nó phải thay đổi cục diện được chứ. And you just hold still. It's okay. And that's what they did, but somehow. There. Borkham got ripped apart. Jing kind of botching the boombot line up there. Doesn't know about this position here from Jeremy. Maybe it doesn't matter, because as they try to rush over towards B, instantly the kill found. Jeremy will find Jing. Push up to the corner. Cleanup comes in. Chỉ hốt mấy cái bạn này là nhanh. Finds the rest. 6-8. PaperX win 2 in a row. Only lose out on 1 player there in the anti-eco. Đấy không, người ta không gọi, người ta không gọi là ba phải. Đấy người ta gọi là đầu nảy số nhanh bạn ạ. Bạn có thể gọi như thế cho nó mỹ miều một tí.
sense of imminent defeat. It was 4-8 and PaperX 82-3 nhá. managed to recover themselves now. A simple bit of a brawl towards... Đúng mà, cái game này ấy, nó phải tùy thuộc vào diễn biến trận đấu mà thay đổi đấy chứ đúng không? That's how they're gonna approach this. Still playing a safe action there. Somewhat of a default on Fracture. Yeah, default hold. Sending out the util, making them think they're Chơi game mà ra nhiều mồ hôi quá thì sao anh á? Thì mình có thể là đừng ra mồ hôi nữa này, hoặc là mình có thể lắp điều hòa này, hoặc là em biết mấy cái quạt mini không? Em chĩa thẳng tay vào, em chĩa thẳng vào tay em ấy cho đỡ. Inside now, the push out comes up in a perfect spot. Envy as well takes them down, breaks open the site. The plant comes in. Này thôi chắc bố của MyFix cũng đéo làm gì được mất. Thôi bỏ đi. Thôi bỏ đi. Bố của MyFix đéo cứu được cái round này. Không, nhưng mà thật mà. Người ta hay dùng cái quạt mini ấy, người ta chiếu vào tay ấy cho nó đỡ ướt, đỡ ra mồ hôi tay ấy. Cũng ra mồ hôi à em Suka? À đó, trong thằng mập ở trên tower ấy hả? Khó mà, cái B này bắn thủy phải đi tách nhiều, bắn B này khó cương lắm. They knew that's exactly where they would be. And Envy playing that sort of angle down by the side itself is just so tough for Jing to deal with. 9-6 and Team Secret shows. Phát vừa rồi nhá. Câu hỏi này hay này, round này xếp có hợp lý không anh? Theo mình nghĩ là round vừa rồi không nên xếp. Tại vì sao? Tại vì bạn xếp ấy thì bạn được cộng 1.000 tiền và bạn xếp khẩu Spectre. Mình không biết vì sao lại ai lại cô xếp phát round này luôn. Tốt nhất là phát đấy, những khẩu Spectre đấy, như kiểu Jing không có tiền ấy, Jing xếp thì ok. Nhưng mà hai thằng kia thì nên đi bắt súng. Bây giờ Secret một đống tiền luôn. Suy rồi. PaciFic phải thắng 2 round liên tục thì team Secret mới hết tiền. 2 khẩu Bulldog mình biết rồi, 2 khẩu Bulldog không thể nào mà, nhưng mà bạn hiểu đấy là round bonus. Bạn có thể mua bundle ở round sau, bạn không nên xếp làm gì ở trong mệt. Ôi! Này stun đẹp vãi luôn mà. Wow. Wow. Fantastic play. Just reactive off of Jeremy's gun going off and now dubstep. Stun đấy là stun 10 điểm luôn đấy, 10 trên 10 luôn đấy. Has to be feeling pretty damn hopeless here. Lý do gì em? Anh không hiểu lý do gì. Phát vừa rồi lý do gì? Phát vừa rồi hay của nó là hay cả cái stun mà. Nó không xếp thì nó vẫn mua được mà. Nó cầm Spectre xong rồi nó có 2.800 tiền, nó cầm Bulldog có 2.900 tiền khác gì. Không hiểu. À tức là vì xếp được khẩu Spectre và 2 khẩu Bulldog nên mới có cái stun đấy hả? Hay là ý em là sao? Anh chưa hiểu lắm. That next version, that next evolution of PaperX that we're starting to see, I think, Achilleos. They're not just aggressively checking and pushing out in every position up on Fracture. In fact, they were holding this time. A change up. On that. Completely caught Secret off guard in main. Không hiểu. No. I was kind of talking about this. Victoria, we ate blood sausage that day. Yeah. Victoria and I went on a little trip. We actually bumped into Team Secret. We talked to Warmers, and he looked really relaxed. You know, I think he had. Câu chuyện nó đang mà chúng ta đang nói về là về kinh tế, về việc mà kinh tế của hai team mà. What we're seeing right now, in fact, is Alex coming up with new versions of this PaperX play. Khi mà em bắn cơ chế ở trò này ấy, là bất kể em là bên tấn công hay bên phòng thủ ấy, em xếp em chỉ được cộng 1.000 tiền thôi. Nhưng mà khi mà ở CSGO thì bên thủ mà xếp thì em vẫn được full tiền. Xếp ở game này nó trừ khi là kiểu nó cũng
Nhiều khi nó cũng mông lung lắm. Lại flawless luôn mà. Coming across 10-7. Secret again take the lead up by 3 rounds. Once again, it's these players from Team Secret with the ruler in their hands, kind of teaching HyperX that lesson. Lúc nào cũng thế mà, lối chơi của HyperX lúc nào cũng như này, lúc nào cũng là 2 duelist đi đẩy. Always. Nếu mà một ngày mà phong độ của duelist kém là hơi mệt, mình đánh giá thế. Khỏe mà, HyperX smart phải khỏe vãi lồn luôn. HyperX đi bắn phát này vãi lồn cân luôn, nói thật. Nhưng mà bắn giải nó khác, không phải lúc nào cũng 100% thắng được. Nó cũng giống như đá bóng vậy. Real Madrid hay là mẹ Barca cũng thua suốt đấy thôi. Jeremy the showstopper. That entry power that much more terrifying now. Baits out the poison. Thông số là một chuyện, còn phong độ đó là một chuyện khác đấy chứ. Back over, grab orb for Borkum. One all. Having that orbital strike available. Playing the Pac-Man strat. Picking up pellets. Không phải, mà nó còn tùy thuộc vào phong độ, nó còn tùy thuộc vào timing, nó còn tùy thuộc vào may mắn nữa. Nó là một lều thứ có thể xảy ra mà. Chứ nó đâu phải là mẹ bạn một mát này bạn khỏe là bạn 100% thắng được đâu. Đăng ký membership á, nó có cái hình cái tiền ở chỗ chat ấy em. Hoặc là có cái link kìa. Đổi mạng tốt. 3v2 đợi cùng nhau retake, bom chưa đặt, nhiều thời gian, thoải mái. Đổi mạng tốt là thắng. Okay, orbital strike goes up and he will be able to find one, but Bash can't. Bóng anti đẹp nhờ. Bóng anti đẹp vãi luôn. Now it's all on Borkum and he cannot get away from this fault line. BenQ with no health will find a third kill to keep HyperX alive and stop Secret from reaching 11. The MVP from last week awakens again. Phát stun vừa rồi là hơi bị thông minh luôn đấy. Đánh giá phát rồi stun là hơi bị thông minh luôn. Tại vì nó săn đường pick, nó không săn ở chỗ đặt bom, nó săn đường pick luôn mà. Không phải đâu, cái round kia ấy, tí tua về mình sẽ nói cho là vì sao mà mình thấy hơi khó hiểu về cái việc xếp đấy. It's just such a contrast in BenQ's demeanor in and out of game. Game này thủ khó mà, tại vì sao? Thật ra nhá, cái trò này ấy, cái kể cả là map thủ, nhưng mà ấy, nó có skill nữa, nên là nhiều khi ấy, mà bên công nó setup đẹp ấy, bên thủ cũng không làm gì được đâu, nó thật luôn, khó lắm. Ví dụ như kiểu nó setup đẹp liên tục ấy, như kiểu là stun của Breach hay xong anti của Brim chẳng hạn, làm được gì đâu đúng không? Coi như là mẹ chết đứng luôn. 3 phiên off trượt, hơi mệt nhá. By the defender spawn. Jing in the corner, gonna eat a nasty chunk of damage, knocked down to 81, but the timing! How did he not see him? That was so unlucky. Thấy không? Nó còn tùy thuộc vào timing và may mắn như thế đấy. Đấy cũng là một trong những yếu tố có thể dẫn đến thắng và thua mà. Anh em thấy đúng không? Hay nào. Xếp ra là gì xếp? Đây này, những ra này là vì sao xếp này? Những ra này vì sao xếp? Những ra này xếp này là vì sao? Vì mình còn thứ nhất là 2 súng to. Thứ hai là mình cũng gây được đam cho đối thủ rồi. Thứ ba là gì? Thứ ba là BenQ xếp 1, BenQ xếp xong BenQ ra sau cộng 1000 là có 4001 là drop được cho một trong MyFreak hoặc là Forsaken. DyAC có súng, Jing tự buy được. Về ra sau 4 súng vẫn bắn được. Lúc xếp là phải tính toán mấy cái đấy. Kể cả cái quả đấy, ví dụ như cả phát đấy mà Forsaken chết rồi ấy, thì đi xếp rồi cũng được luôn. Không nên băng qua lửa chi cho mệt. Sometimes it might be a push onto the opposite side of the map, but playing a little bit more measured, just letting that timer tick down to about, say, maybe a minute 30, minute 25 seconds, and then a sudden
Đức đã rescan 10.000 đồng. Lâu em không xem Cường bắn chớ hôm nay hay dạo này bắn chớ thế anh? Cảm ơn Đức em. Dạo này phong độ của Forsaken không được tốt lắm em ạ. Dạo này phong độ của Forsaken không được tốt lắm. Cảm giác sau này Forsaken chơi game bị hơi vội ấy. Kiểu như là nó chơi game ấy, cái phong độ nó thấp một trận ấy, xong kiểu nó bị vội ở những trận sau ấy. Đâm ra kiểu nó cứ thành ra nó kiểu phong độ nó cứ kiểu bị đi xuống dần đấy. Nhiều lúc là nhìn Forsaken đi nó hơi nhanh, nên chậm lại một chút thì đẹp hơn. Đúng rồi, Davai đang làm in game leader luôn đấy. Đấy không? Xếp xong ra ngoài này, 4 súng to, 1 bulldog, vẫn là thoải mái để bắn đúng không? Tại vì cái map, cái đội hình của HyperX này ấy, mà không tìm được first pick cũng khó, tại vì nó không có smoke để chặn đường lại ấy. Nó có mỗi cái tường của Viper à, nên là cũng hơi khó cho mấy tình huống rớt như vừa rồi. Khẩu op thì bị trả đồ liên tục nên là cũng không bắn được đâu. Rather than proactively cut off an entire site and try to funnel people over to that side where it's a bit more heavily stacked. Seems like he wants to be able to get in during a, a defuse attempt almost, and then lay down the pit. Great point, but Chung là something thì đang ở Hàn rồi, nhưng mà bạn phải hiểu là ấy, cái giải này ấy, mỗi trận nó là một mà mỗi trận nó đều quan trọng, nên là ấy, chúng nó chưa thể nào mà có thời gian tập tành nhiều được. Bạn phải hiểu là cái đội hình này ấy, chúng nó tập với nhau phải theo năm rồi. Không thể nào mà tự dưng chúng nó vứt ra xong rồi chúng nó cho something vào được. Cái đấy cần gì? Cần thời gian. Something cần gì? Cần thời gian để tìm hiểu lối chơi của đồng đội và tìm hiểu về tactic của đồng đội nữa, của team nữa. Chứ không phải là bạn cứ lấy bụp thằng bạn thay vào được đâu. Nó không hoạt động như thế đâu. Davai, Ki. Hay. Big value. They're not in surrounding him at the moment. 30 seconds left. And unfortunately, one of the key things that they were missing from that equation was some paint shells. But crucially, Borkum does continue to come up big. Finds the kill, but Jesse bashed down to hay. Cố gắng sống 4 người là đẹp. Cố gắng sống 4 người. Ưu tiền. Chết một nữa là tệ. Tạm được. Two guns lost, HyperX again holding on but still in a deficit. Tay mình á, tay mình nó đang bị đau nên là mình phải cuốn băng lại. And HyperX are finding bits of success for sure. Just trying to play a little bit more defensively off the timeout this time. Chứ mà các bạn đừng nghĩ là kiểu cứ vác hết ngôi sao vào là nó sẽ thành bắn hay. Không, cái game này ấy, teamwork và sự hiểu nhau ấy nó cực kỳ quan trọng luôn. Thật sự luôn. Teamwork là một và sự thấu hiểu nhau giữa các player ấy nó cực kỳ quan trọng luôn. Nếu không một đó là quan trọng nhất luôn. If you could, that would be sick. I didn't know that Jing was a TF2 player. Bây giờ mới mệt này. Bây giờ HyperX có hết tất cả thông tin rồi. Nó chiếm được A main, nó chiếm được spawn, nó chiếm được B main, nó chiếm được hết rồi. Bây giờ đường đi cho Secret chỉ có gì đó, chỉ có arcade hoặc là dish. HyperX biết rồi, bây giờ chỉ việc là chọn thôi. Rồi bây giờ bắt đầu biết dần dần di chuyển về sai rồi. Attacker spawn, they know that Team Secret on the other side of the map. Team Secret kẹt rồi, kẹt rồi. Further in than they actually are. Now sends out the aftershock. Forsaken himself into a good spot. Vẫn giết một, Jesse Bash vẫn giết một. Jesse Bash actually killed Jing at the same time. They were going for that double push. A little bit scrambled due to the many map placement, but now Forsaken gonna look to re-aggress through main. Ends up getting spotted. Jeremy backs away. Bọn này đang chờ cho đắp xếp kìa. Vẫn chưa thấy Cypher xuất hiện nên chúng nó chưa dám bách. Forsaken finds Jeremy. Another kill picked up. Inby getting one crucially before dying. Bọn này chưa tìm thấy cả thằng Cypher nên chúng nó chưa dám bách lại. Bắt đầu từ từ. Thôi xong. Mày thế, Davai. Vẫn là Davai.
Spikes in the open. Mind Freak looking to hold it to half. The counter swing. He gets the headshot. It doesn't get the half. And Dubstep lines him up for the clutch. 3 kills to take them to map point. Eating them up like nothing. Up by the canteen. The way that he peeks out, Seth. Have to watch this replay again. I mean, so many things going right for Team Secret in this round. PaperX getting the information, sure, and Forsaken with a nice play out by Tunnel, but look at how he actually swings out wide on this. Effectively, Pha đẩy lỗi My Freak. Nếu mà nó phải, thật ra thì không có lỗi, nhưng mà nếu mà phải bảo chọn lại lỗi thì mình nghĩ là My Freak đổi mạng hơi tệ. Nhưng mà pha đẩy dubstep bắn clean quá, clean vãi lồn ạ, đéo hiểu. Anh già bắn vãi lồn ạ. Không phải là tham gỡ mà phải gỡ. Nhưng mà khi nó bị bắn ấy, nó lại giạt ra bên kia, nó không giạt ra cùng bên với đồng đội, hiểu không? Stay afloat. Envy as well. 58 health remaining. Borkum just now getting a gun as well. Believe he only had a classic before picking one up there. trying to clear out information after. Cảm ơn Minh Quân nghe. DyAC's positioning is so crucial. He is aided by BenQ, of course, but they're trying to time it. They know that no one's on site just yet. Ôi timing, ôi đẹp, như trong tranh luôn. Ôi thôi xong, thôi xong. Served on a silver platter, back to a 2-on-2, now Forsaken and Mind Freak. Zoned away. 30 seconds the aftershock still there. Dubstep trying to hide. Envy's got utility, Seth. Flash comes out. Woo! And Envy ends up dying, and Forsaken will find 4. We are not done yet. A moment to calm down after the clutch. What did I say before? Sometimes when they start to feel that loss, Forsaken grits his teeth and that beast inside is awakened again. The way that he instantly reacted, this is that zoomer peak reaction. Dodging the flash, getting the first flick, and on to the next. Team Secret are dazed. What a swingy round, an absolute roller coaster. Advantage after advantage. Dropped on the floor, but at the end, it's PaperX who managed. Sen nhanh là như thế mà. The orbital strike still here for Borkum. Should they be able to get a plant down, but DyAC's got a lockdown. So the orbital might have to be dedicated to that. Round này Team Secret Eco. Round này mà Secret Eco mà PaperX lên 11 là anh em nhìn này, BenQ còn 2 nữa có anti, DyAC có anti, Forsaken có anti, là hơi mệt cho bên Secret luôn. Là round đấy là round 11 12 này sẽ round 12 11 này sẽ hơi mệt cho Secret tại vì thua thiệt về anti. Anti quan trọng trong trò này lắm. Bên kia có mỗi BenQ anti à? Khó chịu vãi lồn, thằng này ném sát trồ khó chịu vãi lồn. Thề luôn, cái sát trồ này vô học vãi lồn. Kiểu ấy, khi anh em mà đi lùa một con race ấy, cứ đang dí gần nó ấy, nó thả sát trồ ra. Sát trồ đẩy lại lùi về, lùa tiếp nó lại đẩy về, hết flash, hết stun, hết sạch rồi. Thì bắt đầu mình mới được bắn. BenQ có anti, bên kia có DyAC anti để xem counter nhau nhào nào. May phát đấy vừa rồi là gì? Là BenQ không farm được anti ấy. Nhưng mà Jing lại farm được. Jing còn 2 nữa cũng có anti rồi. Để xem nào. And it all happens because they were kind of rethinking their push to the other side, but now stun muộn nào. Bỏ. Bỏ luôn. Bỏ luôn. Forsaken goes, Jing goes, and vice versa. Especially in the latter half of this game. Oh, surely hear that blast pack. Should give them a decent idea. Dubstep again, staring across, watching, sees nothing. Đây rồi, đây rồi. Ui. Giết được BenQ là đẹp lắm luôn đấy. Ui.
manages to double down. He gets another. Jing now gone. It's BenQ and Mindfreak against the world. I know exactly. Jumping to the side. There's the Nero theft. Reveal getting ready to come through. BenQ finds one, but they spray him down. Now it's all on Mindfreak in a 1v3. Revealed again. The plant is in, and it would certainly take a miracle at this point. It's clutch before, but in this instance, like you said, Seth, it's gonna have to be a miracle. He's got Ah shit, here we go again. They are everywhere. That's it. A bite, try to block off. He swings out, he finds one, but now he's done. The counter swing is in. The Jesse Bash will be the finisher. 13-11 the scoreline again. This time the only thing that PaperX are clutching are Ây ơi, mới xem có 2 map mà thấy mệt đấy nhở. Lâu lắm không ngồi xem rồi. Ngô Công Anh. À, nhận định rất hay và chính xác, nhưng aura của A nói không, mặt cười. Cảm ơn em hiểu nghe. Chung là game mà, thi đấu mà, nó còn là may mắn là đi mẹ phong độ nữa mà. Thế nên anh mới nói mà, cái game này là cái game mà bất kỳ ai có thể thua, bất kỳ ai có thể thua, bất kỳ ai có thể thắng. Nó thật luôn. Cái game này nó thế mà. Đấy là điểm hay của nó. Nó không có kiểu dominate được ấy. Không phải nhiều khi là PaperX muốn vội đâu, nhưng mà nhiều khi nó phải như vậy ấy. Tại vì sao? Thứ nhất là gì? Chúng nó có 2 duelist. Thứ hai là gì? Thứ hai là map này là map 4 hướng, nên lúc nào chúng nó phải chiếm một chỗ trước. Không chiếm một chỗ trước là suy. Nhưng mà chẳng qua nhưng mà game này nó đen nữa thôi. Nó thua mấy tình huống nó cũng hơi hơi lỏ tí. Mình thề luôn cái game này nhá. Bây giờ ví dụ nhá, game này eco đúng không? Bạn stun đẹp phát, ném nết đẹp phát chết 2. Tự dưng rao đấu dễ thở luôn, eco tự dưng thấy em game eco tự dưng thấy dễ vãi luôn. Game này nó vậy mà. Thế nó mới là cái hay của nó. Nó không phải chỉ là chạy ra bắn nhau các thứ, nó không có một cái nó không có kiểu một yếu tố như kiểu là chỉ là flash không, nó còn nhiều thứ hơn nữa, stun, drone, mày xong đủ các thứ trên đời đúng không? Anh Công Anh có chứng chỉ tiếng Anh nào không anh Công Anh? Mình có thi TOEIC à? Đúng không ta? Ở TOEIC. Thế nên là mọi người cứ hỏi là game này hay hơn hay game kia hay hơn đấy. Câu trả lời đấy câu trả lời đấy nó muôn vàn lắm, nó không bao trả lời được. Cái với lộ ông lồn up con mẹ clip Gen lên group là luôn mà. Ừ, 48.000 sub rồi. Dạ. Thiếu 52.000 nữa là được đút bạc rồi. Trận này 2-1, trận sau là 2-0 cho Gen.G. Giờ kiếm đâu ra 52.000 cái nick clone nữa để sắp cho mình bây giờ nhở? Ai chà.
Công Anh có trên mấy đội trong franchise không á? Có. Tập suốt à? Nói chung là kiểu mấy khu vực châu Á này tập với nhau hết à? Làm sao cải thiện kỹ năng nghe tiếng Anh Công Anh? Anh có biết đâu, tiếng anh kém mà. Nghe nói thì cứ đi nói chuyện nhiều vào. Không nghe rõ thì mình hỏi, nghe nhiều thành quen rồi mà. Ây da, da. Công Anh khi nói tiếng Anh có cần ý grammar không? Không em ơi. Người ta hiểu được là được mà. Nói nhiều thì nói nhiều thành quen mồm á. Cái nào cần thì mình phải để ý thôi. Nó cũng có nhiều luyện tập tiếng Anh cho mình mà. Anh Công Anh cho em xin cái review màn hình ZOWIE 240Hz anh ơi. Anh có clip review rồi mà. Ở trong kênh á. Nhớ. Valorant Champion Tour Pacific. Nhiều em ơi. 360 với 240 khác nhau nhiều ấy. Khác nhau nhiều luôn đấy. Dạo này còn đọc truyện không anh? Có chứ em. Cái đấy là cái mà khó có thể bỏ được. Chơi game và đọc truyện. Khó. Nó như kiểu thói quen ấy, mỗi ngày ấy. Anh nghĩ là vẫn là PayPlex thắng thôi. Mua cây Vandal Sova chưa Công Anh? trông trông khẩu Vandal đấy vãi lều luôn ý. Anh Công Anh giờ có thể đã nói trên trời dưới đất tiếng Anh chưa? Chưa em. Tiếng Anh của anh giao tiếp hiểu, anh có thể hiểu và nói được á, nhưng mà kiểu về mấy cái kiểu từ mới các thứ ấy thì anh kém mà. Về từ vựng anh kém lắm. Anh không biết nhiều từ. Học hành không đến chơi chỗ nó khổ thế đấy anh em. Thế anh em nào mà vẫn còn đang đi học thì cố gắng học tiếng Anh cho tử tế vào. Tiếng Anh chuyên ngành thì thôi. Tiếng Anh chuyên ngành thì thôi luôn. Khó vãi lều. Able to make sure that they can't set up all around the site on B and just kind of break that pattern, the tempo. With your heavy ultimates, you're going to be able to secure that round, and I loved that kind of mid-round call. I mean, it was very much in the beginning, but that adjustment that they made instantly to say, we want to shut this momentum down now. We also saw a really interesting play on round 4.
And we thought that game was going to be in the bag for PaperX when Viper's This looked pit over. came up. Yeah. This looked done. I mean, the Viper pit's here. All of a sudden, you know, Forsaken steps up, gets 2 huge kills. Envy tries to push on him. Forsaken not fooled at all by it. Borkum on the outside of this, just kind of reading this play really well. Now they're weakened up. Chuyện á, chuyện anh đọc nhiều lắm, anh đọc trên trời dưới biển anh đọc hết. Is so good. In and out, checking the angles, checking behind him, and he's so quick to react to some of these moments. Now I thought he was going to get shot in the back here as he tapped it, but Mind Freak opted to play it a little bit slower, and it was just Kiểu, ôi giời. Kiểu đang ở nhà quen ấy, sang bên này ấy, cảm giác như kiểu muốn ăn muốn uống gì khó khăn vãi chưởng. Order thì lâu, mà kiểu còn nhiều khi không được order ạ. Chán vãi. Như kiểu là thời tiết mưa này hay là kiểu ngày lễ ngày nghỉ ấy, là đông người ấy, là cửa hàng người ta không nhận ship nữa. Khổ vãi lều ạ. Ở nhà mẹ mở điện thoại ra 5 phút cái gì cũng có. Fuck. Tiêu ăn còn một trận nữa mà. Nãy trước lúc stream, trước lúc watch party này mình đang ngồi xem KT với cả cái gì nhỉ? HLE à? Tên team là gì? Mình đéo nhớ nữa. Hanwha Live 3-1 à? Viper trước đánh ở Trung Quốc đúng không? Mình biết rồi, nhưng mình đang hỏi là mình hỏi confirm là trước đánh ở Trung Quốc đúng không? Thần Tiễn à, đúng không ta? Hay là thằng nào ấy nhỉ? Ngày xưa lúc mình chơi LOL mình đi xem Uzi rồi. Mày. Chứ lúc lắm rồi, cái thời mà mình GoPro LOL nó lâu lắm rồi nên mình chả nhớ, mình lâu rồi mình không theo dõi nữa, nên là nhiều khi mình không nhớ chính xác được. Lúc mình GoPro LOL vui, lúc mình GoPro LOL mình chơi với anh em hàng net thì vui vậy luôn. Cái thời mà những hàng net cỏ ấy, chơi game thích vậy luôn, chơi cái gì cũng vui, chơi gì chơi cùng nhau vui vậy luôn. Giờ chơi game toàn chơi mình à, chán. Đúng là khi con người ta lớn rồi thì dần dần mọi thứ đi nó bớt vui đi. Ngày xưa game đầu tiên chơi, game đầu tiên GoPro là biệt đội thần tốc. Xong rồi cái thời đấy thời cấp 2, suốt ngày đi trốn học đi net với bạn. Đi trốn học đi net với bạn thân, suốt ngày ra đánh Dota 1. Vui vậy rồi. Sang bắt đầu tập tành chơi set 1.6. Set 1.6 chết thì bắt đầu sang đánh GoPro LL. GoPro LL thì suốt ngày đánh với bạn, đánh với anh em hàng net. Xong rồi lúc mà có set go thì bắt đầu bỏ dần LL sang chơi set go. Xong rồi GoPro cùng lúc hai trò LL với cả set go. Xong rồi chính thức dứt hẳn với LL, GoPro set go. Xong rồi đến Valorant. GoPro như kiểu try hard em. Hello Thành Lợi.
Ngày xưa còn chơi mấy game kiểu online cùng nhau ấy. Ngày xưa cái game mà chơi cùng nhau vui nhất là mấy cái game như kiểu con đường tơ lụa các thứ này, cày kéo, cày cuốc với nhau ấy vui vậy luôn. Cho là cảm giác khi mình lớn lên rồi ấy, niềm vui của mình nó bớt dần đi ấy. Đến lúc này đúng nghĩa như kiểu là bạn bè chả còn chơi game với mình nữa, chả còn mấy ai chơi game nữa nên mình chả có bạn bè ngày xưa. Ông này nghiện game mà mọi người. Bạn nói là mình nghiện game mình cũng nhận luôn mà. Ít ra mình nghiện game chứ mình không nghiện mấy cái khác là được rồi. Một ngày cho đến một ngày mình giàu mình sẽ đi vòng quanh thế giới thăm hết bạn mình. Ước mơ mà, ước mơ là được đi mọi nơi trên thế giới. Rồi sẽ có một ngày. Farm Together ấy hả? Cái trò nông trại hả? Farm Together. Thường anh còn chơi bị đội thần tốc, anh có quen anh Leo Walker không ạ? Mình không nhớ nữa. Mình không nhớ lâu lắm rồi. Cái thời Covid là cái thời vui nhất. Cái thời ấy, chính ra mình cũng không ghét cái thời Covid lắm ấy. Tại vì sao? Tại vì lúc đấy ai cũng ngồi máy tính ấy, cảm giác như kiểu có thể gần gũi với mọi người nhiều nhất ấy. Nghĩ lại đôi khi cái thời điểm Covid lại là thời điểm vui. Covid là kiểu chính xác thời điểm Covid đấy vui mà. Không có thời gian dành cho những cái việc như kiểu là nhậu nhẹt, bia bủng, ba bủng hay là các thứ. Dành ở nhà làm việc các thứ, chứ cũng vui mà. Cảm giác như kiểu sống chậm lại à? Như em hiểu nói đúng rồi, sống chậm lại. Dành thời gian với con người nhiều hơn là dành thời gian với cả party. Nói chung là kiểu mình nói thẳng luôn là mình là một người khó kết bạn lắm. Mình là một người khó kết bạn lắm. Nên là kiểu khi mà mình đã kết bạn được với ai mình quý lắm. Hoặc là mình gọi là quý với cả mình gắn bó, mình kiểu hết lòng chơi với nhau lắm. Nên là mấy cái thời điểm Covid đấy nó cũng vui. Nên là nhiều khi ấy, nhiều khi ấy mình cũng muốn kiểu dành thời gian với bạn bè ấy, kiểu nhìn bạn bè được đi chơi, kiểu anh em gặp bạn bè các thứ ấy, kiểu anh em bạn bè gặp nhau chơi được ấy. Còn mình thì không ấy. Khi mọi người chơi ấy, thì mình phải tập luyện ấy, khi mọi người đi đâu đấy, có những dịp mọi người đi đâu đấy mình không đi được ấy thì mình cũng cảm thấy buồn ấy. Nhưng mà kiểu nhiều khi đấy là công việc của mình ấy, mình chả, nó công việc nó cũng là đam mê của mình ấy, nên là mình dần dần cũng phải chấp nhận nó dần rồi. Thế là anh em cứ bảo nhiều khi ấy có những đợt dịp nghỉ ấy, được nghỉ 3 4 ngày ấy, mình cũng tự bỏ tiền, kể cả phải tự bỏ tiền luôn. Mình cũng tự bỏ tiền về Việt Nam, vì sao?
vì kiểu nói sao ta, vì mình muốn gặp người thân, muốn gặp bạn bè, muốn có những cuộc xã giao kiểu vô nghĩa kiểu vậy, những cuộc nói chuyện vô nghĩa nhưng phải cuộc xã giao. Yep, BenQ going over now. His third role that he's playing in this series. We've seen him go from, Sentinel into that. Let's go, map 3. Envy, I respect the knife selection. The ice mace, always good. Mind freak now. Oh, goes astral and the timing. Thằng mình vãi lồn này. Just off. They get the kill. They hear the rushing out into heaven. Paint shells flying up. Forsaken still eating damage. Gets tagged low. Sight there's the abandonment. They go ahead, pull back through garage. They want to be able to join in. Funnel one after the other and look to retake this to 5v4. Swing on the corner. Jing going to be taken down. Does spot the head of Envy for a brief second as he goes back up the stairs. Trailblazer going to be destroyed. Doesn't get much. Just further confirming, yes, Jesse Vash is still there. What they're really doing is trying to prevent that space from getting taken. Mình sinh tháng 8, cung sử nữ. So clean from him. Caught with a flash. It's going to be Jeremy. Picks up the vibe. Pushes the corner. BenQ finding one. They hold it to half and Borkum will strike him down. And if my count is correct, 4-1 pistol rounds with much in the lead. 1-0 cho Team Secret. Chứ mà con người mà, khi mà có một cái gì đấy nhiều quá hoặc lâu quá, đâm ra lại thành muốn một cái khác. Kiểu nó vậy mà. Có mới nơi cũ. The way that they've been playing these pistol rounds at times is just way too risky with how they peek into a lot of these angles, a lot of these duels, and Team Secret show that they are definitely ready for them. Now, moving in, Marshall in the hands of Dubstep, which of course worth highlighting again, back over onto the Jet. We did hear from Jesse as well in that very same interview saying, Jeremy's not very good with the operator, so when we feel like we need it, Dubstep plays Jet. But additionally, you want that double duelist. Apparently here on Split has been the developing meta. Double dive setup. Lúc nào qua khẩu shotty trên tay, ông Jing này. Continues to be a first kill monster. Dubstep pulls back, gets himself over onto the rafters. Here's the tap, and does get a quick double. Looks for a little bit more. He gets a third, and Jesse Bash will just absolutely decimate Jing as he comes leaping down from above. A flawless round here. The follow-up of the anti-eco once again. Secret excelling. But do they get that bonus convert again? We saw them streak 5 rounds right at the start. I mean, these are just some nasty shots. I thought maybe he was going to get Jing as well. Potentially. And you have to keep in mind too, with that many frags, you are only 2 points away. Mỗi khi anh thấy bất lực với sự lựa chọn của mình mà không thay đổi ngay lập tức được thì nên làm gì anh? Chung là cái trường hợp này thì anh nghĩ là anh cũng không biết là phải nói như nào, tại vì anh cũng gọi là bất lực hoàn toàn thì cũng chắc cũng chưa đến mức. Nhiều khi chỉ là ví dụ chắc như kiểu ấy, là tại sao lúc mình trẻ ấy, đúng nghĩa luôn đấy, là tại sao như kiểu lúc mình trẻ ấy, mình không có được nhiều cơ hội như kiểu bây giờ ấy, hoặc là có những cái thời điểm mà gặp chuyện gì xui kiểu xui vãi lồn luôn, hay là kiểu nhiều trắc trở vãi lồn luôn đấy, kiểu về mọi thứ nó đều không tốt đẹp ấy, thì anh thường không nghĩ nhiều về nó. Anh sẽ nghĩ như kiểu là thôi thà là đến con mẹ hết một lúc đi ấy, còn nên hơn là đến một lần đấy. Tại vì chuyện gì rồi cũng sẽ có cách giải quyết mà, chỉ là mình muốn đối mặt với nó như nào thôi mà. Rifles away. Won't be able to make it happen. Jing with a nice little fadeaway shot, but 3 weapons. Nhưng mà nhiều khi mình cảm thấy như kiểu là nếu mà kiểu nói như nào nhỉ, kiểu như kiểu là vẫn còn có cách làm đấy, thì mình vẫn còn cố được ấy, vẫn còn thử được ấy, nhưng mà chỉ khi là mình muốn cố mình không cố được nữa ấy. Planting their feet firmly down, HyperX managed to turn that chokehold into a fortress where they will fire back, fighting fire with fire. Their guns were better in that round. Dubstep. You were highlighting it as far as having the blades. Now he's going to operate.
Yes. So this is what he's in this role to do. He looked very clean with it still. First challenges last week. They can try to scout, identify where this Cypher util is at. Fortunately for Jesse Bash, the cam has not been spotted quite just yet. Jeremy in the meantime getting himself situated. Chứ mà kiểu nó cũng giống như là cái việc mà nguyên một năm 2021 ấy, anh không được bắn một giải lớn nào ở Nigma Galaxy ấy, thì anh cũng có bao giờ anh cũng nghĩ là kiểu là nói sao ta, mình sẽ không bao giờ được kiểu mình sẽ khó mà hoặc là cần nhiều thời gian để chứng minh để mình vào được một team gọi là team có khả năng cạnh tranh vô địch ấy, thì đấy đùng một phát thì vào được Blitz, đúng không? Có những điều mà mình sẽ không bao giờ mình ngờ được ấy, nên là anh không bao giờ anh nghĩ quá nhiều về nó, kiểu vậy. Một máu, đúng nghĩa một luôn. Nice. 2-2. PRX very swiftly tie things up, and now the operator. Số chủ đạo là gì cả anh em? The way they push in that impact frag onto dubstep. Operator lost. And that's a valuable tool outside of Team Secret's hands. This is how they play it. You know, you're gonna Oh shit, have that presence 13%. up on mid, but that means that A side Oh is a little bit more man. vulnerable. A little bit of damage coming from Jesse Vash, but that was it. And PaperX managed to overwhelm. I love to bring attention to this toxic screen up because I've been seeing it for the past few rounds now. BenQ always blocking off mid that way. Get out of my way. That vision away from them. Blades on either side, both of them drifting. They make contact. Back away. Dubstep does go in aggressively, trying to take out Jing, but shot not quite going to connect. A flash out, the Seekers fly as well. He's got them down. It'd be gonna be good for Ôi, đừng. God! There's the ninth kill we were looking for! And off the back of it, Team Secret will pull off a thrifty to very swiftly turn the tides of this map. We were setting up for it. We were thinking that the passive utility from the IGL himself might not have been the greatest, but he just sets up for the cage play. How do Dancing around it. How do they keep doing it? I don't know, man. PaperX are starting to... Đây là cái giá gì? Đây là cái giá phải trả khi mà lạm dụng một điều quá nhiều. Đồng đội địch sẽ stack 3 luôn. Nhưng mà kiểu sẽ có một cái gì đó bất ngờ tới là em không đủ tin tưởng nó sẽ xảy ra để làm động lực cố tiếp ấy anh. Chung là dù có bất kỳ chuyện gì xảy ra thì anh cũng sẽ chọn cách không từ bỏ. We know that they won't. But they do have a very hefty stack here in mid. Mindfreak hanging back, watching for any aggressive pushes out of garage. Dubstep. 1, 2, I was gonna say, maybe the 3. Showstopper now drawn out. The chase in towards Ramen, and Jeremy gets himself a third. As they are just shattered. We'll be able to find one. Looks for the second. Does get the tap on the Dubstep, head through the wall. Shoving him back, but the heals will come out from Envy. Cypher Killjoy á. Nếu map này chọn thì mình sẽ... Map này cũng là một map Cypher nó lợi. Nhưng mà nếu mà chọn mình vẫn sẽ chọn Killjoy. Tại vì Killjoy cho nhiều sự lựa chọn hơn. Isn't all that much. The best you can hope for is to play off your smokes and find ways to slip in past enemy lines. But look at this setup. There's just no way you're going to peek into mail room and get out of it alive. Yeah, he tries to play off the backside of the flash, hoping that it was going to just be Envy watching. But it is not. So you can go ahead and find themselves a fourth. Timeout going to be called. And I mean, PRX have been using these. Bây giờ nó đâu phải là cái thời điểm gọi là thời điểm đầu tiên của game ở đâu mà kiểu ít tactic này, ít tướng này, xong cứ cầm 2 duelist chạy lông nhông đổi mạng. Thắng đâu. Phong độ nó chỉ có một thời điểm thôi chứ làm gì mà có lúc nào phong độ cao như thế mãi được, đúng không? Khó lắm. Map này thường ấy là người ta dùng Viper thủ mid thay cho Sage.
Nói từ rồi anh. Vội ấy. Ability. Of split at the moment, you know, just given the recent changes to the map. Before, I mean, you'd say, okay, you get 3 rounds, 4 rounds. Thua một round 50 xong cảm giác game đấu khó quá rồi. Hasn't really been the case as much as late. Not so much. A couple more, and I think PaperX will be able to breathe a bit more easily, but ideally, at the very minimum, you're going to be aiming for that 5-7 half for yourselves. Goes up to block off. Dubstep just going to be finding that dog for now. This time around going for the full potential set play, but instantly dismissed by a bit of presence. A lot of sound for sure. But I don't think Team Secret are worried at all. They know it's an eco. In fact, it's PaperX who are kind of sweating the way that they're jump peeking a lot of it. They're afraid to push out. I mean, they don't rotate off of the noise, and it ends up being a very correct play here. As entry up onto the ramp. Oh, he's just waiting for it. Stinger in hand, still very much at risk. His Dubstep unless he can get it, and he does. Jing pushes out. BenQ with a great headshot. Off the Sheriff, manages to find one, but now Jeremy takes the fight, finds the second, looks for the bounce on the paint shells, lands it at Mind Freak's feet. Chunks him down to 57, and with a swing out from Envy, they'll be able to close it. Đúng em ạ. Viper với Hyper nó nên là smoker thứ hai nhiều hơn, kiểu như là smoker phụ ấy, hơn là smoker chính. Something có. Something đang ở Hàn rồi mà, đang ở bootcamp với cả PaperX rồi mà, nhưng mà chắc cần thêm thời gian tập luyện. Chứ là như kiểu Hyper với cả Viper ấy, nó tường như kiểu nó tường cố định ấy, nó không cơ động được ấy. Nên là nhiều khi nó sẽ rất là khó để đánh sai vào lúc late round. Nên là thường thì nó chỉ là nên là smoker phụ thôi. Bên này chỉ có nóng vãi lồn thôi mà, chứ không có nồm với ẩm. Mù ấy. Something thay ai hả anh? Đợi tí để anh vào PaperX anh hỏi xem là thay ai. Anh chưa biết thông tin chính xác. I kind of like it, but there's no way in hell that you actually push onto A side with that many players from Team Secret holding it. Dubstep as well. Back on that operator. Looks like the role play may end up being the Hello em Messia. Continue to creep up, just hugging along that Viper wall. You are divided. Oh. Divide now. Going to be invested. They're going to go rushing forward. Get ready to drop out. The dog spots Jeremy. Flush him out. Envy dead as well. Shorty from Dubstep, who spots him for a brief moment. Are they going to double face? For a second, it looked like they wanted to go for the push. Jesse Bash tries to get a second, cannot make it happen. There's a singular kill. Dubstep with an operator. They're just going to go ahead and hightail it and let that spike go off. PaperX on the buy, looking good. That's one way to dismantle that defense. The Cosmic Divide just set up a little bit further down, a little bit more shallow, just to block off screens, and that little sliver up by A Heaven itself allows for PaperX to actually drop down with the Trailblazer along as well, coming in from Divide. Everything set them up to eliminate each player one by one. And of course with Dubstep and the Shorty, I mean that was just a sick bit of movement from Forsaken. Air strafing in and out of the Cosmic Divide, nullifying that Shorty. Well, great turnaround. Keep themselves in this building back. Đi cùng nhau nhiều rồi. Vậy là lúc mà PaperX đi lớt rồi. Not a ton of damage dealt. They will force out a couple of additional buys, but as you can see, Borkum 6,050 at the moment, still in his back pocket. Having to spend 450 of that here in this round. Nếu mà hỏi anh thì anh vẫn chọn PaperX thôi, tại vì PaperX nó được đánh giá là cửa trên mà. Tất cả về con người thì anh cũng đánh giá là PaperX nhỉnh hơn một chút, chỉ một chút thôi. Fairly satisfied getting 5 in the attacking half. But obviously they're going to be aiming for more. Showstopper still held on to. See if that comes into play for Jing in this round. Might be it. Starting things off, the Guiding Light. Information not gained though, and then that's going to be the call to play it safe instead. Again, just trying to info bait here.
Not a lot of utility being thrown out by Team Secret either. That's just one Nebula. All the cameras coming from Sentinel hiện tại thì sao á? Ý em là Sentinel ở Mỹ hả? Flash in, another Nebula set up. Things are coming down as well in towards male. Secret realize that, you know, they've abandoned mid completely once more. They could be anywhere. Oh, showstopper. Does he land? Oh no, he gets just over top of that trap wire. Finds the kill. BenQ dead. Decent amount of damage out onto Jing though. Forsaken pushes in, continues the chase, finds the kill. Vội đấy, tao đi mình ạ. The Vile find Jeremy up in heaven. Đợi tí, đồng đội đang móc rồi, đợi tí. The first shot from Dubstep is not going to connect. And he's just got to back away. Chắc là Sen thì anh đánh giá là cũng được. Nhưng mà để cạnh tranh chức vô địch thì hơi mệt. Oh yeah, he hears him now. Lâu lắm rồi mày thấy Jing bay race lỗi. Lâu lắm rồi mày thấy đấy. At this point, though, lost the initiative, but that was a great way for PaperX to go in with that delayed push, baiting out the utility, a cloudburst in just to set up for that Nebula, taking out the camera, gave them a lot more value. They had no idea that Jing was going off like a little bit slower, not so much far. There's one. Do they continue to push for this? Obviously, the round's in hand, but you don't want to lose too many extra weapons. It's like it will just be at the end. Especially not when team Nó là ở franchise mà em, sao nó phải bắn split 1 split 2 làm gì? Nó ở trong franchise rồi mà. Dạo anh hơi béo em lực ạ. Dạo này ăn uống hơi quá trớn. Back pillar. Very careful. You can hear in all of that with Jing quite literally bunny hopping. They managed to still secure each and every one of those frags, and again, the toxic screen with the mental conditioning. It tricks Team Secret into thinking that the sight hit's going to be onto A, maybe mid. There's so much utility getting spent now. Hết game xuống pha Milo uống cho nó kinh tế vậy. Tối à? Anh chưa biết em back ạ. Nhưng mà chắc là không. Tại vì xem cái này xong phải đến 9 giờ. Phải đi xem đến 9 giờ 10 giờ. Em cứ up dần mấy clip trước đi là được. Rồi. Needs to be Johnny on the spot with the exit plan. Walt getting ready to come up. Tries to go for the timing shot. Now has to run away. Into the trap wire. Does go Defy. Slows him up for a little bit longer. Ops held at range. Sao repick ạ? What? In the angle finds him. Now Jesse Bash going to be taken down as well. Has the sight broken open. Infi blinded as he pushes forward. Ends up getting taken down, as will Jeremy. Tag them through the box. 30 seconds left. As HyperX looks like they should be able to go ahead and take this one. BenQ now in a 1v4. Push coming in. Defy gets that headshot through. HyperX. They do in fact tie it. Biết team bạn có ngắm mà lại repick như thế là không nên. Cái góc đấy repick là chết, Yeah, taking heed of Alex's words, right? A lot of these protocols are now tighter. You can see that they actually send out utility first. Make sure that they gain that information before actually going in with the sight hit. And they're not just rushing it right as soon as the barrier drops. They're baiting a lot of the rotations. They're baiting out the utility from Team Secret first. Yeah. Very nice run back here from the side of HyperX. And if this continues, obviously, it just feels better and better for him. Let's see if this timeout from Secret can have a similar course correction. They'll have to fix some of the plays so far, not getting information because of how conservative HyperX has been thus far. Not a lot of early round presence. If anything, just a toxic screen to possibly throw them off their scent. And Team Secret are oftentimes caught unaware. They need to get a little bit aggressive with this, but if they do, there is that sense of possibly getting shot in the back by HyperX. And I just have to remind everyone, there was that round where we see BenQ actually going with deep
lurks as this Viper because of the toxic screen that he has. 5-2 thành 5 điều nhanh nhỉ. Again, it's attention on mid from the side of Secret, but once more, PaperX looking to push their way in towards A. For now, it's just Envy and Jesse trying to hold the line. Do they, once again, creep across towards rope and get themselves situated along that toxic screen for potential play through mid? If they do, they're going to meet the upset. Oh no. Unfortunate there for Envy. Tries to scout it out, but it's completely and utterly spotted. Jing will remove the dart. Secrets go chasing down the ropes. Lộ chết rồi. Destroyed and Jesse displaced. Can't get BenQ, just takes him low. And now, yeah, again, the early call to save comes through. They realize that that final half is on the horizon. And they need as much firepower as they can get. Cậu lên Minh Quang 10k con MoMo nghe. Rời nóng quá tặng anh cốc nước mía. Ôi kê luôn em ơi. Delay, but still finds the kill. Go ahead and get collected together. Good bit of an exit frag. They're very close to their ultimates on the side of Secret, in fact. Off this save for sure, but Thôi mấy câu hỏi mà kiểu VIP bây giờ có ăn được PaperX không thì mình xin phép không trả lời ha. Tại vì kiểu nếu mà có nói có thật, nếu mà có nói có ấy mà kể cả nó là thật ấy thì mọi người sẽ lại bảo là kiêu ngạo á. Thôi. Mấy câu hỏi đấy mình xin phép là mình để dành để lúc nào gặp PaperX thì mình trả lời vậy. Franchise là sau 5 năm thì sẽ xem lại tổ chức đấy còn đủ điều kiện ở trong franchise không. 5 năm. DyAC chicken. I watch left side. Thấy các bạn thắc mắc về team franchise quá, không biết thầy Công có thể nào giải thích một lần cho các bạn được không? Cái này mình phải giải thích đến 10 lần rồi ạ. Về cái franchise này mình giải thích đến 10 lần luôn rồi ạ. Không phải là mình chảnh hay mình không trả lời gì đâu, nhưng mà mình trả lời nhiều lắm luôn rồi ý. Possibly, if anything, to start this retake, but with how PaperX are playing, they're going so far back. It has to be so much space for Jeremy to just slip into Garage. If he could land a shot, that would be huge. But PaperX have completely evacuated the site. They're going back to mid. Swings out of his own smoke, does find BenQ. 11 HP. As they start on the defuse, everybody's zoned so far back. The pop flash doesn't find anyone. There's the near ult theft. There's the kill on the Mind Freak. And now they get the reveal, the chase on top. 4-1 luôn. Jing on for an ace. Jesse Bash, the nade comes thắng in. rồi. Got the reset. 7-5 rồi. The time is not there. Jing with the ace to deliver the 7th round win. PaperX, they have the advantage. Switching sides. And I was just thinking about it, but this is why they have those heroic plays. It's not oftentimes it's just magical, mechanical skill, but rather players that are set up for it. Seemingly, the strategy wasn't quite there, but it's just so careful about this, so controlled. Having the game sense to know to rotate back through mid, to push out at the right time, to throw out those paint shells, to shoot people who are flying up at him. Such a quick reaction. And then from there, just no hope. An ace, what a way to end the half in style. Phát đấy thật ra thì chưa thật sự là tốt lắm. Tại vì nếu phát đấy tốt thì phải pick cùng nhau cơ, chứ pick lẻ thế thì cũng hơi suy. Vòng bảng một team bắn 7 game bạn ạ. À đó 9 game chứ. 10 team, tất cả team đều gặp nhau, top 6 vào vòng trong, top 4 bị loại. À top 4 đợi sang mùa sau chứ không phải bị loại. My bad.
Ôi, đi vệ sinh cả anh em ơi. Gaining that map control up by mid. You have players up inside of vents, players inside of mailroom, and then the footsteps intentionally to bait out that push, bait out that peek from PaperX. Công Anh có vẫn đang trau dồi tiếng Anh không? Mình không, nói chung là mình dừng việc học tiếng Anh lâu lắm rồi. Mình chỉ kiểu học ở trường ấy, còn kiểu nói chuyện biết nhiều hơn, nói nhiều thành quen hơn nữa. Kiểu vậy. RGX với Chaos á? Anh nghĩ là Chaos thích hơn. Flash coming down. Ooh, the close peek. BenQ dealt with. The drop out of Heaven. Jing does manage to find Jeremy with a shorty, having to close the gap, but swiftly then dealt with. Gun recovered. All Spectres now for the remaining members. Trying to get everybody as healed as humanly possible. Borkum not there to receive, so still will be sitting quite low. Trailblazer goes in. Catches, gets the stun. DyAC dealt with. Not having the timing on this too. Delayed rotation over. Oh. Don't pick that again. Đây là năm đầu tiên của franchise mà em. Năm đầu tiên. We are tied once more. Secret bringing it to 7 after just consistently incredible starts to every single half. And it's that consistency that sometimes Ta nghe sắp hết pin rồi. Secret their lead. Of course, begging the next question, will they find it in this round? They have some guns. They didn't lose that much. Ngô Công Anh. Đoán tỷ số đi thầy. Cảm ơn nhà cái đã đến từ châu Phi nha. Anh nghĩ là 13-10 cho PaperX. That's going to spell problems for PaperX. 12%. Pushing forward mid, widely abandoned. Sebastian then lurk over towards A. Cam set up. Có hôm qua anh xem hết trận Sentinel đấy mà. Almost certainly will be hearing as he just continues the tap and dubstep forward. The Hawk, oh, it goes into the corner. It actually doesn't confirm. Anh có coi trận sau không á? Anh nghĩ là có. Và đang tay nghe đang hết pin, chắc hết game này phải sạc.
Có cách nào team anh được đi bắn kiểu Master hay Champion không? Không em ạ. Bắt buộc phải là năm sau rồi. Năm nay chỉ là để bắn xem có slot lên franchise hay không thôi. Còn có slot lên franchise thì hẹn anh em năm sau sẽ bắn như thế này này, xong rồi tranh slot đi Master. Bắn Master xong thì đi Champion, kiểu vậy. Tức là anh em hiểu nôm na như kiểu là ngày xưa ấy, Master với cả Champion thì ai cũng có thể có cơ hội được đi ấy. Nhưng mà bây giờ Master với cả Champion nó chỉ dành cho những team thuộc franchise thôi. Đơn giản vậy thôi à. Anh em làm gì làm, anh em cũng phải bắt đầu từ franchise, sau rồi mới đi được đến Master. Đi được đến Master thì mới có cơ hội để đi được đến Champion. Đơn giản vậy thôi. BenQ will be the finisher, a flawless round. A masterful spray Jing. transfer and BenQ Jing! Khó có Jing. So clean, so good. All of these rounds, that audio bait does not phase PaperX at all. The way that they actually called it clear because of device guiding light. All that information gathered, all that position gained, the space gained to push Team Secret back in towards a heaven where PaperX were just set up for success. This is where things can get dicey. Economy starting to build up for PaperX. Which a must-win round here for the side of Secret. You want to stop PaperX from being able to get the 10 with relative ease. See a lot more attention being paid to mid. In the rope room. 2 up in heaven. Ôi, ôi, cái hút nhiều khi nó bóp. Dubstep in a bad spot. Jeremy, however, finds another. Dog going to be expiring. As the heals come in, much needed for this Rays player. Borkum spots Forsaken. Things now start to fall apart. Envy running out, can't offer up anything, not even a sliver to their Astra player. With everybody else healthy, still in a good spot. Chỉ thêm đội thôi, chứ mấy đội franchise không bị out anh em ạ. Chỉ thêm đội thôi. BenQ immediately aware that the push is headed towards A. Question is though, will he find that initiative? Over here, Rope tries, so close, but just fires right past Envy's ear, clipping him, but not killing. And now Mind Freak, I think well aware that Sếp. gun is still going to be valuable. Thật ra thì buy được không nhỉ? Buy được, bắt súng cũng không tệ. Nhưng mà DyAC hơi yếu tiền tí. Thôi xếp đi cho an toàn. Not over yet, but consider the fact that this is how Team Secret has been playing. We're gonna have to see a switch up from. Nói chung là mình giải thích cái này nhiều ấy, nên bây giờ mình giải thích là mình cứ bị hơi bị lười ấy. Tại vì cái đấy nó dài lắm, nói ra kiểu bị mỏi miệng ấy. When you don't have players on the other side of it, it just allows for PaperX to slip through mid once more. And of course, that's where they found those frags. That's where Borkum actually looks back behind into Garage, taking Forsaken down. Numbers advantage for Team Secret is big value. Cân nhờ. Game cân nhờ. A little bit iffy for some of the people on the side of PaperX. I mean, yeah, being able to get that kill was pretty much everything in the round. Mình nghĩ mình chọn Oni. Back out to help protect Dubstep at least for a little bit longer. Finds Divide. See the energy building up a little bit more there at the watch party. Operator in hand though, Forsaken. Jeremy has Showstopper. Heavy investment, looking for it. Oh, they come jumping right at him, and the operator's on the ground. Jeremy with 2. Does he expect the close angle? I'm not sure, but Defy, he runs into the concuss. And the site gets completely shattered open, as does the economy. And that leaves BenQ and Jing to pick up the pieces, but not quite. Yeah, they just have to run away. Way too much. You need some form of firepower as you get ready to go into this next round, losing the lead here. And that's just gorgeous from the side of Secret. Khó mà. Đúng không? Anh em thấy không? Khi mà bên công ấy nó có một cái bài setup đẹp ấy, thì bên thủ cũng khó lắm, khó thở lắm, không dễ đâu. Nói là map thủ nó chỉ lợi hơn tí là. Thiếu 119 like đã được 1000 like rồi. Anh em có thể cho xin nốt 119 like được không ạ? Cảm ơn anh em rất nhiều.
Mình đang ở sinh. Ôi. Ô hề. Thiếu 22 line nữa đủ rồi. 12 line nữa. Anh xem lâu thế chưa đói à? Trước lúc bật cho mọi người xem thì mình có ăn rồi. Rồi, 1000 hơn 1000 luôn rồi. Cảm ơn anh em đã like ha. Đối mình thì đã đủ rồi. Cảm ơn anh em rất nhiều. Thanks. About the exec was just perfect for Secret. I want to see a PaperX timeout soon. They're doing the same things. It's not working out. They've only got one more though. JH là dự bị em ạ. J nó vướng học nên là nó không commit full time được. Or do I wait until they make it to 10? And it is a tough call. It is. If you don't fix it soon enough, it's going to be a big problem later on. So. Oh. Ooh, the hawk, it doesn't pop. It actually expires, so no info confirmed. Mindfreak has to jump and the shot's flying, so now they know there's at least. Đúng rồi. Bên này bạn không được ăn kẹo cao su nhá. Bên này bạn không được ăn kẹo cao su. Bên này không được ăn kẹo cao su. Không được ăn kẹo cao su, không được hút pot, không được hút thuốc lá nơi công cộng. Hút pot và bị bắt là đi tù. HyperX is kind of ended up reading this right as far as where they're putting the lion's share of their players. Jesse looking to hold, but Jing just snaps on. Doesn't even take that much damage. Seeker's now unleashed. Envy looking to spot him out, and Jing manages to find yet another one before getting taken down. Gravity well. Jeremy backing away. BenQ gets himself situated here in the corner. The swing out. He's vulnerable, but he still finds the kill. But do they expect DyAC? The answer right now looking like no. He's playing nice shot, DyAC. Perfectly, and Borkum will fall as DyAC finds 3. Ủa? Tại sao lại không được thì bạn phải hỏi bên sinh chứ? Sao hỏi mình? Hút pot, nếu mà hút pot với cả mà bán pot ở đây là đi tù ạ. Starts off with Jing finding that instant snap onto the head of Jesse Vash. Yeah, that the follow up. Còn kẹo cao su thì mình nghĩ chắc là nó nguy hại tới môi trường hay gì đấy, bla bla gì đấy. DyAC set up to again just frag out of control on the site. Dubstep now buys down a bit with the rest of the team, likely offering up a weapon. Có mà, bạn được sử dụng ma túy mà, nhưng mà khi mà bạn sử dụng ma túy mà bạn bị bắt ấy thì đó là treo cổ bạn luôn. Chứ nó cũng không có gì nhiều đâu mà. Nó treo cổ bạn lên luôn thôi mà. BenQ will fall. That's A site now broken open. Not that they necessarily know that. Must be thinking about it, but the spike isn't quite committed to the A site yet, so that's the one major difference now for Team Secret. Seeker sent out just gathers more information, and they call that it's pushed towards the middle, but fortunately Forsaken does not find that value. Tries to play off of it. I mean, he had to have known that he had really weakened him, but ends up getting a bit too aggro. Anh thử ra ngoài hút pot cho em xem đi. Mấy thành phần này thì mình xin phép ban nha. Envy the first to fall. The spike goes down. Dubstep gets Jing. Looks for a bit more, and this time Jesse Bash will find the shot. 3 members left alive. Mindfreak, the last one standing. Nhiều ông comment kiểu bị mất não ấy, đéo hiểu. Kiểu đây là não của người ta này. Như các bạn thấy, đéo có cái con cặc gì trên đấy cả. Không phải đâu, mình không hiểu, nghĩ thế là buồn cười hay gì chứ mình đéo thấy nó có buồn cười gì cả. Những câu hỏi đấy chỉ là đang chứng minh cho thấy mọi thế là bạn ngu vãi lồn thôi. Chấm hết. What the fuck? Cypher cam as well, staring around. It's not looking the right way. He pivoted back. They would have been able to spot him. But there's a trap. Tay anh bị đau ở chỗ cổ tay một tí. Exit by the screens towards the defending spawn. Again, Secret fighting back, trading blows, and retaking a lead 10-9. And they breathe a little bit more life into Team Secret. Thật ra thì có đi tù hay không, ở Việt Nam mình có hút chích gì đâu. Mình thuộc dạng là không hút thuốc lá, không hút pot, không hút cần, không gì hết mà. Nội tạng mình sạch.
Nên là bán chắc cũng được giá. We're on only into day 2, week 2. It's feeling super intense between these two teams that now that we get to double digits, that timeout gets called out. Yep. Opts to go for it right as they lose the lead once again. But this has to be everything. Because if TS Ông nói chung là mình đeo cái này chỉ để coi như kiểu là mình cố định tay mình để mình đỡ di chuyển nhiều ấy. Em hùng đi à? If not, that could be it for PaperX in this matchup. Just see how serious Alex has taken it too. Cho em hỏi muốn hát pro thì vui PC cỡ trên tiền banh. Anh không rõ về máy móc lắm nhưng mà chắc nghĩ là tầm 30 triệu. Chỉ PC 30 triệu chắc là đủ rồi. Anh ơi, chuột anh debounce, anh để bao nhiêu MS với anh còn không biết cái debounce là gì luôn em ơi. Sorry em. Anh Bell đã rescan 10.000 đồng. Chúc A mau khỏi. Cảm ơn Đức Anh béo nghen. Thank you. Hay chà, có người hỏi phát em hùng đăng ký luôn mà. Được quá nhở. Gravity Well comes out. They try to nade him out. He will be good for one. Overall, I don't think you're going to be nonplussed about that if you're PaperX. If he did not get that one, Anh hướng dẫn này, khi mà có những cái setting nào mà em không biết ấy, tốt nhất em không nên chỉnh. Nói thật. Doesn't exactly favor PaperX all that much. Sure, you lost Duelist. It's not that huge of a problem, but you lose out in defense. Muốn là có à em Hùng. Được quá nhờ. Ngô Công Anh. Mau khỏi nhé KPAX go bro. Cảm ơn Prehe. Thank you. Oh. Thằng Jeremy toàn đứng trên hút bắn chết người ạ. Wow. Jeremy gánh quá nhờ. Jeremy 22 mạng luôn rồi. Gánh quá rồi. Xếp thôi. All about finding BenQ from here. Boombot cleared. Just keeping Borkum's position a secret. The jump out, he's got the right idea. He puts some damage in, but BenQ cannot follow up. Dubstep, the one casualty. Secret are now one round away from taking this to match point. And you talked about it, Seth. We had to see results from that timeout. Where is it? It's not here. What was that push into garage? He did it alone. Ngô Công Anh. Tưởng 13 đến 10 PAX mặt mếu. Cả nhà cái đến từ châu Phi nghe. À, cái hút này nó bị sai hay sao ấy mà. Tỷ số đang là 11-9 dành cho PaperX. That's going to be the pit, just cutting off mid, but from what we can tell, Secret have no intention of playing around it. Gravity Well trying to buy some time. Dubstep just going to go ahead, tailwind out of this one. Mind Freak looks to hold the sight, but he misses the time. And Dubstep breaks open the sight once more. 2 kills, a Cosmic Divide now invested. Just looking to make this completely and utterly unassailable. Push getting ready to come through, but Borkum, he just strikes him down. What, the very frame that his head came out of the Cosmic Divide? How did he get that kill? Pre-aimed, a little bit of a deadly premonition, and he senses those pushes from PaperX. Team Secret have been reading them like a book, or even just setting up a lot of these plays. And look, they have to go save. This is one of the worst feelings in the world. Hai duelist này, không có Briston này, không có gì hết này, không có một cái gì để chống hết này, không có Sentinel luôn này. Khó chưa? Cả đúp nghen. Đắp. Get an upgrade for his troubles now. Doesn't have to try to carry through with a Spectre, and they've got a decent crossfire. The swing out. Okay. They clean them up. But the cash is plentiful, and Jing goes down at the end. And that could now be everything. He does have a showstopper to try to rely on. He's on light shields, though. Yes. And that
is potentially a big haymaker. Oh. This one Cosmic Divide just blocks off so much, and of course that frag from Borkum out of Thôi nowhere. DiAC chỉ khó ấy, DiAC chỉ có phán nó cút nó cũng nắc đối thủ luôn. So much that PaperX have to tuck their tail between their legs and turn away, and now they're playing so much more defensive. Lại pick. Bắt đầu là muôn đời pick chay cái team này, đéo hiểu. Forsaken ngắm ngang, chưa có ai mà đã pick rồi, đéo hiểu muốn định làm gì. Thà như kiểu là Forsaken nó đứng nó nhìn nó đi từ city, mày đợi thấy địch thì bóp flash ra bắn. Someone to break that trap. Looking like he wants to swing it. He does. Forsaken with a monstrous kill. I've got your trail. Ôi rồi ôi, chưa hết. Unable to find it. Scopes back in. The paint shells fly. He ends up getting caught by the Seeker. Chưa có hết. Completely and utterly blind. The decay expires. They're storming their way through. BenQ, does he go for the push? They drop into the ropes. He misses the time, but Borkum has worked his way through, catching Mind Freak. 30 seconds left. 3 players left alive. Spike on Envy. Anh nghĩ là do Talon phong độ đang kém. The showstopper pulled, jumping away. BenQ comes in from behind, finds one. Showstopper from Jing gets the elimination. Borkum's taken down, and PaperX managed to persevere. Hết tiền rồi, team Secret hết tiền rồi, lại 12-11. OT nhỉ. Trận này giống trận 100 Thieves với cả Sentinel đấy, và bây giờ vào OT. Bây giờ vào OT xong rồi thắng 14-12 cho PaperX. Not expect. Was that showstopper? Was BenQ coming back out from mid, nullifying this this B tower defense? What a quick swarm! PaperX, they still need to do that 2 more times. The buy's still not great, but the blade's going to be pulled here by Forsaken. Other than that, a Cosmic Divide. Here. Any kill, though, for Jesse. That neural theft is in. Right now he's playing all on his lonesome. Dog doesn't spot. So the answer's no! And they push off of that! Đéo check luôn. Divide will be able to trade it back. There's going to be the smoker now gone from the side of Team Secret. Sao đó đây rồi? Dubstep comes in from behind, and they completely wipe him out. 13-10 thật, nhưng mà là 13-10 cho Team Secret. Ôi trời ơi. Well, burn them down. It seems like Secret has finally done it. There's the neural theft. The knives, they make a brief little contact, but BenQ, the IGL, left on his lonesome. He will die alone in the alley. Dubstep finds 3 as Team Secret will take this matchup, a battle of SCA, and they will crush it. 13-10, they are victorious. Burying those graves for PaperX. Just leaving them out in the open. A bit of a push, and Team Secret completely catches them from the back, up in front. Dubstep stepping up to the plate. What a performance from Team Secret. It's Jesse Bash, a man of his word. Said how badly they wanted this win. By God, that he IGL the ever-loving hell out of this to get it to him. But so close the whole way throughout. Cũng là 13-10 nhưng 13-10 này hơi lỏ. Thua. Jeremy uy tín vãi lồn. Jeremy bắn race uy tín vãi lồn. Chắc tại mình mắt hơi cận ấy, nên mình đoán nó hơi nhầm bên. Nhìn kiểu, nếu mà nhìn kiểu nó bắn, nhìn bọn PaperX bắn ấy, nó cũng kiểu lúc nào cũng đoán được là chúng nó sẽ đẩy cho đấy hay là làm cái gì đấy lúc đầu ấy. Nên là kiểu toàn bị mất người trước ấy.
Đang yên đang lành, chả có cái đéo gì cả, tự dưng hai thằng lòi ra pick ram, xong chết. Thằng lồn bao cum. Trời ơi, cho em hỏi em ở Sinh muốn mua áo Blitz có mua được không? Hình như là không có, chưa có bán đấy mà. Thằng EV là bắn kinh à? Từ cái đợt mà nó bắn thay thằng Lenny ở Ấn Độ ấy, anh đã bảo là thôi xong rồi, Lenny sẽ đéo bao giờ được bước chân ra khỏi cái địt mẹ mày, cái khoảnh khắc dự bị rồi, anh biết ngay rồi. Nhìn nó bắn được cái giải Ấn Độ ấy là biết rồi mà. Ai giờ lại giờ nghỉ. Phải sạc tai nghe anh em ơi. Tai nghe còn bao nhiêu đây? 11% ạ. Fuck. No hope. A lot of people. PaperX are going to be able to take this one. I'm not even trying to call you out. All good. But, you know, I felt like there was a spark. There has been that dip from PRX. We saw them struggle. We saw them nearly drop that Lotus. And I wasn't sure if it was... Mình để đây mình nói anh em vẫn nghe thấy mà đúng không? Now, whereas Secret have been on this upward trajectory. It's, you know, obviously it was never known as a fluke. I want to clarify that. When they took down Team Liquid over at Lock-In. We knew that this was a strong team. The fundamentals always looked good since they, you know, showed themselves off for the first time at that event. Ôi trời ơi, nói chung là đeo tai nghe sạc thì được, anh vẫn đeo được thôi, nhưng mà anh không thích đeo vừa sạc lắm, cảm giác như kiểu nó cứ hại hại thế lồn nói nên anh không thích. Cloud này chờ bao lâu ta? Chờ lâu thì lại đi, em biết làm gì. Tóc ơi, tóc dài nhanh đi để còn đi cắt tóc lại. Không đi bắn SEA Games trông ngu lắm. Đúng rồi, thế anh bảo mà bây giờ ai cũng biết chơi điện tử hết rồi, làm gì có chuyện mà cứ đi đẩy xong giết hết người ta như ngày xưa đâu mà. Đến lúc mà mình phải biết thay đổi thôi, chứ làm sao mà có thể mày cứ bắn theo một kiểu mãi được, dập khuôn mãi được. Hai 2023 rồi. Anh nghĩ là không kịp đâu. Không cần phải thay người, nhưng ý là kiểu phải đổi đi thôi. Chỉ một ít cung Sova map Lotus đi anh có bắn Sova map Lotus đâu em? Ai mới vô địch thì team đấy là team mạnh nhất thế giới em. Champion. Trời ơi. Đây sẽ là loadout bắn giải.
Anh review cho em keyboard nào ok không anh? Bàn phím cũ em mới hỏng sáng nay, đang bắn. Anh thì bàn phím anh thích dùng của HyperX hoặc là cái dòng Ducky anh đang dùng này cũng được này, cũng ngon. Anh thích mấy cái bàn phím mà kiểu nó không có đèn mấy ấy, kiểu ít đèn này, xong rồi kiểu nó đơn giản ấy. Giá có chắc không anh? Bàn phím HyperX hình như đâu đấy nó có, HyperX bây giờ nó rơi đấy vào tầm triệu mấy, gần 2 triệu hả? Tóc kiểu đéo lên này. Tóc tự dưng nó có một cái đường bay ở đằng sau ạ. What the fuck? Cảm ơn Su Su Nghen. Chỉ em một vài cung cơ bản mapper đi anh. Mapper đấy anh chỉ bắn cung thẳng. Ôi hôm nay ngày xem giải mà. Mấy cái hướng dẫn này xem nào. Pơ à? Cái Valorant này bịp vẫn luôn mày. Khó lắm, cái Valorant này khó lắm. Khó mà đoán được. I was told you are all the best. That is why I'm here. My ult is ready. Chỉ cho 1-2 cái nữa nhá, không mất hết nghề. À, đi vào đây này. Đầu tiên là đi vào đây này. Check B long đi vào đây này. Em nhìn đèn cái cửa sổ ấy không? Cái cửa sổ ấy không? À, nhìn cho ai không? Đây giữa hai này. Để cái ở cái bên trái, ở cái chấm bên trái ấy, cái chấm bên trái không? Chấm bên trái vào giữa đấy. Scanning ahead. Check mid để chỗ đéo đó nhỉ? Thôi bên công đi. Bên công thì anh hay có combo này, đứng vào đây này. Nhìn này không? À. Rồi 50k chỉ được demo thôi. Em nhìn cái đầu có mũi tên không? Nhìn cái đầu cái drone ấy, cái đầu cái drone ấy, nhìn anh này. Cái đầu cái drone kìa. Một revealing area. Shock dart. Shock dart. Cái này để làm gì? Để vừa phá alarm bot, vừa cũng check. Check A này, tính vào đây. Em vào đây. Cái điểm giao này, thấp xuống một tí. Revealing area. Hoặc hơn nữa ở đâu nhỉ? Nếu đánh B nhanh thì đây. Scanning ahead. Thế thôi nhá. 50k thế rồi, nhiều quá rồi. À, bình thường 50k được có một cái rồi đấy, hôm nay khuyến mãi là thêm 3 cái đấy, hết.
map nào mình dùng Sova? Map Per này, map Ascent này, map Haven này. À mà khuyến mãi còn lỗ cơ. Một ông 50k mà 800 ông xem luôn ạ. À mày kinh tế này thất thoát kinh tế rồi. Nó ổn rồi. Cho em hỏi anh Công Anh để HZ chuột bao nhiêu vậy? 1000. Cho em order thêm 3 cái đi anh, UX đó anh ạ. Đấy 1 cộng 3 là 4 rồi còn gì. Pro player hay giấu nghề không? Rõ ràng rồi. Đấy là công sức của mình mà. Anh em phải biết là tất cả những cái lab này là điều lab của mình mà. Mình cũng phải cần phải thời gian công sức của mình nghĩ ra chứ. Nó còn là timing của mình này, nó còn là mình phải nghĩ xem là kiểu mình di chuyển như thế nào này, nên là line up từ đâu nó sẽ hợp lý hơn này. Ví dụ nhá, như cái cung check mà lúc cuối cùng mình bắn đấy ấy, là khi mình mà đồng đội mình nhá, khi đồng đội mình rớt tới B là cái cung này nó tới. Bạn hiểu không? Tức là đồng đội mình chạy ra B lo ném flash chạy tới là cả cung này nó sẽ tới. Tức là địch mà phá cung thì sẽ không bắn được đồng đội mình, mà địch mà bắn đồng đội mình không phá cung thì nó sẽ bị quét. Anh em nhìn nó đơn giản thôi, nhưng mà tất cả những cái đấy là mình phải tính hết mà. Mình phải tham minh xem là từng thứ một mà. Không, tại bạn ấy vừa donate thì 50k nên là mình phải lại giải thích lý do. Anh em làm bên Qjoy hỏi live không ạ? Qjoy cũng biết live up luôn nhá. Nếu anh em là cần live up Qjoy. Map lồn thì cũng biết luôn. Không bạn, agent của ai thì người đấy phải tự tìm việc chứ. Agent của ai thì người đấy phải tự tìm nhá. Như kiểu là coach bảo bạn bắn con gì thì bạn phải tự tìm cách để làm cho nó bắn tốt hơn chứ. Valo đã pro player rồi mà, chứ không phải trẻ con ở đâu mà cần cái gì cũng phải hỏi, đúng không? Thôi bây giờ mình bảo, bây giờ anh em làm bên cái gì ấy, thì ấn vào player duo thêm một tiếng luôn, mình hứa tất cả các map mình là chỉ live hết luôn. Chỉ êm cũng chỉ được hết luôn. Coaching lấy giá player duo 1 tiếng, bạn sẽ có Ngô Công Anh trong 1 tiếng. Công nghiệp đâu, nó gọi là gì? Nó gọi là cơm áo gạo tiền, nó gọi là công nghiệp nữa rồi. Anh tự nghĩ line up để tránh bị đánh bản quyền line up à anh? Không em. Anh line up thì tìm trên mạng nhiều mà. Mọi người cứ hay bảo anh ấy là line up chỗ này chỗ nọ ấy cũng được ấy, nhưng mà anh nghĩ là cái line up mà mình tự nghĩ ra ấy, không, thứ nhất là cái line up mình tự nghĩ ra nó sẽ tốt hơn, mình sẽ dễ nhớ hơn. Và khi mà mình dùng một cái lab nào đấy, mình sẽ biết là cái lab này nó sẽ cần timing khoảng bao nhiêu giây thì nó tới, hoặc trong trường hợp nào thì mình nên dùng, kiểu vậy. Chứ không hẳn chỉ là việc là tìm xem đứng ở đâu. Nếu ví dụ như mà tìm một line up ấy mà bắn để ra chỗ đấy thì nó đơn giản lắm, nhưng mà nó còn phải là chỗ đứng an toàn, line up nhanh, mọi thứ, đúng không? Ví dụ bây giờ vào nhá, line up mà dễ, bạn vào bạn bắn luôn, nó không mất thời gian đấy. Đắc Canh Bell đã uy scan 27.000 đồng. Chừng này xin được line up nano net split a cô a mặt mếu. Cảm ơn Đức Anh Béo nghe. Line up nano à? Qjoy à? Map đấy map mới em ơi. Anh nếu mà mấy map cũ thì anh biết. Split thì anh không nghĩ là có line up để lắm, tại vì split đa phần ấy là khi mà anh em đi vào sai ấy là anh em đã mất cái molly để clear góc rồi. Tại vì thường bây giờ ấy, cái meta bây giờ ấy là line up molly của Qjoy hay dùng để phá đồ nhiều hơn. Nó bây giờ nó như là kiểu line up, nó như là kiểu shop đàn của Sova ấy, nó sẽ ném lửa để clear góc nhiều hơn đó. Chứ nó không dùng để ấy nhiều, nó không dùng để ấy. Không dùng gọi là sao nào? Nó không dùng để postman nhiều nữa. Mất macro hơi khó cho DyAC.
Hả? Đấy tháng 4 mà, Marco vẫn ở DyAC mà. Không bao giờ DyAC nó nhả Marco ra đâu. Con Sovan như bây giờ mình nghĩ là nó cũng là ok rồi, nó không vậy lắm. Ví dụ nhá. Ví dụ về việc Relax. I've already sorted everything. ví dụ như về một cái việc mà line up mà nó có mang lại tác dụng cho mình. Bắn Sengo, Sova, bắn Sova bị nerf. Bắn qua chamber tương tự rồi em chuyện có bắn Sengo mở xương. Cái đấy thì không bị nerf thật, cái đấy không bị nerf được. Swarm grenades, check. Killer robots, check. Oh, don't worry. They only kill when I say so. My Ví dụ ultimate ấy, is ready. ví dụ bình thường ấy. Hôm nọ anh em nào xem mình bắn Killjoy ấy, anh em sẽ thấy cái lab này ấy. Cái lab này nó có tác dụng gì? Cái lab này là thứ nhất là nó nhanh. Nó sẽ đúng lúc mà đồng đội mình tới. Rớt vào A ấy, ví dụ rớt A, quả lab này sẽ tới. Khi mà anh em rớt vào A ấy, anh em sẽ sợ những thằng nào? Anh em sẽ sợ những thằng trong side, anh em sẽ sợ những thằng ở short đúng không? Hoặc là sợ những thằng ở heaven nó rotate từ B về, đúng không? Thì cái quả lab này ấy, khi mà anh em rớt A ấy, khi mà đồng đội mình đi tới ở đây ấy là quả lửa này nó nổ. Thì lúc đấy làm gì? Đồng đội mình sẽ chỉ cần nhìn ở short là chính và trong side, không sợ thằng heaven nó bắn. Đấy là cái lợi của những cái việc mà lab mà mình tự nghĩ ra ấy. Thì mình sẽ biết là công dụng của nó sẽ như thế nào. Kiểu vậy. Swarm grenade out. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Here. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Here. Placing swarm grenade. Oh shit. Here. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Placing swarm grenade. The fuck? Như vậy đâu nhá, đây. Placing swarm grenade. What the fuck? Here. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Initiated. My ultimate is ready. Swarm grenade out. Swarm grenade out. Swarm grenade Chơi out. Killjoy vui mà. Area's Mình clear. thích chơi Killjoy vậy thôi. Kiểu chơi game nó nhàn này. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Placing swarm grenade. Initiated. My ultimate is ready. Ôi! Swarm grenade out. Area's clear. Placing swarm grenade. Initiated. My Ôi game ultimate is xuôi. ready. Bye bye. Swarm grenade out. Area's clear.
vãi lùn mày không? Swarm grenade out. Placing swarm grenade out. Here. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Lỗi rồi. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Here. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Placing swarm grenade. Oh, fuck. Placing swarm grenade. Oh. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Đúng rồi. Swarm grenade out. Không đứng được gần. Không đứng được đâu hết. Đứng trên cũng bị đốt, đứng dưới bị đốt, đứng đậu hết bị đốt hết. Đấy, thường là Killjoy dùng nó sẽ để đồ để dùng như này. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Chỉ trên này không đốt đâu, nó dưới này đốt hết. Rồi hết rồi nhá. Lố quá. From HyperX this time around, right, Clinton? They Với phong độ của HyperX hiện tại thì không biết nữa. Gen.G cũng không yếu đâu, Gen.G mạnh á. Gen.G có thằng kinh bắn kinh vãi luôn, đúng nghĩa luôn, kinh bắn kinh. Thì xem xong thấy có bắn anh không? Thôi em. Xem xong thì anh cũng suy nó phải rơi vào tầm 6 tiếng rồi em. Tha anh đi. Ông nào donate một củ file thì làm luôn video full layup nhỉ? Nếu mà donate một củ thì layup đấy sẽ chỉ dành cho bạn donate thôi em. Rồi, kinh đấy chở DyAC chứ. Uống xì Starbucks quá mà không đặt order được. Starbucks. Starbucks có cái nước dâu ngon quá ổn. Đó, 10 củ là có hẳn cờ lê luôn cho nó chắc. Nói chung là hiện tại thì bây giờ ấy, membership thì anh em mới có cái clip là hướng dẫn để setting kiểu setting ngoài desktop với cả setting Nvidia thôi á. Nên là mình đang nghĩ xem là mình nên làm gì đấy để gọi là membership có thêm quyền lợi ấy. Đã khái vậy.
1M có full map không thầy? Không em. Vô Công Anh. Nào mình cùng dự đoán tiếp một game full kế map thôi anh, Invasion hả? dấu lớn. Được quá, 1 tiếng thừa. Cảm ơn nhà cái đến từ châu Phi nghe. Anh nghĩ trận này là 2-0 cho Gen.G. .223, 212, 265. KDA 1.4, 1.8, 2.0. Vãi nồn luôn. Cảm ơn Hào Nguyễn nghe. Video live dành riêng cho gói hội viên thì bác cầu. Thế thì hơi lỗ. Ô em Harry nhá. Được luôn em ơi. 499 là 5 lít, 5 lít. Lại mất 30% cho YouTube rồi. Thank you em Harry nghe. À mà YouTube ăn dày đét. Cái hình này sẽ ở đây hơi lâu ấy, cái hình này ở đây nửa tiếng thì phải. Nhưng mà donate những cái này ấy thì mọi người kiểu donate cái này thì kiểu nó hiện với cái hình ấy để tên của những người donate được lâu hơn á. Nó chịu em 500 mấy ấy. Chứ còn donate YouTube này thì nó cũng lỗ nhiều mà, YouTube ăn nhiều mà. Kiểu kể cả mấy tiền membership ấy là ăn 30%, xong một tiền đấy là 2-3 tháng mới nhận được hay sao thì anh mới nhận được. Nhưng mà tiền nào cũng là tiền nào anh cũng nhận hết. Anh biết cô Đinh Đại Ngọc không ạ? Em thấy anh có friend với cô. Trước cô dạy anh thì anh học tiếng Anh cấp 3 là cô dạy lớp bên cạnh. Cả mít mít nghe. Nhiều màu quá, nhiều màu sắc quá, nhìn không quen ạ. Cảm ơn Trí Đức Nguyễn nghe. Donate MoMo thì nó không hiện lên stream, mọi người không hiện tên mọi người được ấy. Những người kiểu người donate người ta cũng muốn được hiện tên mà. Anh học đoàn thị điểm. Không hiểu có cái platform donate nào riêng không ta? Nhảy một bài cảm ơn donate ạ. Thôi em ạ. Thôi. Mấy anh Nhật này tóc tai lúc nào cũng thướt tha nhá, nhìn trông điệu ấy.
Đội nào anh đánh giá yếu nhất anh ạ? Đấy. Detonation Focus Me. Đây, nhân tố bí ẩn này anh em này, thải bắn kinh vãi luôn thề. Hai thằng này. Kinh Meteor với cả thằng này bọn mới vào cũng kinh, ba thằng này. Ba thằng này bắn kinh vãi luôn thề. Tập team lúc nào cũng mệt nhất ba thằng này. Mệt vãi lều luôn, đi về sai cái thằng kinh này nhá. Nó bắn mấy con Sentinel ấy bắn mệt vãi trưởng luôn. Kiểu ấy, anh thề luôn nhá, chơi game nó gặp mệt nhất ấy là gặp mấy thằng mẹ, không phải mấy thằng duelist đâu, mà gặp mấy thằng Sentinel biết chơi ấy. Nó setup xong rồi nó bắn với setup khó chịu đừng hỏi luôn. Thằng này là một trong những ví dụ điển hình luôn. Đúng rồi, thằng này là xưa King KR ấy. Headset họ dùng là gì vậy anh? Anh không biết ạ, anh không biết em ạ. Anh chưa được ngồi đây nên anh chưa biết đâu. Thôi anh không tư vấn mấy cái kèo cụng đâu. Thắng thua xong mọi người lại blame anh mệt lắm. Xem mấy giải anh có định học live không? Nói chung là cái gì hay thì mình học, cái gì mà mình kiểu xem thế mà mình thấy hay ấy thì mình học. Học nhiều hơn không bao giờ thừa mà. Có thể có nhiều cái hay mà mình không biết, hay là có những mấy cái trick ấy mình cũng không biết. Suckers. Anh hay dùng bàn phím của hãng nào ạ? Em định đầu tư. Trước thì anh dùng HyperX. Đầu tiên ở HyperX, xong bây giờ anh đang dùng bàn phím ở bên bootcamp này là Ducky. Anh cũng thấy không có Talon mạnh hơn. À không có Patifan mạnh hơn. Anh đéo biết nữa. Thằng này like hay sao ấy? Như kiểu team anh cũng toàn người like hết này. Thằng Nef là like Trung Quốc và cả like Thái Lan này. Còn mấy thằng kia cũng kiểu Malay với cả với cả Trung hết này, kiểu này. Like nhiều mà. Sang đây anh mới thấy nhiều người like nhiều. 30% đủ chưa ta? Hồi sáng thêm tí nữa đi. Tối còn chơi. Anh lúc nào cũng quan niệm một điều là mua đắt đấy, nhưng mà nó phục vụ tốt cho mình ấy thì mua một lần còn hơn là mua nhiều lần đồ rẻ. Đấy là quan niệm của anh. Ví dụ như con chuột anh đang dùng này, anh mua nó với giá 3,5 triệu. Anh thấy là giá đấy là cao, 3,5 triệu là một số tiền không nhỏ. Nhưng mà sau khi dùng thì anh thấy nó đáng. Kể cả có bảo là con chuột này 5 triệu anh cũng thấy nó đáng. Anh chỉ cần thấy thế là đủ rồi. Anh aim train như thế nào vậy ạ? Anh chỉ bắn bot thôi. Anh cứ vào anh bắn bot, bắn the range chứ. Tầm 20-30 phút. Không, anh đổi sang con này rồi. Anh đổi tầm hình như là một tuần nay rồi. Em tưởng hãng tặng anh ạ. Nhưng mà lúc mà kiểu người ta bảo ấy,
thì anh không có ở Việt Nam ấy, nên anh đành phải mua trước xong rồi anh mang sang Sinh anh bắn giải. Anh nghĩ là end game em ạ. Anh thấy là con này nó binh lắm rồi. Anh chưa tìm được điểm nào để chê cả. Form cầm thích, độ nặng vừa phải, đúng nghĩa là vừa đúng ý luôn ấy. Ascension thì mỗi nước bao nhiêu đội anh? Mỗi nước một đội em ạ. Sinh 1, Việt Nam 1, nói chung tất cả đều 1. Giải này giải châu Á đúng không anh? Đúng rồi, giải châu Á. Con Pram trước ok không anh? Con Pram trước ngon mà. Nhưng mà con này nó ngon quá nên anh phải đành phải đổi thôi. Công Anh cho em hỏi tầm 3M công đại học thì DAV3 Pro ổn không anh? Thôi cố thêm 500 nữa mua con ZOWIE luôn cho sướng em ơi, anh nói thật. Đó là lời khuyên chân thành ấy. Mic bị sao á? Tại mình đang để xa mà, mình có để sát mồm mình đâu. Tại vì tai nghe mình chưa đeo. Tai nghe đang sạc. Mình được có 32% à? Để sai tên rồi nè, đúng không? Nhưng con EC1C wireless ở Việt Nam tận 5M lận anh ạ. Phải lộn, em mua ở đâu 5M vậy? Anh mua có 3,5 triệu mà. Anh order một tuần 3,5 triệu. The fuck? Xài mấy đồ không dây có bị sợ bị trễ không anh? Không em ơi, 2023 rồi, công nghệ nó đỉnh lắm rồi. Đúng rồi, anh bán bằng tai nghe không dây luôn. Coach của Gen.G là người Úc. Phải order mà. Mình cũng là order mà. Anh dùng tai nghe đi, anh dùng tai nghe không dây mà. Chỉ là anh đang sạc thôi. Ascension lấy một team. Tóc anh á? Thôi em bỏ qua tóc anh đi. Đây là sản phẩm của việc đi cắt tóc vội trong vòng 1 tiếng giờ nghỉ của Đông Tây Barber. Anh nghĩ đấy sẽ là lần cuối cùng anh đi đến chỗ đấy cắt tóc. Kiểu mấy cái chỗ barber đấy người ta kiểu cắt nhanh để người ta lấy số lượng ấy, lấy doanh thu ấy. Thế là cắt cháu là cẩn thận. Anh Công Anh bình thường có dùng sáp hay gôm không ạ? Không. Anh không dùng gì hết. Tóc anh để nó làm nó ra theo là ra. Đông Tây Barber Nguyễn Thái Bình. Biết mà Đông Tây cắt nhảy thì mình ra con mẹ 30 size còn hơn, 30 size ra còn được gội đầu đắp mặt nạ các thứ, còn sướng hơn. Fuck man. Mình bảo là bạn ơi, trước lúc mình cắt mình bảo là bạn ơi, 2 ngày nữa mình có lịch chụp ảnh nên là bạn cắt cẩn thận giúp mình nhé. Và đây là kết quả. Dân buồn nó là như vậy mà. Không, anh không nhuộm đen hại tóc lắm. Đéo bao giờ tin tưởng được những chỗ cắt lần đầu thì cay vãi luôn.
big changes. Anh em biết đấy, anh em có biết đấy là mình đi sang đây ấy, mình đi sang đây bắn giải ấy, mình cầm tai nghe của mình sang, nhưng mà mình quên đéo cầm cái USB để dùng wireless. Đỉnh không? Đây, tai nghe mình đây. Cái ổn, đi xa nơi lúc lắp gear vào. Sao tìm mãi đéo thấy cái USB của cái tai nghe đâu nhỉ? Cúc luôn. Không cần pe lại tại vì anh có hai cái tai nghe mà. Anh có một cái nữa ở bên Sinh đấy, anh cứ lấy anh dùng thôi. Please take it away. Trận này để xem có đột biến gì không. Nói chung là anh em đừng bao giờ nghĩ cái trò này ấy, mà nó có một kết quả đã định sẵn. Có ai nghĩ là Team Secret sẽ thua PaperX đâu. Nói chung là không biết ở đâu. Game này mình bảo rồi, ai cũng có thể thua và ai cũng có thể thắng. Leading towards Gen.G. Lotus. But I'm there with Let's fucking go. I think that with Phil Collins, I'm in agreement with him. I think that Livestream nhiều người xem phết. Nhưng mà thi thoảng mình mới được xem với mọi người như này thôi. Tại vì hôm nay là chủ nhật được nghỉ ấy, chứ còn mấy ngày sau cũng không chắc cũng khó. We'll see how they fare because those score lines 13-9 on Fracture, a Detonation Focus B ở bên trái là đến từ khu vực Nhật Bản. Ở bên phải trên màn hình các bạn sẽ có Gen.G đến từ khu vực Hàn Quốc. Talk about Sylvan joining this roster. One of the big ones, of course, is God Dead. Tissueless for now, but what we saw from him in that matchup was just great because his KO absolutely on point when it comes down to setting up assists. Now look at this. DFM, Gamble Stack set up over towards B and C. Everybody else up from Gen.G drifting towards A, but not seeing anything. They're going to start cutting back. King taking some damage. He needs some help, and Meteor is there to deliver. Suggest, however, answers back with 3. Now a 4th. Spike down. And are we just going to see a pistol round ace from Suggest? They're setting him up for it. In my Valorant? In 2023, in current Ace! Suggest getting a pistol ace? Ace! DSS has work cut out for him now. The first round, he's shaking. Should have seen the shoulder there. Cho nó cái ace! Here's the question, DFM. Do they just try to set up for Suggest to get this? Ôi trông kìa, trông setup kìa. Damn good idea! Well, there is a statement if I've ever seen one. Suggest, once again, we were saying this many, many times in your opening series. Welcome back to Duelist. Without a doubt. I mean, take a look at how he actually snaps onto pop off, every one of them. I mean, you know, King isn't like Suggest being the King, not King. Not King to play. Yeah, exactly. Just to clarify. What in the hell did we just win? Bắn thế này thì bảo sao mà mày sao đam chả dự bị. Bắn mẹ một con duelist này thì cho sao đam bắn làm gì cho mệt. Wow, Anthem now getting involved, wants some kills for himself. Quick snipe there on a Meteor who had invested into that Marshall himself. Then for now on the back of Rubble, lines up too. I mean, tag down so low, God, that just unable to finish it off. Bắn xong tự hú là chuyện bình thường mà. Mình bắn hay mình hú là chuyện quá bình thường luôn. That's now going to be a weapon upgrade. That's been hitting share shots since last week, but now a triple. Nature girl down. Surely they can't bring this back in the brink. Được quá là Junk nhờ. Could be
Miraculous. Calm down guys. Spike still down, however. DFM có Suggest thì bên này chúng ta có King. Từ từ. Try to spin this around and pull off a thrifty. Thought it would have gone down to aim duels. Mới 2 round mà game đấu cân vãi lồn mà. Two of them next to each other, they might be able. Giấu tên 000 đã uy scan 50.000 đồng. Livestream vui vẻ. Cảm ơn dấu tên 000 nghe. Ôi, số đẹp ấy. Holding onto that chair for the smoke doesn't cover everything. And now, I think they realize this. But they still managed to grab that spike and start drifting away. That was risky. DFM already set up for this. They have the off angle through the door. They're running out of time. They need to be able to get in here. They need to find the opening kills, and they won't. Suggest will still claim 2 more. Now just 1 away from a showstopper in round 3. But this was still a very good amount of damage dealt by Gen.G. I mean, TS. This is the guy who was getting a lot of these sheriff kills since last week. But when it comes down to it, DFM has a lot of these protocols just to take a rubble control. And that's what we saw last week. Sentry actually using the Shrouded Step to get further in. What was surprising to me though was the fact that he actually didn't really buy. Seldam bắn giải mà, Seldam đi bắn lại giải chuyên nghiệp ấy, bắn ở lock in ấy. Bắn bị suy vỡ đồn á, thế từ đấy đéo thấy bắn nữa luôn. To be found. Everybody from DFM just widely ignoring the site thus far. Rada, line shot through the smoke from stairs. Takes out Sylvan. What a stray shot to find, and Meteor couldn't chase fast enough to try to get the kill. Plant will come in, however. Takajay gets ready to swing from the left side. Spots Nhìn rồi. Nhìn thấy bên trái thì sao ạ? Thì bên phải pick. We'll just back away. I think that overall that's going to end up being wise. King playing up top, but okay. Boombot does not scout. The dog does. Spraying through, and eventually King going to be taken out. Takajay finding the elimination. Rada going to fall. CS claims 1, claims a 2nd, but Anthem drops in, Bulldog in hand. Manages to find the kill. Suggests gets got. Meteor the last one standing. Can he pull it off? The showstopper. It takes him so low. The back. Chết luôn. Kill him, and it does. DFM. They have the 3rd round. A C4 to set things Mày vãi lồn với anh Nhật Bổn này. Possibly the first one that we've had all Pacific League. A blast pack kill. And it's just that measured play from DFM. And also the showstopper, of course, but the way that they came in with this retake, waterfalling down off of each other, finding those trades, finding those peaks. Not the start at all that we expected from Gen.G. Satchel có gây đam mà. Satchel để càng lâu thì bạn gây đam càng nhiều. Good lord. 9-0. How long will the celebrations continue? That's the grand question now. By here for Gen.G. TP well deep into the back site. TS looking to intercept some reinforcements. Kìa, chưa. This time will end up falling. Kìa. Trying to find a kill, but they turn it Hút around. luôn. Ra ai làm gì ạ? Ra ai làm gì anh em? Sếp. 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 And at the same time, it's just not so good, but TS. And that's just unfortunate timing. They're just swinging just a fraction of a second too early, right before that flash connects. They watch for it. Anthem missing the shot. They're continuing, trying to get on top of him. Up on the ground. Map này map công mà. Nói chung mà thủ có lên tầm 6-7 là đẹp. Scoped in. The timing a bit off. Này. Catches content. Looks back and what a hit on the đẹp luôn. Bắt 3 súng đẹp luôn. Nhưng mà mỗi tội là buy được không ta? Buy được. Chắc là 2 thằng phải cầm Famas, phải cầm Bulldog. Omen drop được 1. Chắc là 1 ông. Being able to come in with a set play to push straight into C, and TS actually going so much deeper than we expected, down past defender spawn. It was something that actually pushed and ensured that DFM would not be able to come in and retake. Trying to stay focused up. Thông cảm anh em.
CSGO nó dính với mình 7 năm mà anh em. A little bit high there is the aim. Tại vì cũng chẳng bao giờ gọi Bulldog mấy ấy. Free. Hearing all this motion, wants to try to put an end to it. Anthem push off the angle. Nice layup. TSGO swinging around the side. Oh, Gets him in the head, right through the corner of the wall. Trailblazer jumping in, doesn't find the stun. Suggests here a drop. Doesn't get one, but Meteor ôi Mito. himself a third. Drops off of rope and Hay. J snaps onto his head, but can't do the same to Sylvan. Plant can come through, and Gen.G continue to claw their way back. This bears and brings back into mind how crucial information is. Once your position's given away, it's much more easy for Gen.G to reply in kind. But it's the high-speed push that they have, the way that they actually take down the site. All of these protocols, smoking off stairs, got dead with the flashes. Dẻo nhở, thằng này bắn xét dẻo vãi lồn ấy, thề. Mẹ nhà mày không hoa mỹ, không màu mè. Bắn hiệu quả. Things to replay throughout that one. Didn't get a decent look at the watch party for Gen.G, but I'm sure we'll get to see them moving forward. As long as Gen.G continues to do well. Meteor, obviously low on cash, not opting for any kind of buy. It's a bit of damage from the nanoswarm. Up traps and instantly claims right his head. He's going to push the smoke, but there's no way he's prepared for this one. Zenfree does catch him. Nothing to be gained, though, as far as a weapon is concerned. So still operating with the Sheriff. Gets a couple taps in the King, but cannot find that elimination. Nightfall does go out. Sylvan on the hunt. You should run. The backside. Spots the Anthony's gonna find, so he can't really do much about it. Ends up falling. Takaji to the rescue. Does help find the kill. King now is looking to defend. And he will King! King Carter. Hai mai đổi tên crazyguy VN nhỉ? Now Gen.G chases and claws their way back into the game. You took 3 rounds from us, we're going to take 3 right back. And of course, those 3 kills at the very end, they were rushing, hunting for this win. The way that they sent out their ultimates, the way that Goddead sets up for Meteor to actually drop up top to heaven again with that blade sword. Even with the lock. Rồi, ngày xưa bắn cho DyAC ấy. It's a little bit expensive. Chính xác nó phải như này. Chính xác tên ngày xưa nó phải là như này. Nó chính xác. They do very well held back. Time that they decide to try to go for that stack over on A with 3 people. It's the time that we see attention paid. Tên CSGO là thế mà. With multiple members wrapping up around mound. Cái đấy ngày xưa anh em biết từ đâu không? Cái đấy ngày xưa, nếu mà anh em không biết, ngày xưa mà từ 1.6 ấy, có mắc cái lọc hay sao ấy. Does he just decide to rush? Tries to get in on top of Takaji, but yeah, cover not coming in. Takaji gets the shot, swing from Rada, finds Goddead as well. That's going to be the reveal, and TS is sent sprinting. Did manage to recover the spike, however. Now he and King really have their work cut out for them. Tên của game thủ có thể tự ý thay đổi không á? Được mà. Nhưng mà khi bạn thay đổi tên thì thiệt cho bạn thôi. Tại vì bạn đổi tên nhiều thì người ta sẽ không biết bạn là ai thôi. Game này hay này. Chết mẹ 9 giờ rồi, chưa mua đồ ăn tối nữa. If you were in Gen.G shoes right now, there's not much that you can do. You're trying to find some duels, but DFM really aren't giving any to you. You can see the way that they're positioned on the mini-map. Nothing exposed. Just around the corner is Suggest. Waiting. Yes, dead. King taken down as well. A flawless round to reclaim the lead for themselves. And that's a great momentum break, because one of the things that we've been seeing from Gen.G thus far, obviously only one series, but versus RQ, it was slow starts. The second map, dropping here on Lotus, dropping the pistol, dropping that, obviously that eco round. But then, nhanh hơn một tiếng mà. 4 consecutive right at the start, and then they went on this massive streak to run back and dominate the half. So DFM breaking that momentum already is a very good sign for them. I mean, we've already seen several strats from DFM early on the pistol round, C and B push. This time just playing it safe. Gen.G are struggling to adapt, but they're not backing down. Mấy thằng Gen.G đánh nhanh nhở? Đánh nhanh vãi lều luôn đấy. Không chiếm nhiều, chỉ đánh luôn thôi. Trông.
Meteor, he's looking for the push, and he's not expecting the high angle. Something that has to be taken into consideration if you're going to go for a dry peek like that. Otherwise, don't do it. King will apply on Rada. They look to try to get this retake. Nice pop flash up over the top. Boombot cleared. Work now cut out for them. Try to retake this. HyperX, however, does manage to find one. Fairly sad, safe. Gets out of the smoke, but it's actually him who finds that third kill. It suggests 1v1, 1v1. TS. He's got the shorty, and TS has no HP. The push in, but the headshot is instant. A gorgeous adjustment from TS. And once again, 4-4. And the timeout being called. This is interesting, but a welcome one nonetheless. I want to draw attention to Anh order SC1C ở đâu vậy anh? Anh order có người quen giới thiệu á? Không nhớ tên Facebook. Chắc phải check lại. He is able, TS is able to hide inside of these sneaky spots and block off so much space, so much vision from Suggest, denying that defuse. Yeah. Tactical I mean, timeout. this timeout, I think for some might seem puzzling, just given, like, well, they just won the round. Why is this a thing that's happening? It's because they're trading back and forth. It's because they haven't been able to go on that streak. And this is fairly typical of Bile to say, okay, I'm seeing things that aren't going right. We're misplaying in these ways, and even though we're coming away with the round win in this situation, this needs to be tightened up because it is exploitable, it is something that will get punished, and he wants to see it corrected immediately. You can see that that's exactly what he's doing. DFM's coach, on the other hand, that's what I'm wondering. Sân khấu nào cũng có máy lạnh mà. On back. Now we're going back and forth. If you are able to actually get that lead and then you throw in a lot of different mixes, different changes, different adaptations, you'll be able to keep your opponents on their toes, and that's exactly what these teams are looking to do. Lại nhanh. Đánh nhanh vãi lều à. Không đánh chậm, lúc nào cũng đi cùng nhau đánh nhanh. Rồi, trả giá luôn. For now, it will just be surrendering the plant, allowing it to go off, but Jest, double blast pack plus showstopper very much available. Look at everybody in that back hall. It's pretty open, but look at this push coming in. What? A great headshot. What? Well, watching from the side at water. Phát pick đấy người ta gọi là phát pick ăn tiền đấy. Looks at TP back over towards B main. Doesn't get spotted. The Jest. Rocket at the ready. Sees God dead. Doesn't know what hit him. He ends up going down. Anthem up above. Finds another. Oh. It's TS. Oh my god. Trying to persevere. Wow. Zenford pulls off the spike for a moment. Wow. Fortunately for Biles. Wow. Bắn vãi lều mà hai team cống hiến đấy. Hay đấy. Basic anh đặt đoán bằng grab. Call a timeout, but your opposing team gets to talk as well. Is the one who gets to kind of play off maneuvers on this because he has those ultimates to work with. His team are able to come in with that team play. Suggest especially, I think, was the one who started things off, and then having the additional manpower just to deal with whatever Gen.G throws at them. Thế mình bảo mà đừng có đoán là ai trước ai sẽ là người thắng. Game này nó vậy mà. Right off the rib. Time though, very much occupied. Door's gonna get tapped. Zenfree spraying out, doesn't want to catch a stray headshot there, so will back away. Just finds Meteor with the nade. How did this happen? Over by the connector door. Oh, unaware. Meteor wanting to dash straight in, but immediately denied by Suggest with those. King còn một ở con T này. Signals to Gen.G to rotate all the way to the other side of the map. DFM having the information off those sheriff sounds now. The revolving door being pulled as well. Oh no. HyperX. Not like this. HyperX finds a second as God Dead will crumble. TS will come around from the back, gets that elimination. Judge in hand as well. Moves up close. Still will be able to get the plant.
Fortunately for them, the ping's not correct. Cam comes up. Đục chết. Nhìn là biết bị đục chết rồi. They have to assume Judges recovered. It's gonna be playing in a close quarter situation. Spam the box, get the kill. And DFM will be able to break away from Gen.G. 2 more rounds we played out in the half. They're gonna have the lead. Once again, it all happens and starts. This was a round with Gen.G not having that much to work with. Kiểu game MOBA ấy, game MOBA kiểu nó là di chuyển nhiều ấy. Còn game này nó là êm mà. Kiểu nó còn là êm nữa, nên là kiểu nhiều khi nó không chính xác như máy móc được. DFM has done their homework. Melaphobia has done their homework. I mean his homework. Mình có nên ăn tối không nhờ? I keep harping on about it. The growth of the teams has just been incredible to watch. Teams that very much underperformed at lock-in have now been looking quite competitive. I think DFM being probably the strongest example by a fairly large margin, I suppose. But even RQ, we've been seeing improvement. Ý là kiểu nên ăn no hay là kiểu nên gọi cốc Starbucks xong rồi ăn cái bánh ấy. Tại dạo này béo quá, muốn giảm cân. They're heading over towards B. Làm cốc trà dâu. Slow creep up, wary that somebody could be still forward over at Rubble. Bên này á, bên này anh ăn mấy đồ tàu ngon. Planted, tapped at all. Surely that sends some warning signs to your head. It does now. There's the nightfall. Anh có uống trà sữa đâu, anh uống trà hoa quả mà. Kiểu mấy cái trà dâu á, không uống trà sữa. Fought as well, destroyed, no reveal to be found. 5 members strong on the rotate, but TS has the back 7. Sylvan gets 2. Anthem and Rada both taken down. Suggest now set up over towards Tree, but here's the counter rotate. The Seekers showing them exactly where they're going. Will finally get cleared out, but the spike is going to end up on the C side at the end of it all. And you just don't have any spike planted initiative whatsoever. You completely lost the timing if you're DFM. Suggest and Zenfree, so far on the opposite sides of the map. Gen.G, look at the positioning from King. Okay, one noted, Nanoswarm popped. Most of the util now dealt with, no paranoias, no fragments, no flashes. Không, order đồ ăn phải nghĩ đấy. Order đồ ăn là phải nghĩ đấy. Tại mỗi lần order đồ ăn là tí lúc nào nó sẽ rơi vào tầm 15 đến 20 đô. Nên là thường là sẽ phải đi nấu ăn nhiều hơn. But 4 members left alive, only Meteor as a casualty. Okay, little consolation prize for the round loss. But Gen.G fighting back. They bring it within 1. So we're looking at a 7-5 or a 6-6. Either way, I think a hell of a lot closer. Tại kiểu anh là thực dạng người thích uống nhiều hơn ấy. Kiểu lúc nào cũng buồn mồm ấy. Anh mà không uống thì anh sẽ ăn, mà ăn thì không bao dừng được. Nên anh thường anh uống nhiều hơn. Ây à. This is such a big brain play from Gen.G. I have to call to attention. TS was on a big lurk because of that lockdown. And he was able to come up from the other side because that's exactly where DFM would retake from. Up towards attacker spawn, defender spawn. Now on to the next round. It's a quick push. And from the shadows into his own dark cover. He knows this entire spot is clear. And it gives his team sinh tố lúa mạch. push into side. Anh em nói vậy thôi, vậy không order nữa vậy. Nước mía có. Sugar cane. Mua bột matcha uống mỗi buổi sáng ạ. Giúp tỉnh táo cả ngày, đẹp da mà làm mình không thèm ăn bậy. Bột matcha thì pha nhà ở Hawaii. Cứ pha vào nước nóng uống thôi à? This team has been winning retakes on retakes and it looks really good, especially on the A side. When 7-5 bên thủ Lotus là một tỷ số siêu có đẹp luôn rồi ấy.
Mùi tanh ạ, mùi tanh thì thôi. Ngô Công Anh. Rồi trận này dự ai win đây đại ca mặt cười. Cảm ơn nhà cái đến từ Bắc Cực em. Anh vẫn nghĩ là Gen.G win thôi. Nhưng có thể là đây có thể nó sẽ là 2-1. Với sữa và đá thì thành trà sữa luôn rồi. Với sữa và đá thì nó thành trà sữa luôn rồi, nó đâu phải là nước uống healthy nữa đâu. Tí nữa anh có chơi game không? Anh chắc không em ạ. Chứ mà anh cũng không thích uống nước hoa quả đâu, nhưng mà uống cái trà dâu ở Starbucks thì dễ uống. Mình là người mẹ mà mình thì gọi mẹ đã gọi là food boy rồi, nên là kiểu bảo giảm cân ấy là một cái gì đấy khó khăn nữa luôn. Nhìn đồ ăn ngon mà không được ăn, khó khăn nữa hơn. Meteor, the Korean Jet. Right now, they're actually on opposite ends of the scoreboard. So just with the 14-6 and 7 assists as well. Anh tưởng ăn chay toàn bột thì mới dễ béo chứ. A lot of value from that first pistol round that we saw. The thing is, we've only seen 7 rounds of Gen.G on defense on this map. They had such a strong attack versus RRQ, you know, a 9-3 half, that we didn't have to see too much. They got held up quite a bit on their own attack, so we'll see how this goes. Anthem gonna instantly be finding 2, taking down TS and Sylvan. Meteor swinging around the back, trying to get this pinch through the attacker's spawn. Just find another kill to even things up. Just down, 32 HP. Anthem as well, tagged low. No healing available. So they're gonna start shifting towards A, and King, he's getting a very good read on this, but can he do anything about it with this classic? He's a little bit paranoid about stairs, and that's the one thing. But look at how he's positioning back in towards the revolving door. He's just going to play off any sound that he gets. Meanwhile, his teammates, it's so important that they don't die. Suggest is just lurking and waiting for them, though. Oh, just cutting away the opposite side, though. Oh, God, Dad. Oh, the plan. He might fall into this. Oh, but he gets the check read. luôn mà. What a sense of him. Get the pinch. King is still hiding there. Mình đéo nghĩ là nó sẽ check cái góc đấy. Suspect that there's likely somebody at drop, and King might have seen just the corner of Anthem there. Again, great shots. Does run out into Zenpri. Just trying to split his attention, but with neither King nor Meteor having taken damage prior, can't get that one-tap kill. So Gen.G will go ahead, find a pistol round win the second half. It's such a little play, but it has so much value. King in this retake, just hiding by the revolving door all that time, actually comes up in the best possible moment, a jumping right click. It didn't quite land, but it does throw off Zenfree's crosshair placement. It does. Nhưng mình bị một cái ấy, mình bị một cái là mình mà không uống ngọt đấy, như kiểu là lúc mà mình mà muốn tập trung ấy thì mình cần đồ ngọt, kiểu vậy. Thế nên lúc nào anh em nhìn mình bắn giải ấy, cũng phải có một cái gì đấy ngọt ngọt để mình uống. Đấy là auto luôn. Well, the number's falling a bit here for Suggest, 14, 7, and 8, but still a very solid scoreline for him. Just 13 rounds into this, so approaching over a kill per round. Kind of playing it safe too. They heard some footsteps and they immediately turn away back in towards the B site, but Spike's on Takaje and he's just camping up by attacker spawn. Nếu mà bình thường ấy, anh mà không uống đồ ngọt ấy, anh sẽ hay uống cái gói cà phê, cái caramel latte của Starbucks. 5 đô cho 4 gói. Lúc mà bắn giải sẽ là một cốc đấy. Là tỉnh. Tỉnh vãi lồn, tỉnh luôn. Cái Secret Lab ở Việt Nam mua ở bên Lazada và Shopee em.
Starting to get a little bit eager for kills. Caught out in open positions, and DFM are just playing incredibly safe. It's 30 seconds now and they have Chứ mà nhiều khi biết đồ ngọt là không tốt đấy, nhưng mà không tránh được. Tại vì mình cũng cần sự tập trung ấy, tỉnh táo á. Goddead still moving over to see it, trying to check things out. Good. Does have a Phantom, one pure rifle. If he loses it, that could be catastrophe for the rest of his squad. Catches one, paint shells fly. Has to back away. Plant will go through. 4v4 with the attempt on the hold. Backs off to waits for his team. Nói chung mình không cần một lối sống hoàn hảo ấy, mình chỉ muốn vừa đủ đấy, chứ mình cũng không gọi là quan trọng cái việc mà lối sống hoàn hảo quá. Nice fight, try to buy some further time. Prowler goes in. King clears out one. Also takes out that trap wire. Silver just rushing in, instantly snapping on the Takaje's head. Chạy bắn cay ớt. To get a beat on King there. The defuse will come in. Gen.G will tie it up at 7-7. Minimal damage sustained by Gen.G. And that means they get to bring forward their guns in the next round, sustaining their economy. DFM had some good ideas, had some good shots on towards Meteor. Even the fake on towards A. 7 đều. Round này mà Detonation thua thì cũng hơi mệt. Hai Spectre, một Bulldog, một Phantom, một Sheriff. Rồi, round Detonation Focus Me phải thắng và giữ được nhiều súng nhất có thể. Now, with the guns in hand, how are you going to deal with this? Paranoia out. That's the question. Yeah, Paranoia as well as the C's burned. DFM back into its mound. King and Meteor are here. King is the one making first contact. Obviously, Goddead is here. They could actually try to go for DFM's Flash. set play and use it against Flash! Xong! Flash comes out. Meteor, I mean, just goes ahead, shoots straight in ahead, and will fall. It might not be the slaughter that they were looking for, the massive set play, but it's still a very nice kill. Kẹt rồi, chó chui gầm chạn rồi. Nó biết 4 thằng ở B rồi, 4 thằng ở C rồi. Nó đéo làm gì được rồi. 7-8. Yeah, they are cut off. Trap wires behind or right in front of them, so can't really get past these without giving away their position. Don't have to either. Bound by bound, they advance. Bound by bound, they actually steal space and positioning away from DFM. Cút rồi, cút rồi, cút rồi. Rồi, cút rồi. Run through to see sight into the open arms of 3 players from Gen.G. Looks like that is going to be the choice. Fight on one side, paint shells in the back, Fragment trying to buy some time, Ready goes rushing through it. Actually does whip on King, so just spins, takes quite a bit of damage, but then follows up. Goddead taken down, the site broken open, now it's just the 2 flankers trying to make something happen. A massive hit coming through TS. Chữa hết rồi mà, tự dưng chữa hết. He's into the poison orb, finds one, interrupts the plant. Sylvan, he sees him. He's just a hair off from being able to get him. And then he has it. He tries a TP to safety. The head hitbox gets exposed, and Sylvan will close the round as Gen.G will take the lead. TS. I mean, this was such an explosive push onto the C site. The way that Raider starts things off with a bit of a chữa hết luôn mà. Nhìn này, đầu tiên là Killjoy này. It catches the rest of them on the site. But then the 2 flankers, like you pointed out, Seth, they were able to break things apart because of the initial frag, because TS such an aggressive TP into the poison cloud. Great on him to be able to get one. Yep, that is indeed a pen. Success, kid. We're gonna pump our fists. He looked at it, he's like, is this a pen? Yep. Không quan trọng quá trình, cuối cùng nó vẫn là kết quả. Rồi, King từng bắn ở DyAC. Nước tăng lực anh thích Red Bull hay Monster hơn? Anh không muốn cả hai. Anh nói không với nước tăng lực. Nước có ga các thứ các thứ.
saw the first series. They said, okay, that one took a while. It's late. This is probably going to be boring. You're missing out. Gen.G looked sorry. good. You fools! Wake up! For those of you who are here and you have friends who went to bed instead of watching this, oh god, make fun of them incessantly in the morning because I'm having a blast, and I hope that you guys are too. Who are going to be broken as the Trailblazer going to lead the way in towards B. Setup is still here with the alarm bot that gets cleared, and a swarm does get triggered. TP in from Zenfree taking a minimal amount of damage. Good. Spike still in his hands. Teammates to check and clear out those angles, those entrances. Oh, actually, maybe pushing Friend to spawn. Sylvan's gonna check it with the Prowler, though. That's smart. King rotating back to possibly catch them off this, but they're just gonna rotate through Waterfall. Cutting across. Turret does play contact for him. Doesn't necessarily, well, actually, never mind. I was gonna say, doesn't necessarily mean that they're committing to C, but yeah, you've got Meteor and Goddead both inside the B site. Trapwire gets set up. Now cleared out. Plant starting. Smoke to cut off. Spike planted. Mount as Goddead will go ahead. Activate the ult. Meteor dashing in. Spotted a couple. Suggests going to be able to get one with a Sheriff shot. Meteor comes out of his cloud burst. Finds one. Goddead gets a second. Just now. Suppressed. Nó retake mượt vãi ồn. Dead. Still on Takajay to try to do some additional damage here. Nó retake mượt ồn. To clean up 3. Gen.G stretching the lead now just a bit more. The spike is defused. Of course, this was a thrifty DFM. I'm just impressed that they actually managed to get the spike down regardless, but Gen.G was playing it rather safe, just going out for that retake, and they win it because of Goddead and his null command. He was keeping them locked in there, onto site, making sure that they couldn't escape, and going in for a lot of these heads-up duels. Có mấy em đi học à? Yeah. Perfectly cut screams. Gen.G. Hit a pitch that only dogs can hear. Big stack. Looks like Gen.G looking for a rush play here at A. And they are. DFMs don't move though. So many ultimates to work with. They heard all of that noise. Now they're assessing. They know that there are at least maybe 2, 3 players up by A. Probably C-side is where we want to go. It just seems to be the case in most of these rounds. I also feel similarly when I play this map in Meto bắn kinh à? Kinh vãi luôn. Got a mount to work with. I know how to entry on C-side. Well, one possible way suggest with a showstopper, but off to the next, it's going to be Anthem, needing to gain information, but what they don't know is players hiding by the rubble. They should check it, but Meteor, a great instant kill. That's now going to be the neural theft infested. Showstopper out. That is TS dead, was blinded, blown to bits. A little bit more space to work with. They get to push fast into A, and they have to do it now. Gen.G are already on the move to rotate Viper đặt bom có anti. Nó đưa bom cho Viper không? Không. A little bit more time, and they just might be able to contest for the spike plant. Left corner plant. Zenfree looking like he probably wanted the TP out of there, but gets suppressed by that 0 point. Back, SR. Oh. The location revealed thing, just a spectator bug, by the way. Cypher is not continuously revealing their location. Figures worth mentioning. Takajay. Bom xấu. Finding one. Bom xấu. Still need to try to clear out on the circle. Someone finds one. Put some damage down on the Zenfree, but the defuse is going to be held as the clutch comes in, and it's so very close, but unfortunately, it's a heartbreaker for DFM, who still have yet to win a round in this second half. It's an interesting idea, an attempt to Nó chỉ nhảm như vậy thôi à? plan it open so that you're able to hold it back from areas like the door and rubble. But fortunately, we're still stuck, and Gen.G actually able to go in for this. Happy Bile. And a happy bile is a scary bile. Because most of the time, he's got something to be mildly pissed about. But not today, not at this point in the game, it would seem. These adaptations. Oh dear. Okay, even Sylvan getting involved. Meteor overheating. Goes for a second. Overheat. Tries to put his hand back into the cookie jar.
không còn cái post plan nào cũng ra ngoài bắn. Tài thật mấy cái anh này. Is that what they do in Korea? Is that what the No, Azumas do? No. It's definitely more of a Spanish thing. I don't know. Asian moms sometimes flippers. They have a thing for it, but back into this, it's going to be that toxic screen up again. Trying to give Phết nó themselves chỉ bị a anti little à? bit more cover. King on the other side of it though, and Sylvan up by top. Single noise and given away. He thinks it's clear. He sent out the haunt. Back into check. They keep going for these pretty deep rotates. They need one of them to work Ngu out. không. Just goes in the push and Trùng. okay. Great swing from Không sao nữa. Rồi, clear hết rồi, không đi đâu ạ. to go. Take down King. Got somebody in every single site. À, so ok. just will just Ok. eliminate King. 30 seconds Now on left. for a second ace. See if he gets it as the plant comes down. It seems like the detonation should finally be getting around victory. Wow. As, yeah, That's a good TS having recovered the operator is just gonna sit back. Yeah. It suggests with all of these heads-up duels, I think he has that little bit of a stutter step. Just going for that tiny crouch actually threw King off by a bit. And at the same time, instantly with the frag, they see that the side is clear. Zenfree shrouds the entire thing. Shrouds the entirety of defender spawn in his dark cover. Gen.G, no choice but to back off. It's way too risky, way too dangerous. They might end up making contact with Goddead if they go deep enough. Looks like he's gonna pull away from the position. So, okay. It took a little while, but after 5 rounds of Gen.G dominance, we finally see Detonation picking up their first attacker round. I think this comes in due to hand of Takaje's toxic screen. I mean, Sakes 22 mà. entire team, but when you repeatedly have this up, sometimes Gen.G are conditioned to think, you know, it's probably a fake. They're probably not going to do anything off of this. But the moment that you have Meteor overheating just a little bit outside of B, I think that's where DFM starts to find bits of success, a little bit of confidence to actually go in and actually head back into the A site. They were so fond of C earlier Đầm on. này ăn nhẹ thì ăn được cái gì ta? Now back into this now, Gen.G, they've got their ultimates, they've got that Blade Storm, and Meteor back on another operator. Yeah, again, looking for that set play just at Rubble. Nothing found. Confirmed that it's clear. Yes, ooh. Rub spot. Tries to TP out. Won't be safe. Wait out that decay, gets back up to full HP. Now Meteor's just posted up by A, always calling it clear. Ok, hello em ơi. Most of them on the C side. Bún chả, bắt đầu có bún chả Công Anh chắc ăn hàng ngày mất. Is right at TS's feet, but the paranoia is perfect. Gets it to just right before he tries to entry. He's blind as bad as he arrives. Ôi hay, hay. Hết hay. The enemy Omen. King Hết hay luôn. dance around and dance he does. On the hunt, making noise. Zenfree dusts it out, finds the kill, but still has to Retake together. Knife comes across. Goddead just looking to buy some time. Speaking of which, he does have plenty of it. What does he want to do? Obviously, no ult available. Can't go across the opposite side of the map. Through waterfall? 30 seconds Tries left. to do that. He's going to get spotted. And he does. Unfortunately, short-lived is the DFM victory here. That's one of the things that you have to love about Lotus as well. There's these tiny gaps, tiny ledges that you can stack up on with your teammates, and obviously that's what Gen.G did. And of course the timing on this as well, like you pointed out. Paranoia. Yeah. 30 seconds left. Very solid. And obviously, you know, this is nitpicky. Maybe I'm wrong, but I feel like going across, we're going to have a second timeout, so we have a little bit more time to discuss this, which is great. I feel like going back over to... Ở bên này mà bán phở là giàu. Phở bên này toàn 10 mấy đô một bát. Anh chưa em Quân ạ. Chưa nghĩ ra gì để ăn cả. Tại vì ăn đấy, đồ ăn cũng chỉ có giới hạn thôi, chỉ order trên Grab thôi mà giờ đóng cửa hết rồi. Anh không thích ăn ếch. Mấy cái động vật mày gọi là như kiểu ếch ủng hay bò sát các thứ anh không thích ăn. Incredibly safe. They've got all these protocols and the way that they actually peek into it, making sure that before they even go into anything, it isn't dry. They spend a little bit of utility. They throw out a guiding light, a trailblazer, whatever it is. Unless it's a set play, of course, but
sometimes you do need to get a little bit creative with it. Sometimes you need to mess around and You watching open up the Indian door. VCL, bro? No, bro. I'm watching Pacific Again, only. though, Takajay with the Viper's Pit available to him, but not quite in position to use it yet. Still the same toxic. Không phải là anh không thích. Not really doing anything with it. In fact, it's going to be Gen.G that actually pushes up and ensures that it's useless. Prowler goes in, clears a bit for them. Prowler again, both traps now gone. Rada looking quite wary. Continues to back away, but they're starting to funnel in this direction. A flash has to lead, surely. TP across. Oh no. That was the tell. You had the power in your hands. Doesn't do it. Takajay with a great swing. We'll ensure that Media doesn't find anything else. Double suppress off the 0 point. Still in a very rough spot as DFM, despite the operator being. Bây giờ đồ ăn vặt ít lắm, không như mình đâu mà. Anh bảo mà. Bên mình mẹ mở điện thoại ra 5 phút. Có mọi thứ mình muốn. Bên này khó lắm. Ôi. Ồ. Sao? GG. Not nearly a fast enough clear there from Rada. Gen.G overwhelmed them, and now they take this in a map point. Turn this entire side by a rubble into a firing range. Just that little sun pre-aimed step from God did initiates the whole thing. And again, it's this little toxic screen. It might bait some players from Gen.G to actually peek and push past A, but it's not a very big problem because as soon as the door is broken, they have that much more maneuverability between sites. DFM needs to find another approach if they want to claw this thing back into overtime. They have Takajay again on the Viper's Pit and suggests on a showstopper. Surely this round they do something with it. They need to. They need both of them alive in on the site. Match point, after all. Again, going to A. King set up by himself, but this is typically where he's thrived in the past. Think back to his solo anchoring. Just denying access from pretty much damn near everyone during his time on Vision Strikers. The lurk by Rada has to be good, but oh, he's spotted. Cage triggered. Thought maybe he was going to fake exit for a second, but does decide to go ahead and start wrapping away. Anthem does not check in the stairs. King does shift back just in case. Oh no. Alarm bot goes off. The rest of the util now from the KJ other than the turret. Rồi bên này chỉ có food court thôi, không được bắn vỉa hè mà. Bắn cái gì phải qua food court hết. Anti line up luôn mà. Anh em nhìn thằng Viper vừa ra ngồi line up anti không? Full 5-on-5 retake, and they are set up by the door too. Shadows comes out, forcing them away from the site. Very nicely played. DFM has no idea. Minu drops in. Bladestorm at the ready. Otherwise, the operator in hand. Takajay the first one to fall. Rocket goes out. Doesn't find the kill. Takes Sylvan low. Tenfree will be able to get him in the end. Suggest flash backing over. The diffuser interrupted. Dead. Meteor trying to stick it and not like Are you serious? The clutch to take them over the line. And while it was well played, Mình nghĩ là 9 trận này bọn Detonation Focus Me nó sẽ không thắng được một map nào luôn mất. Cọc màu trắng nào cơ?
Đó, nó bị anti dồn ra ngoài mà, nhưng ý là spam lỗi thôi. Spam nó spam cả băng đạn vào một chỗ luôn hay sao ấy. Trái spam bên phải cả. Hai lần nó gỡ cùng bên thôi. Trên bàn mấy ông đang bắn nè. Mình không để ý. Tí mình xem lại. Chắc là chỉ là đèn hay sao ấy, không có gì hết thì phải. Như là đèn để cam nhìn rõ mặt chẳng hạn. Bao giờ blitz á? Mùng 6 bọn mình bắn tiếp. Xích. Thế bảo là bọn Gen.G mạnh mà. Tập team với bọn Gen.G đã là đủ thấy chúng nó mạnh rồi. Chúng nó kỷ luật lắm. Counter Chef Counter Chef lúc nào cũng lên Counter Chef này. Cứ bắn là nên. Chan. Hay không, nghỉ là đẹp. Diamond kia có team Valorant nào không anh? Công Anh có. Diamond cũng đang bắn giải hàn đấy, để tranh suất lên Ascension á. Tụi em không đánh anh. Em ơi, anh đang ngồi xem đến bây giờ là nó đang hiện đồng hồ là 4 tiếng 54 phút 15 giây rồi. Quá đủ rồi. Diamond là K plus đúng không nhỉ? Mình cũng không rõ lắm nhưng mình chỉ biết nó tên là DK rồi. Tức là kiểu cái giải này nó đang là lấy slot ấy, kiểu khu vực Việt Nam này sắp sẽ lên khu vực châu Á này, khu vực châu Á xong sẽ khu vực Pacific này, kiểu vậy. Xem giải này nhiều mệt mà. Ngồi không này cũng mệt mà. Thà ngồi chơi còn đỡ hơn. Mấy team Trung Quốc cũng mạnh ấy. Có mấy bọn như kiểu Totoro này, EDG này, Enter này, các thứ cũng mạnh ấy. Bilibili Gaming mạnh ấy. Bên này đang là 9 giờ 46 phút. Và mình vừa quên order đồ ăn và đéo còn cái gì trên Grab nữa cả. Thôi xem xong ra 7-Eleven kiếm gì ăn vậy.
Tai Lu có team Valorant không nhỉ? Có, nhưng mà hơi yếu. Ở Blitz không có bếp hả anh? Có bếp nhưng không có đầu bếp em ơi. Ăn gì tự túc. Đợi mình xuống kiếm cái gì nghịch nào.
Okay. Huh? What sauce they have? I never eat at Subway. Just take some. Just take something like sweet, not spicy. Yeah, and sweet if possible. Okay. Okay. Thank you. That leadership role, and he's embracing it. And I mean, we know his Brimstone's good, so if we go over to Fracture here, I mean, this guy's got, you know, potentially if he plays it, we've seen him play some other stuff, but he's got lineup for days, and now we're seeing some great play on the Omen too. This is a beautiful season for TS so far. Yeah, and I think one of the other strengths of TS back in the day in Korea was he was actually one of the IGLs who had some good mid-rounding, right? Even bọn mình cái này vẫn tự nấu ăn nhiều mà, tiết kiệm tiền. It was just their strat book was so deep. Of course, DRX has now evolved to a new version, but TS has always been one who's been able to adapt to the situation given and then make those calls. He's also known to be a player that really listens to the coaches on, hey, we want to try a new comp. Okay, I'll volunteer to learn the new Asian. So that's a huge benefit for a team like Gen.G as well. Well, TS stands for, I think, his Korean name. But what else could it stand for? I mean, I said top secret. Top secret. Top secret. Like, this guy is like the secret agent that's, you know, really, really good, but you never hear about him in the news. You never hear about him in the bigger world. Oh, okay. Yeah. Oh, or the Superman, like Clint Clark Kent. Like top secret. Yeah. That's no good one too. knows his real identity. Yeah. I don't know. We'll have to work on some names for him. You also had going into the next map. So we're going to go into the next map now. How do we expect it to play out? What can DFM do to improve moving forward? Well, I think DFM, again, I think the ideas were there, right? I think they had a good understanding of how Gen.G likes to play. Now, Gen.G was the one who was saying, no, we can adapt to a map like Lotus and continue to show you a deeper defensive side. So for DFM, you got to stick with what you prepare, and we saw the games from Fracture. And Clint mentioned it earlier during the pregame, where Fracture, sometimes the rounds RQ was winning was just hanging back or eliminating the entire other half of the map, right? They would often go to the top side of the map and just take that as defensive control. So I would love to see DFM employ the same ideas, but be a little bit more patient than we saw RRQ in their match against Gen.G. Yeah, I think just the attacker side simply has to be better for the side of DFM on Fracture, a map that does favor the attacker side, right? But beyond that, you got to be ready for those TS. Ngồi xem này anh thấy hơi mệt rồi. The thing that really hurt RRQ in the long run on Fracture was TS made some phenomenal mid-round adaptations without timeouts or anything. Just him thinking on the fly and coming up with ideas to counter the strats and the setups that RRQ had. So you got to be ready for that for DFM. That's no easy task. Yeah, and one other thing that we saw in that Gen.G game against RRQ was actually Gen.G was starting to get comfortable just body checking corners, right? They would put up smokes and then just peek, and they would try to fight off of actual contact. If DFM can abuse that, they might be able to get some early rounds. And if they, you know, that gives them a margin to just stay enough in the lead to eke out a win here in Map 2. DFM, you also pointed out, relied a bit too heavily on certain utils, like ciphers, traps, and this kind of info, and this sort of passive plays. Yeah. What do you make of that? I mean, this is, I think, something we see often from teams who haven't quite polished their communication and their strat book yet, right? Where you just rely on something like the tripwire and say, okay, well, it's still there, so clearly they haven't pushed out. And then Gen.G started to show a couple rounds where they just sit right in front of the trap wire, and that means they still actually have so much information about the map. And let's remember, Fracture's another one of those maps where eliminating a part of the map with certainty is so crucial. So DFM, I would love to see them be a little bit less reliant on those assumptions that if my ability is alive, they haven't passed. That's not always going to be true. So whether it's them positioning a little differently or maybe even switching up the utility. Like Ascension hình như là sau Tokyo Master. Tokyo Master rơi vào tầm tháng 6 rồi phải. I like the way you say it. The passive, you know, part of this. That's okay, but then you need to have the active side as well. To get onto the other side of your utility, to get into that unknown territory, to try to
get as much information as you can or whatever. Start pushing out on the map a little bit potentially. It is Fracture that gives you the opportunities to do that. So let's say DFM does play Cypher here on Fracture. It has been a popular agent pick on Fracture in our region. Let's say they go for that. I need to see them get a little bit more active, show some different looks to the side of Gen.G. Either get beyond it or, you know, even play way off of it. Go on to the other side, set up a couple traps, and then go to the other side of the map or something. Really keep Gen.G guessing as to where the Cypher utility is going to be. What are the implications if DFM loses this round? They're already at a 0 win at the moment. They lost to PaperX last week. Now, thankfully for DFM, I would say schedule-wise, they are facing up against some of the stronger teams that are expected to be in the playoffs, right? Like PaperX and even Gen.G. I think people expected to at least. Thằng Speed 2 mới được đánh Assassin 2, đúng rồi so ạ. for DFM, it's not necessarily troublesome, right? But what is important is even if you lose, you've got to leave enough data for you to be able to learn from. So if this is a one-sided affair, I'd be a little concerned. But if they put up just as many rounds as they did in the first map, it's actually not the worst-case scenario here for DFM. And with that, we are going into map 2. What kind of agent comps are we expecting here? Well, Eco coming in again here for Gen.G as we see on the stage. Bắn đi lâu quá. Echo in, Seven out. Có khi nào đội người xong thua con mẹ luôn không nhỉ? Assassin căng mà, Assassin căng hỏi luôn. Đấy lúc đấy cái chỗ đấy sẽ là chỗ đổ máu ấy. Có những trận này, có những cái giải này thua ấy. Cái giải này thua chỉ là không được đi Master thôi, chứ còn Assassin mà thua là nguyên một năm coi như bỏ đi luôn đấy. Giải đấy là đổ máu luôn đấy. Fracture. Rồi lên franchise sẽ được bắn giải này. 15 quả OT xong ra có trận mới đẹp luôn. Nốt game cuối của ngày rồi. Ai mà xem ngồi đây xem từ đầu stream chắc cũng gọi là cũng thấy chắc giờ này cũng oải lắm rồi đấy. Believe that they're going to want to get Thôi em ơi. Thôi em ơi. Anh Công Anh cho em hỏi có cách nào để lúc burst Vandal 3 viên đầu nó đứng yên như anh được không? Nhìn clean vào lửa. Em kéo nhẹ xuống tâm là được mà. Thi thoảng mới có ngày watch party được nhiều like như này. Được xem thầy là vui rồi, trước thầy off lâu vậy không thì xem luôn à. Đợt đấy mình bận nhiều thứ quá. Giờ đỡ hơn rồi, nên chắc là sẽ sắp xếp được. Cố một tí. Không có gì hết.
push them the most, picking up 9-round victories for themselves. So given that you have that example, you have them versus Loud in their only match in Sao Paulo, DFM, have they been able to study and really tròn đẹp what mà. the strategies are going to look like for Gen.G? Dễ đeo. Not seeing any adjustments. It is the same composition, but I think that also Gen.G probably going to be slightly taken aback by what is facing on the other side. Because given how Suggest has continued to perform on Raze, I think that I would also be surprised to see him on this Jet. That is the flip side of that coin, but DFM right now starting things off already pretty safe. Their first time on Fracture in a while. Paint Shell's out pretty early with no info whatsoever. Pulls back. Fault line as well was used, so Nico can only try to buy some time with an aftershock. Boombot spots, there's the flash in, they try to go for the push, and they are perfectly ready for it. Door gets open, Dog connects. Nico now in the corner and Suggest. I mean, you should just never use anything that isn't a ghost. Just clicks heads. Yes, though, to do much the same. Clean vãi lồn mà. By the Master. 2 kills for Suggest in the round. The site's broken open. Only 2 players left alive for Gen.G as they will try to engineer a retake. Ủa anh em có nhìn thấy thằng Kinh nó vừa ném quả smoke từ City lên drop không? Whoa, what a shot! Are you joking? That is just nasty from Goddead. Now Zenfree gives his location away. Let's get some damage down there onto Goddead. Still, despite what he just did, at a disadvantage, but they're storming through into the smoke. Goddead traded. Pulls right out of bullets. Nagaji's low, but he still will win it out. 3 kills for the Japanese Viper as Detonation will yet again take the opening pistol round. Playing it a little bit safe, he actually doubles back, further back into towards A main. Assassin là 1 năm một lần mà. 2 năm một lần đấu. An SEA team would have been a knife fight instead, but that's also what a flick. Yeah, the way that they actually start off getting contact into A main, and like you mentioned, Suggest as the Ghost Master just comes in and absolutely John Wick in it. All right, back. Let's go! As it's a clean start. Gen.G, no real investments aside from a little bit of util and then a sheriff here for TS. Now he's playing solo over at A. And that is where the contact is about to come from. Everybody on the attacking, on the spawn side. Flash not gonna find anything. Yes, just Master Tokyo em ạ. on the edge, spotted. Maybe he didn't realize that his arm was exposed either way. Suggest finds himself another kill. Same protocols from DFM, like what we Không. saw on Lotus, a little Lên lên franchise 2 năm xong rồi năm sau cứ thi tiếp tục bạn. Assassin 1 năm một lần. 2 năm thì từ ai từ thì lại về chỗ về leo lại từ Assassin lại. I mean, this basically should already be the call to just group up, get ready for the spike to explode. Not give anything else over. Chứ là nhiều cái không giải thích được đâu em Cương ạ. Khó lắm. Game MOBA mà gặp Đông Nam Á thì nằm hết xuống. Gặp châu Á thì quỳ hết xuống. Nó cũng giống như kiểu StarCraft gặp người Hàn đấy, quỳ hết xuống. Đấy là ngày trước, còn bây giờ thì không rõ nữa. Wait for the spike to explode. Not much else going to go on in this round. Gen.G definitely making the call to dive at a spike. They get the round loss bonus. But overall impressed by DFM. All it took in this round was that first initial hit on towards TS. Không em ạ, mấy team vô từ đầu thì không bị. Perhaps a bit of a blunder by the Poison Cloud. But you have to admire how DFM are actually approaching this. They start off the rounds just sitting still in spawn, anticipating pushes from Gen.G, and then bits by bit they actually move up. Starting off with a flawless. A very nice way to try to get this snowball effect going. They might be able to dish out a bit of damage this round, given that they have brought Thì người ta hỏi là 2 năm có bị out không thì anh trả lời là không rồi mà. Chứ còn 5 năm thì anh nói từ đầu rồi mà.
TS goes for the Vandal instead of the Phantom. Oh. Approach. And yeah, this is the first time that they changed. Chỉ là anh trả lời cho câu hỏi người ta hỏi là 2 năm có bị out không thôi. However, and with those shots flying towards Goddead, that should give them quite a bit of information. Holding flash out, spots him. Forces an updraft from Suggest, but no opportunity to really try to take a shot. Voids damage from the snake bite. King as well in tower with him. They need to get broken out. King, what a snap. Does manage to find Suggest, shuts him down. Goddead rushing over top of the volley. Eventually does fall to it, but he manages to trade it right back into their, or not into their favor, but to even it up. Spotted one. Gun barrel betraying Rada. Meteor finds it. The blast entry onto the site finds a second. Quả dẻo. Sentries interrupts position. Still though, not bad from the side of DFM. 3 weapons taken away, and all 3 of them basically broke. Just 100 credits on Goddead. As the round ends, but Gen.G they at least managed to pick up the round win. Still a good start from DFM, but you have to admire how this side was held, how there was a tiny bit of damage and Goddead just being so aggressive that he flashes out and hops over that incendiary to find a little bit extra, and Meteor to clean things off as well. I mean, I just want to draw a bit of attention to some statistics because Goddead had 18 assists against RRQ on this map. Oh yeah, it was incredibly strong. His performance was great. I mean, not only just on this map, but across the entire series, it was just so very clean, a Mako-esque performance out of the initiator. This time. Thằng Meteor là bắn kinh lắm, mình bảo mà. Có bộ 3, Meteor, King, sau cái thằng Steven mới vào ấy, bà bắn vãi lồn luôn, thề. Thằng Echo này thì mình chưa nhìn nhiều, nhưng mà thằng Steven kia bắn vãi lều luôn. Dashing in ahead of that aftershock, finds TS. Now the defensive smoke's taken away. Meteor in position, gets Rada, but then is instantly traded by Suggest, who still was sat on that high ground. Orbital strike even invested here from Zenfring, which shows that he basically has no regard or no thought that Gen.G is even going to be in position to try to defuse this. He still does have a Molly and 2 snake bites, so I guess their post-plant util still quite good, but normally you'd see that save. Pushing in, they're trying to get underneath, flash out, but Suggest is khó mà retake được. Tap on the spike, there's the Molotov going, tries to get the spray transfer, fight thrown in as well, and Eco eats a bit. Lửa lỗi kìa. And that's about all he can take as the next bite comes in, and this round is done and dusted. An extra kill for him would have been nice, but none to be found. DFM move up 3-1. Không xếp, giờ phải eco thêm round nữa. A little bit clipped by the spike, but all good. They have the money, they can buy back up, and they are able to really explode onto site with some of these set plays. Gen.G just getting booted over a little bit, and then with a rotation over on. Ôi đừng bảo là game này sẽ 3 map nhá. Suy vãi lộn, lại ngồi thêm 2 tiếng nữa thì suy luôn đấy. A lot more high-spirited and kind. We're here to have a good time. Gen.G now, maybe a little bit rougher, but they're looking for a fight. They're pushing out, clearing out Dish, clearing out the other side of attacker spawn. Just creep forward. I mean, this is the triple stack site. See the overall abandoned, real attention towards A main. This does lead Eco to go back over, try to scout things out, but execute now begins. King taking a bit of damage, knocked down to 76. The 0 point will connect, and now they start shipping it over towards A. Anh được bên VNG xin cho mà. Mọi bản quyền đều thông qua VNG hết mà. Anh làm gì có tuổi để nói chuyện với Riot. Ôi! Oh my god, they just check it. I bet you he's right here, and he is. What a read. 30 seconds left. Suggest the absolute Chad gamer. Spike planted. Showstopper at the ready, but nope. Now it's not. Suggest. Suggest is a Chad gamer. Every time you say that, his chin grows wider.
Suggest is a Chad gamer. Just blessing the ever-loving hell out of him. And God dead now. Nothing more to be done. The Deaths will go ahead and hand him the null command. But I don't know if DFM is going to be willing to give him that peaceful send-off to the spike, or if they want to just rip the life from him. I might rip the life. You get an extra alt point for that, but all good. Still win. And they play it safe. They don't lose any weapons. And Suggest is indeed... Trông hơi mệt cho Gen.G rồi. Yeah. All right, well, 4-1. A flawless round. There in round 5 is, yep. Knew that was coming. Lyle again, just saying. Bắn giải có giới hạn, không được sử dụng skin nào không anh? Không em. Em thích dùng gì cũng được mà. Trong deck đều có skin gì em đều được dùng hết. I mean, to be fair, they didn't quite have weapons this round, so seeing some little things to adjust. Suggest sitting pretty on 9 kills. Nice. Ây da. As a 5-group gang. Yeah, I mean, they've just been roaming like a pack of wolves, ripping apart the... It's not a lot of map presence when you do that. Yeah. That is true. And for the side of Detonation, they haven't really needed it. Their brute force has been working. That's what I mean. If Gen.G can do something else, and get a little bit more map control, get some information, they might be able to take out the alpha. I mean, this is one of the biggest splits that we've seen, and it's widely just one player who decided to stay on south side. Flash in towards A, doesn't see anything. Taking a rope. He's taking the rope. Do they spot him? Right there. No, he's my God. Oh, he was right there. Oh man, I think they finally realized right at the last second. It's still information though for God Dead. Oh, spots plenty, but PUBG mình cũng to nhỉ. Vừa thấy em tài con up status đến qualify đến giải thế giới của PUBG. Continue to catch one person by themselves at this site. He's got a showstopper. Out of charges. He does. He's gonna use it, sends it close, doesn't find the kill, he takes it just so very low. Now the volley at his feet. Vẫn giết một. Will be able to find one, but Zenfree 30 seconds left. trades it back. The thing is, because they have this guy, I mean, granted, Anthem's not here right now. He's going to try to go for a backstab. I was going to say they could. He'll suggest. Instead, Rada waiting up top just by rope, ends up trading one. Oh. Anthem still on that big flank of his entire career. The rest of Gen.G trying to push up front. Trying to pull him into that spot where they can actually just bang through the box. They get a little bit of tap damage through. Anthem in the corner, God dead, good for the headshot. He's taken down. Now it's all on Suggest, and it's not planted for him. Oh no. Single move, that's it. Okay. Down to the wire, push to the brink. That will be King getting the defuse, building up that Viper's pit. It's Gen.G. Find a second round victory, but man, if they didn't have to work for it. I think that God that might have had his ult canceled. Yes, he did. That's unfortunate. Kind of the thing for Gen.G to go in with, though. Start things off with a showstopper, maybe not really connecting, but it does buy enough time for the rest of the team to arrive on site. And when Gen.G are together in a retake like this, everyone on the same page, they're gonna rush. They're saying, okay. Gọi đứng chờ luôn mà. Try to get in on top of them.
Sketch là đứng chờ luôn mà. None of them have taken it yet. They're actually just sitting here. They could wait for these nebulas to dissipate and potentially just counter-aggress right back into B main. God, that's a the angle. Oh man, Anthem. What a reaction. Not enough to find that kill, but God, that's so very low. You can see that every time there's a little bit of contact, though. Rada is always checking his spy cam up on the other side of spawn, considering maybe going for that rope push, but now just going through tunnel instead. Vào thấy mệt đấy. Yes, I mean, he's concerned that, you know, they have taken that rope. He's not worried or not even thinking about the prospect that they have all just gone down through the underpass. That fight doesn't go past Goddead. Okay, well, manages to push out and find one, but now Suggest looking to replicate that, and he will. Meteor taking out Goddead, still alone in tower. And here comes the reveal to just add insult to injury. Oh, rolling thunder. Drops down, tries to grab the gun. Doesn't manage to do so. Không nghe tiếng của Không nghe tiếng của thằng này à? Anthem was stunned, and King swinging in at Gen, finds the kill. King, another, just taken out. Now the last two members contained over on this side. They get it to half. King, again, trying to hold the line. This time he falls and Rada Thì sâu thế. will be able Ta bắn cùng đồng đội luôn đi chứ. Wait, no, they held it. They held it. They actually held it, and that's me being stupid. No, I'm with you. I'm stupid as well, but this is something that always makes me nervous watching DFM play these post-plan scenarios. They always evacuate the site, whether or not it's because of utility. Thì sâu vãi lều ạ. Give up so Chả hiểu. much space that they want to go in for these duels off the peak on the spike, and it allows for Gen.G, similar to what we saw on the end of the last map, sticking the defuse all the way through. Well, flat caster, but Màn có 62 Z thì anh nghĩ rank nào là tối đa có thể đạt được với anh? Anh cũng không nghĩ đến mấy cái đấy lắm. Chung là khi mà bạn chơi cái đấy rồi quen rồi ấy, thì nó cũng... Nó gọi là sao là quen với môi trường á. Nhưng Shinobu ấy nó bắn 75 Z nó cũng lên Radiant miết mà. Well, looks a bit silly at the end of it. But again, I mean, look at this. They're just going to cut noise. They're going to see if Gen.G fans out back over towards B site. I think it's more important for Goddead here to actually... his knife comes back up. Might be able to gain information, and now they do. Destroy it. Oh boy, okay. Fault line across to buy himself some time. Eco avoids taking damage. Flash goes out. Zenfree managing to find the kill. The lineup Goddead. Gets one, puts some extra damage in, Zenfree down to 50. As the pit comes up. Cage popped as well. Takes it a counter pit. Oh, this is bold. But the trap is there. Double traps. He can't push into this. He has to wait for them to go away. Trying to check, sees nothing above. The bites in front of him, clears up. So close to spamming down Rada. And suddenly, start wondering, was this a tad too much? Everybody else is outside of his pit. The decay damage not there, and Zenfree will spot him. The barrel. Khó. An interesting attempt from Gen.G, but again, like we mentioned, that's just DFM style of approaching site hits. They make a little bit of contact and then they stop pumping the brakes. They just cut that noise. Gen.G had no idea. It's just fantastic. A fantastic entry from Suggest. I think this is what the desk was talking about. Like, okay, they've got this Jet Sky. Is it just going to be these deep dive engages? And that's what we have been seeing. And he just keeps doing it. Suggest just looking to dip Meteor. And he has been getting those dips. On the other hand, it's just going to be Gen.G kind of peeking out, trying to find some duels, but not quite successfully. 2 players remaining, and I don't see how they can push out of these smokes. Yeah.
worth noting. Gen.G, their win versus RRQ on this map. The lion's share of their rounds picked up on the attacking side. It's an 8-4 half. Still, this is not cẩn thận đâu. indicator. What is to come in the second? As King will be able to get. Line này dễ ném dead luôn mà, dễ line up dead luôn mà. Yep, grab the gun. Looks like he's gonna try to play this and at least take some more out of their hands. But there's the bite, and now it becomes fairly hopeless. He's cammed, and a Hay nhỉ, copy rồi. As DFM have 6, and they are looking fantastic. Great for DFM. Anti là gì? Anti là để dùng. Nếu mà những cái tình huống như này ấy thì mình nghĩ là dùng nó cũng không sao cả, tại vì nó là 4v3. Dùng để chắc chắn một round đấu nó không tệ lắm. Còn hơn là thua một round thrifty. Thrifty. Ây dồi ôi. Mệt quá. Giữa trận nghỉ thì nó không hay lắm. Cố xem nốt vậy. It's not really doing all that much. This time, trying to go for a bit of control towards A main. I don't know if it's going to pay off. TakeG lurking. Doing this lurk again. Meteor. Meteor. Trước có thằng Cloud9 đi rừng Meteor hay sao ấy. Đâu nhỉ? Hay team nào chả nhớ nữa. Rotate to the A side. And this is just going to have to end up being a retake, which is still a very scary position to be in for Gen.G. Ngày xưa cái đợt mình xem LOL à, C9 Meteor à, C9 2 Hải. Cosmic Divide could end up being rough, especially on the A side. And look at how much space Suggest has to work with. He hears all these footsteps. They are looking. Oh, okay, he beeps a little bit. Cái thời ngày xưa mình chơi LOL nó chỉ có game beat cái lồn gì nhở? Cái thằng lồn gì sát thủ khuôn mặt trẻ thơ nhở? Quên mẹ ơi. Cái beat gì nhỉ? Just up by this one spot. Left clicks and lets it go. Gen.G. Rồi, Diamond Pro X hay là vậy. Tên kiểu đấy. À, nhìn thời mình chơi nó chỉ thế thôi. Thời mình chơi game nó chỉ có những thằng như thế thôi. But not when players from DFM are up that close. When they have that much information thanks to the contact from Suggest earlier on. Phantom anh em, Phantom mạnh quá rồi. They have no idea where he's gonna be. I mean, look at the pop off here. XPK với pha backdoor huyền thoại à? Thôi xong. Ủa chết có một đó. Close rocket. We'll go ahead get a little bit of revenge for Anthem and his antics in the last round. Solid start, but weapon unrecoverable for the moment. Push out. Goddead tries to get the readjust, but doesn't get the kill. Just gets. Actually, I don't even know if this is his damage or the rocket's damage. Has to be the rocket, but yeah, never know. But this is what I'm saying. Gen.G needs more information, and that's what I like seeing from TS at the top of the minimap right now. He calls out the other side clear. They know that it's more likely up around tree. Maybe A main if anything, but this is where DFM are setting up camp. Again, through the underpass they go. Meteor this time. Cho kiểu game ngày xưa ấy, game nào cũng thế, nó không kiểu cầu kỳ về chiến thuật ấy. Nên là kiểu nhìn không hẳn là cầu kỳ mà không như bây giờ ấy. Nên cảm giác nhìn game nó kiểu hoa mỹ hay nhiều pha đẹp mắt nữa. Other side of the map. Should have heard this though. Come on, TS. TS needs to hold the line. I need a start. No. Cần 2 mạng. 1. Fight out. King tries to delay. 20 seconds. This delay is good. Working decently. Pop from Goddead as well. No command now running. Doesn't have line of sight though. Flash in. Eco gonna find one. King gonna be taken down to the side. The spike. Drop. Goddead gets 2. Suggest, however, still alive. Drops down. Only 4 bullets remaining. It doesn't matter. He was taken low, and Eco gets himself the final kill. Mày Suggest clear hết ở sau smoke nhưng đồng đội thì chết hết rồi. This into a 7-5 half. Risen from the grave with that Marshall. Where is that tissue maker? Here he is. He's not even wearing it. That's why this has been closer, I suppose. He's not using the tissue. Not yet. It has to recharge, you know? Yeah, you can't use it all the time. Yeah.
But 4-7, Seth. We're closing towards the end of this first half. You want that 5-7 still, like what we saw from the previous map. I believe that's one of the factors that. Sau khi watch party với mọi người xong thì mình sẽ tự thưởng cho mình một ngày nghỉ, ngồi xem phim. Hello Embassy, lâu lắm mới gặp Embassy. Off king. So let's go. But I only know the literal translation of it. That's the same with me in Mandarin, but go back into the game and that's going to be same setup. Rồi có phim gì hay không này? Anh chả biết phim gì cả, anh ngồi anh tìm lên mấy phim ngày xưa anh xem. Anh lướt TikTok anh thấy mấy cái review phim, mấy cái phần lẻ lẻ thấy có vẻ hay nên chắc là tí ngồi tìm xem thử. Rồi em đi làm đêm nhiều quá. Ngày ngủ đêm bay à em? And suggests, okay, shot gonna go wide. Meteor given a second lease on life. Meanwhile, Inch is starting to come through. The flash goes out. Oh, and they're just still sandwiched. All corralled here, but the pressure, they are backing off on this. At least on the A side. Continues to re-swing out. Ends up falling. The heals are there, so the damage is undone. Xong. Kinh. Ôi, thằng mình. Right in that moment. May have been able to make that work. Fully aware that King's behind them, they're just going to head forward into the site itself. Meteor trying to get away. I mean, King's got to try to push into an off, and yep, there you go. There's the result of that one. Suggest takes him down. Em thấy thầy đâu có nâng full của Oni đúng không ạ? Có chứ. Just pulls the blades and kills him from behind. And now it's all on Eco. He will find one before getting taken down, and there you go. The timeout for DFM. Cái đêm này cẩn thận hại sức khỏe em ạ. Mệt hết cả người á. Swapping sides now. Again, this is where the Sao anh nói gì cũng ngược vậy? What doing? Sao anh nói gì cũng ngược vậy? Thế bây giờ tự dưng anh biết được nó, anh biết được trước là nó sẽ bật cái cam lên nó ngồi nhìn hả em? Hay thế nào trời? Thầy giờ này hơi mụ mịn nha. Mình biết mà. Mình cũng buồn lắm. Gen.G pushes out, and of course maybe Rita gets caught out with the Rồi, sketch trước là team Newton đấy. Đợi mình xí anh em ơi. I feel like are kind of psyched out by this fact. But now that they're going to the attacking side, perhaps, just maybe,
with Meteor and their set plays up onto the B side from last Đợi week, mình the way xí, they đợi mình blast xí. packs on towards B, with a lot of support from Goddead, they just might be able to turn things around. Well, it all has to begin here for Gen.G. For detonation, a pistol win. Effectively is going to get them up to 10 rounds. Lâu lắm lại không anh chưa đọc Tower of God nữa. Into a third and final map, Pearl. Đợt mà rồi đấy mới đọc lại cái Popping off on pistol all day. Yeah, I mean, it has widely cái been phim announced băng đảng gì của taking damage Nhật out Bản of nhỉ, the squad. quên mẹ. Swing King, he's trying to get on top of it, but Raiders everything covering fire. The setup for the protocols looking pretty decent here for the side of DFM, but map 3 rồi. still Map 3 rồi. ends up being traded in the end as Oh. Raider finds that and the plant can come through. And the split push works, but interestingly enough, Anthem actually, where is he going? Taking a long journey. Tokyo Revenger. Meanwhile, his Đúng rồi. teammates just trying to bait out peeks, trying to peek out and find something, anything. Oh! Oh, Eco, bound. Meteor, gonna hold. Right click into a headshot. Other way. Look damn cool, and Goddead's trying to throw the pop flash, but the turn away, so just gets the headshot, and DFM will take the pistol. Looking really good. Again, Effa Hansa suggests, of course, along with his teammates, that one little bait and switch push, peeking out, and then Reita to trade off of it. Something that surprised Gen.G. Of course, both teams. Bọn F4Q đã giờ giải nghệ làm content creator với cả đi nghĩa vụ hết rồi. Esperanza giờ ở DK hơi thọt. They're actually forcing up, in fact. Stingers in hand and sheriffs. This is a very big gamble. You're up, yeah, 4-9. I mean, lose out here, that's DFM up to 11, barring a miracle. They have pulled off Thrifties before. Gonna go in, looking to check back box. He jumps up over top, but it's straight into Takage, who of course has a judge. Meteor dead. Hello. Eco stuck in the Map 3 rồi. Right now on the stairs, CS tries to push up, and Takage is just holding down. Khổ gì đâu. Đến map 3 thì mình có xem đâu. Trying to play out of tower. Không, mình nghĩ hôm nay mình sẽ cho tay mình nó nghỉ ngơi một tí. Tags him up a bit, but cannot get the kill. DFM will just take. Đến map 3 thì mình xin phép sủi. Mình mệt lắm rồi. Kiểu ngồi không xem ấy, nó chán ấy, nó mệt ấy. Ây chờ mọi hôm ngồi tập team từ 2 giờ đến 10 giờ, xong 10 giờ ngồi stream đến 1-2 giờ thì mình không thấy mệt bằng như này đâu. Nhưng ngồi xem mệt lắm. Why? But no, those stingers don't work, and this gambit absolutely failed, flopped. Barring 4-11, like you mentioned, I don't know if these sheriffs from Gen.G are going to be able to do much. It's still a very heavy commitment. 1,000 on Goddead, 1,100 here on Meteor. So they get crept up pretty far and closer to the site. Spike's not retrieved yet, so they're not necessarily committed to this position. That said, DFM aren't committed to all that much either. They're just peeking out from really, really safe spots on the map. Takage just backing off, still judge. Still okay. Well, that's it. Well, he gets flushed over. Tự dưng giờ thấy into TS's line of sight. 5 lít player duo hiện lên là tự dưng thấy khỏe khoắn luôn à. That's a trade. Now Eco does have that judge to try to hold the site. Mày mày pick map cho nhau từ trận 1 đến trận 2 ạ, cay thật. Đéo hiểu. Cứ pick map là thua. Sorry, that's not, I found you meaning is the trap. Misread the voice line. It's getting late. Still the retake potential. The chest might just blow Đéo up. tin được. That, oh, TS position. I mean, what a turn away from that flash. TS now spotted, taking down front gen. King on site finds one, looking for a little bit more. Get it though. And Eco flushed out of there. DFM get the defuse. They move up now to 11 rounds, 4 consecutive across both halves. Hay xem xong map 2 rồi vào làm 1-2 trận sớm hấp cho đỡ mệt thầy thôi em. Thôi. Really, really upset Coach Bile now.
Yeah, this timeout has to do miracles. I mean, yeah, 7-round differential. You're going to have to climb so much. But I will say, it was kind of impressive how they actually managed to flush Takage out of tower. Yeah. Oh, that was great. Nice! The rest of the... Yep. It's like that not coffee so pasta. good, as it turns out for Gen.G. Fantastic team. They just got to work on their aim, their map control, their crosshair placement. Yeah. Oh, dear. Very different. Struggling to adapt, and a lot of these were thanks to... Mình bảo mà, đôi khi địt đã thay người và phát thua luôn. Gen.G cho cái thằng Seven out, cho Echo vào, đôi khi thua luôn, thua thật. Ảo thật đấy. So uncomfortable, and I've never seen this before. No, we have not. I mean, granted, it has been, you know, limited exposure, but what we have seen thus far has looked great. Pushing loud, taking them to overtime on this very map. Besting RRQ and looking so very clean while they did it. A big part of that, the thing that we praised over and over again, was the setups for Meteor to excel. Making sure that he was flashed in, that he was, you know, had a covering fire so that he could just go in and thrive. I mean, we kind of likened him to, you know, the optic setup with Ye and how they enabled him to just go ahead and pop off. We are not seeing that in this map. Now, one difference of that might be the fact that Gen.G started off attack Không em, last đây là Reyta chứ không phải Redla. Starting out of defense, not the best look. Trước team anh là Redla. I was hoping that they would do better on this side. They have the guns now, finally. Hopefully they can turn things around, starting with this round. A bit of a split map presence. Bit on B, bit on A. But again, look at how disciplined DFM are. Không có gì đâu em. So much sounds, but they're not moving. Có gì đâu, phải sorry. Anything Takage again, still. Chắc xem trên điện thoại đúng không? Chịu được bé xíu à? Why get rid of it? It's been working a treat. Spike is still back over towards spawn. They have to know that Suggest is likely piloting this op. They will just go ahead and start drifting over towards the heavier stack site. Quả mít xanh vừa sơ vừa chat đã uy scan 10.000 đồng. 5 lít. Cảm ơn quả mít nghe. Redla giờ đang ở team teo. What the fuck? Ôi ôi. Thằng cây vô vừa làm gì? Cái gì? What a play from Reyna! What a round from DFM! And this map is over. We are not done yet. Không hiểu pro player kiểu chi. I don't see how you could do much given your current economy. Đúng rồi. Redla tên là Jorel Teo. The setup from Suggest. Everything along with it, the Guardian, the neural theft. And then Takage just absolutely disgusting. Well, the vibes in the DFM camp continue to just be wonderful. Just chill, bro. What's up, Just bro? in, I can only assume that What? This is like when Donald Glover ran into the apartment with some pizza and Community. Everything's on fire. As Goddead is just getting shoved. A nice shot. Gets blinded. Covering fire from TS is good. Okay. And now they'll start pushing in towards A. The rotation's coming in from Reyna. Reinforces position. Suggests is okay. I'll wait here until the plant comes in. Do they read if somebody is above? So far, the answer is no. Anthem, he does it again. Let's go, map 3. Tạm biệt anh em. 13-4, a dominant from DFM taking down Gen.G on their map pick. The trend continues. Map 3 is going to be coming up, and that is going to be. Mỏi hết cả người. Cảm ơn anh em đã xem, đã donate và đã like nghe. Hẹn gặp anh em vào ngày mai. Bye bye.